Chương 21, ngựa kinh hoàng. Ngay cạnh con đường núi, dưới chân hoang sơn, một tiểu đạo sĩ đầy chật vật đang gắt gao cầm chặt lấy thanh cương đao, mũi đao đâm vào trúng ngực người hạ nhân Trình gia kia. Sau một khắc, đám sơn phỉ xung quanh cũng ầm ầm thốt lên lời khen. Vốn đã buông xuôi không chống cự, chỉ có thể trơ mắt nhìn đối phương giết mình. Không hiểu sao tên hạ nhân Trình gia lại có thể dốc hết sức lực, một tay đưa lên nắm lấy thanh cương đao. Gã vừa dùng sức đẩy người đi, vừa hung tợn gào to, giết người đền mạng, thiếu nợ phải trả tiền. Hôm nay người giết ta, ngày mai sẽ có người giết ngươi. Cho dù lão tử có chết cũng phải biến thành ác quỷ đeo bám theo tên hung đồ nhà ngươi. Ngươi tu đạo cái gì chứ? Là Diêm La đạo hay ác quỷ đạo? Ta nhổ vào. Đối phương nhổ thẳng một ngụm nước bọt hòa lẫn máu vào người Tử Ngôn. Tiếng mắng chửi lúc gần chết vang lên khiến toàn bộ đám sơn phỉ đều cười vang. Ánh mắt cả đám đều đổ dồn về tiểu đạo sĩ mặt mày đỏ bừng, đang dốc sức liều mạng nhấn chuôi đao vào sâu hơn nhưng lại bị bàn tay đối phương kẹp chặt cứng lại. Hai người cứ ta sống người chết như vậy, không ngừng gắng sức, không ngừng lùi về phía sau. Khoảng cách từ đường núi và cỗ xe ngựa trên con đường càng được kéo ra xa hơn. Trong xe ngựa, lão nhân đang nhắm chặt mắt, nghe thấy tiếng người quát mắng bèn vội mở mắt ra, sâu trong ánh mắt còn hiện lên vẻ kinh ngạc. Tiếp theo là một chút hy vọng mong manh chợt dâng lên. Hạ nhân Trình gia không lắm lời, đây là quy củ của phủ tể tướng. Trung bộc Trình gia cho dù có chết cũng sẽ không chửi bới độc địa như thế, không có chuyện nguyền rủa ác độc và chửi rủa quỷ dị như thế. Chuyện vốn không nên xuất hiện trên người tên Trung bộc tuyệt đối không sợ chết kia, là do sợ hãi khi thấy tử vong tiến đến, hay còn có ám chỉ gì khác. Qua tấm màn xe mỏng kia, lão nhân phát hiện đám người càng ngày càng dịch chuyển ra xa cỗ xe hơn. Lão không nhìn thấy Tử Ngôn trong đám người nhưng có thể nhìn thấy gần 100 tên phỉ chặn đường phía trước, lúc này chỉ còn rải rác hơn 10 người. Có tên đang kiễng chân, vểnh tai lên nghe ngóng chuyện, vài tên sơn phỉ không nhìn thấy rõ trò khôi hài nơi xa, bèn dứt khoát đi thẳng về phía đám người. Trò giết người đặc sắc giữa tên hạ nhân Trình ra máu me khắp người và tên tiểu đạo sĩ vụng về kia, thật sự đã hoàn toàn thu hút sự chú ý của đám phỉ. Sinh cơ. Trong lòng Trình Dục đột nhiên hoàn toàn hiểu ra. Lúc này, lão nhân đưa một tay chậm chạp thỏ ra ngoài xe, cầm lấy dây cương ngựa. Lão bèn kéo dây cương lên, con ngựa đang đứng yên lập tức tiến về phía trước, dần dần chậm chậm chạy. Lúc này chỉ còn có khoảng 10 tên phỉ thưa thớt đứng chặn trước xe. Cả đám đều đang cười hì hì nhìn tiểu đạo sĩ trong đám người. Bất chợt có người phát hiện ra cỗ xe chuyển động. Sau khi sững người thì tên này lập tức hô to, đứng lại. Bọn hắn muốn chạy. Tiếng kinh hô tên phỉ này khiến ánh mắt ba vị trại chủ lạnh lẽo quay lại nhìn. Khi hầu hết đám đạo tặc quay đầu nhìn lại, thì ngay lúc đó, tay cầm đao của Tử Ngôn đột nhiên tăng lực. Phốc! Một ngụm máu tươi lại phun ra tung tóe lần nữa, phun cả lên mặt Tử Ngôn. Cuối cùng mũi đao còn đang bị chặn ngoài ngực đối phương đã chui vào trong lồng ngực gã, xuyên ra phía sau lưng của tên hạ nhân Trình ra rồi thò ra ngoài. Người sắp chết, gương mặt thường vặn vẹo lại, đặc biệt là những người đang sống sờ sờ lại bị giết chết đột ngột. Hai mắt của tên hạ nhân Trình ra này đã gần như không còn thần thái, hung hăng nhìn chằm chằm vào gương mặt đấy bối rối của tiểu đạo sĩ. Thế nhưng không ai biết được, ngay khoảnh khắc này, sâu trong đáy mắt của kẻ sắp chết lại có một vẻ khen ngợi mà không ai nhìn thấy được. Lúc sắp chết, gã đã nghe được hai thanh âm. Một là tiếng gào thét không ra thanh âm của Tử Ngôn lui, còn một tiếng khác là tiếng roi ngựa vang lên. Đúng vậy à, chỉ khi gã lui được càng xa thì mới có thể kéo đám sơn phỉ theo sát gã, mới có thể để cho một nhà lão nhân trên cỗ xe ngựa kia từ chỗ chắc chắn phải chết tìm thấy được một con đường sống. Lưỡi đao biến chuyển đâm sâu vào bụng lần này đã thành công lôi kéo ánh mắt của đám sơn phỉ lại lần nữa. Không phải bọn chúng muốn nhìn, đơn giản chỉ là hành vi theo bản năng của con người. Tuy rằng đám phỉ biết xe ngựa đang chạy trốn, nếu không nhanh chóng đuổi theo thì không khéo miếng thịt mỡ kia có thể chạy đi mất. Nhưng trò hay này quá mức đặc sắc, không ai nỡ bỏ qua kết cục cuối cùng. Bọn chúng muốn nhìn xem quá trình một tiểu đạo sĩ giết người, nhìn xem lực đạo của một đao cuối cùng kia. Cản bọn hắn lại. Tiếng quát to của Phi Thiên Ngô Công làm đám sơn phỉ giật mình tỉnh lại. Đám người kia cách xe ngựa không quá xa, chạy chừng hơn 10 bước chân là có thể đuổi kịp. Hơn nữa, phía trước hướng cỗ xe đang chạy còn có hơn 10 người,
Cả bọn cũng đã giơ cương đao sẵn chặn đường rồi. Một con ngựa mà thôi, một người thừa sức chém một nhát giết chết. Ta đã giết người. Ta đã giết người. Tiểu đạo sĩ mặt mày đầy máu me, đột nhiên la hét lên trong đám người. Ta là đạo sĩ, phải từ bi. Ta giết đã người. À! Cái cảnh tự tay giết chết một người sống cuối cùng cũng khiến tiểu đạo sĩ bắt đầu trở nên điên loạn. Hắn dốc sức liều mạng gào thét, cương đao trong tay bị khua loạn xạ rồi ném bay ra ngoài, phương hướng bay đi lại như vô tình hữu ý lao thẳng đến mông ngựa. Phốc, hí, hí, tê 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 tê. Con ngựa dựng đứng hai chân trước lên, trúng một đao khiến nó hiện lên vẻ vô cùng hoảng sợ, đau đớn truyền đến càng làm nó sợ hãi hơn. Con ngựa này hoàn toàn bị kinh hoàng, lúc nó dựng người lên cũng vừa vặn đạp bay hai tên sơn phỉ nhào tới. Đất cát bay tung mù mịt, kéo theo cả cỗ xe với một nhà trình dục trên đó tung bụi đất mà đi. Ngựa khi hoảng sợ là vô địch. Nghe đồn rằng từng có đại tướng quân dùng ngựa kinh hoàng phá được vạn quân. Nếu ngựa kinh hoàng, có thể phát huy được lực lượng gấp đôi so với lực lượng lớn nhất vào lúc bình thường. Vốn tính toán thấy tốc độ của cỗ xe không nhanh, nhưng sau khi cương đao bay tới thì đã thành nhanh như chớp giật. Chẳng những ngựa đạp bay mấy tên sơn phỉ cản đường, mà bánh xe còn cán đứt ngang bụng một tên sơn phỉ trong đám. Trong hỗn loạn, mở ra được một con đường máu đó, cỗ xe ngựa băng băng chạy như bay ra khỏi núi. Mấy tên sơn phỉ không cam lòng vừa mới chụp lấy cảng xe, đã bị bắn ra thật xa, cương đao bay tán loạn. Nơi mông ngựa, một thanh cương đao đâm vào khoảng 1 thước sao, lưỡi đao cắm sâu ngập gần tới 1/2. Thế nhưng nếu có người cẩn thận nhìn thì mới nhận ra được, đao chỉ cắm ở phần cơ bên trong, còn đùi ngựa lại không bị thương tổn. Chiều sâu của thanh cương đao và lực mạnh yếu đều đạt đến trình độ khiến cho con ngựa kinh sợ, nhưng lại bảo lưu toàn bộ sức lực để con ngựa có thể phóng đi như bay. Sau 1 thước bằng 0,33 mét hoang chắc, một đao tinh xảo đến tận cùng. Lực đạo và phương vị phóng ta đã không phải một quân nhân bình thường có thể nắm được, mà phải luyện tập quanh năm suốt tháng mới làm được đấy. Xe ngựa đã chạy ra khỏi vòng vây, không ai lại để ý đến lực đạo và vị trí chuôi đao này. Vị đại đương gia Nguyên Sơn chạy gào thét phía sau, tất cả đuổi theo cho ta. Không cần người sống, không chừa lại tên nào. Rầm rập, toàn bộ đám người đều xuất phát, bước chân hỗn loạn. Đám sơn phỉ chạy rất nhanh, nhưng đuổi theo chỉ bằng 2 cẳng chân mà thôi. Bọn chúng không có ngựa. Hai vị nhị và tam trại chủ lúc này cũng đang tức giận muốn bể cả phổi. Nhị đương gia Hàn Lôi nhanh chóng bỏ đi, như một tòa núi nhỏ bắt đầu xông ra. Vừa bắt đầu, tốc độ gã không thua kém con ngựa bị hoảng sợ kia cả. Thế nhưng gã nhanh chóng bị bỏ xa. Tam đương gia Lô Hải lại giảo hoạt, gã không đuổi theo, chỉ đi thẳng đến cỗ xe ngựa thứ hai. Sức người rất khó đuổi kịp ngựa. Cho dù thân thủ của 3 vị trại chủ đều bất phàm nhưng cũng không thể nào đuổi kịp được con ngựa bị kinh hoàng. Chẳng qua có cỗ xe thứ hai này lại khác, chỉ cần khống chế cỗ xe này đuổi theo sau. Đến khi con ngựa đang kinh hoàng kia kiệt sức thì cũng có thể đuổi tới được. Ta đã giết người. Ta đã giết người. Lô Hải vừa mới đến cạnh cỗ xe này đã nhìn thấy bóng dáng tiểu đạo sĩ chẳng biết chạy đến đây từ lúc nào rồi. Hắn vừa tìm kiếm gì đó, vừa si dại nói, Tiểu Hắc, ngươi ở đâu? Ta đã giết người, ta rất sợ hãi. Tiểu Hắc nhanh tới cứu ta. Tiểu Hắc. Lô Hải sững sờ, trong lòng còn tự hỏi Tiểu Hắc là vật gì. Dầm ào ào, dầm ào ào. Vị tam đương gia còn đang sững người, thì vừa lúc tiểu đạo sĩ này tìm kiếm lung tung, một ít bạc trắng trên xe cũng bị văng tung tóe ra ngoài. Nhìn bạc sáng loáng, rất nhiều sơn phỉ đã quên cả chuyện đuổi theo xe ngựa, hai mắt hoa cả lên. Không chỉ có bạc trắng rơi ra ngoài xe, còn có vàng lá nữa, rồi có vài bức tranh sơn thủy và bảng thiếp mẫu tự. Còn có thêm một khối ngọc có giá trị xa xỉ được chế tác thành một cái nghiên mực bằng ngọc rơi xuống ven đường rồi bị bể nát. Một mùi hương mực viết nồng đậm đổ ra đầy cả xe nơi này. Có lẽ đám sơn phỉ bình thường không có kiến thức gì, nhưng đại đương gia Nguyên Sơn trại có tầm mắt không thấp. Phi Thiên Ngô Công nhìn bảng thiếp mẫu tự bị Từ Ngôn đạp nát dưới chân, còn cả nghiên mực bạch ngọc quý báu vô cùng bị vỡ thành bột phấn, trong lòng co thắt lại, phẫn hận la lớn lên, lão Tam, ngăn tiểu tử kia lại cho ta, đừng để cho hắn ở phá hoại. Đuổi theo một đám già cả,
phụ nữ và trẻ em, chẳng qua chỉ vì niềm vui nhất thời. Nếu những vật phẩm quý báu này bị tiểu tử kia phá hư hết thì mới thật quá lãng phí. Tất cả đều là tiền à. Vàng thật bạc trắng mới là chính đạo của đám sơn phỉ bọn chúng. Chương 22, bán chính mình. Vốn đứng gần cỗ xe, Tam đương gia xông lên trước vài bước, đưa tay kéo Từ Ngôn ra khỏi xe, hung hăng quát nạt, người muốn chết hay không hả? Thật ra không cần đến đại đương gia phân phó, Lôi Hải cũng không khỏi xót lòng khi thấy nghiên mực vỡ nát bên đường còn bảng mẫu tự nằm trên mặt đất. Tuy gã cũng cho rằng tấm thiếp mẫu tự kia rất xấu, thế nhưng nếu quả thật lão đầu trên xe kia là tể tướng đương triều thì đồ vật trên cỗ xe này làm sao không đáng tiền được. Vừa định vung chân đá ra một cước, Lôi Hải chợt phát hiện có một tia nước kéo dài phóng tới trước mặt. Gã không kịp né tránh, bị tia nước phun thẳng vào mặt. Ám khí gì vậy? Sau khi đưa tay quệt lấy mặt, gã mới nhìn thấy tiểu đạo sĩ trước mặt đang ôm theo một con heo nhỏ màu đen, nước trên mặt vẫn còn vương vấn một mùi tanh hôi. Vị cừu đầu xà này, quả thật vừa nãy mới bị heo phun nước tiểu lên mặt. Lão tử chém chết ngươi. Trong cơn cuồng giận, Lôi Hải đột nhiên giơ cương đao lên. Một tầng ánh sáng ảm đạm xuất hiện bao phủ lấy chuôi cương đao này. Người khác không nhìn thấy nhưng Từ Ngôn có thể nhìn ra rõ ràng. Nhìn thấy vầng sáng trên thanh cương đao của đối phương, trong lòng Từ Ngôn trầm xuống. Cái vầng sáng này hắn đã từng nhìn thấy qua, cũng không nghĩ nhiều nữa mà vội vàng ôm theo tiểu hắc lùi nhanh về phía sau, đồng thời vội vàng nói, heo. Nước tiểu heo có thể thanh hỏa giải độc, có thể làm thuốc đấy. Ta đã giết người, ta đã là người của Nguyên Sơn trại rồi. Nước tiểu heo có thể làm thuốc hay không Lôi Hải cũng mặc kệ. Thế nhưng câu nói ta đã là người của Nguyên Sơn trại của đối phương đã khiến động tác của gã ngừng lại. Một đám chân khí được điều động từ đan điền dâng lên cũng dần bị chậm rãi thu hồi. Xung quanh có mấy trăm tên sơn phỉ đang nhìn, còn bản thân gã là Tam đương gia. Nếu như nói mà không giữ lời với người khác thì sau này còn uy vọng gì nữa. Kiềm chế lửa giận, Lôi Hải trừng mắt đầy oán hận nhìn Từ Ngôn. Phi Thiên Ngô Công Liêu Cửu Minh cũng đã đến nơi này, cười ha hả, lão Tam vậy mà cũng có lúc chịu thiệt trong tay người khác à, ha ha. Đại ca, đó là một con heo à. Lôi Hải nhìn chằm chằm vào tiểu đạo sĩ, không biết gã chửi mắng Từ Ngôn là heo, hay chửi tiểu hắc còn đang trong ngực Từ Ngôn. Hoặc có lẽ vị này học theo cái trò một tên trúng hai đích cũng nên. Mắng chửi một câu xong, gã không còn để tâm đến Từ Ngôn nữa mà quay người trèo lên xe ngựa. Lúc này gã cùng Phi Thiên Ngô Công đang kiểm kê đám chiến lợi phẩm. Không bao lâu sau thì đám đông sơn phỉ đuổi theo cỗ xe ngựa kia lần lượt trở về. Tên nào tên nấy đều mệt mỏi thở hồng hộc. Chạy đua với ngựa, có thế nào thì bọn hắn cũng không thể theo kịp được. Hai vị đương gia đang kiểm kê cỗ xe ngựa. Đám lâu la xung quanh không dám cản rỡ, chỉ đứng quanh nhỏ dãi nhìn chằm chằm lượng vàng bạc dưới đất. Có một tên sơn phỉ mũi vẹo nhìn về phía Từ Ngôn, cười nhạo tên đồng bạn mới gia nhập này quá đần độn. Còn hai tên sơn phỉ nhỏ gầy khác lại nhìn chằm chằm tiểu hắc chư trong ngực Từ Ngôn, bộ dáng như chuẩn bị đem đầu heo này chế biến thành một bữa ngon. Đại ca, không đuổi kịp à? Lúc này nhị đương gia nện bước đi nhanh đến gần, vẻ mặt đầy giận dữ. Nhìn thần thái vị này như vậy, đám lâu la xung quanh nhao nhao lùi ra sau vài bước. Vị Trấn Thiên Lôi này tính tình vô cùng táo bạo, nóng này. Thông thường chỉ cần một lời không hợp thì sẽ vung mạnh nắm tay nện xuống. Hầu như đến một nửa lâu la trong Nguyên Sơn trại này từng bị gã đánh qua rồi. May ra còn có đại đương gia Nguyên Sơn trại là chế phục được gã mà thôi. Thật sự là tức chết mà. Hàn Lôi dạo quanh một vòng, không tìm ra được gì chút giận, bèn vung nắm tay to bằng tô cơm của mình đấm thẳng vào đầu con ngựa đang kéo xe. Con ngựa kia không kịp kêu lên một tiếng, ngã lăn quay ra đất, bốn vó giãy giãy vài cái, nhìn qua không sống nổi. Con ngựa ngã xuống khiến cỗ xe suýt chút nữa thì lật đổ. Liêu Cửu Minh và Lô Hải vội vàng nhảy ra ngoài xe, hai người đầy bất đắc dĩ nhìn Hàn Lôi, cũng không còn tâm tư xem xét chiến lợi phẩm nữa. Đại ca, chẳng lẽ lão nhân kia thật sự là tể tướng đương triều? Lô Hải chợt lo lắng nói, nếu như lão ta thật sự là tể tướng, Nguyên Sơn trại chúng ta có gặp nguy hiểm hay không? Sợ cái gì? Liêu Cửu Nguyên hắc hắc cười lạnh một tiếng, quan binh mà thôi. Cũng không phải chưa từng gặp qua. Mấy tên quan lại kia tên nào tên nấy đều xa hoa dâm dật, thủ hạ là một đám lính nhát hơn chuột. Mấy năm nay chúng ta giết ít bộ khoái lắm sao?
Cho dù gặp đại quân truy quét, Kỷ Nguyên Sơn dễ thủ khó công, núi nhiều như vậy, chúng ta chuyển đi chỗ khác là được thôi. Bỏ chỉ là một tòa sơn trại, còn bọn chúng có dám thiết lập nơi đóng quân tại đây luôn hay sao? Sơn Phỉ khó mà diệt sạch được, hơn nữa còn có 3 vị cao thủ Nguyên Sơn trại tại đây. Dựa vào địa thế núi, trừ phi số lượng quan binh vây núi gấp 10 lần đám Sơn Phỉ, bằng không mà nói thì đám Nguyên Sơn trại này vĩnh viễn không biến mất. Bổ khoái quan binh lại chẳng có gì để nói. Đại ca, nếu như biên quân xuất động thì sao? Lô Hải nhíu mày nói tiếp. Đại Phổ phồn hoa trăm năm, 4 mùa khí hậu đều như mùa xuân, cộng thêm khí trời thuận lợi khiến nơi đây trù phú sung túc. Chẳng những đám quan lớn phổ triều xa hoa dâm dật, mà đám quan binh cũng hư thối không chịu nổi. 10 người không có nổi một người có thể chiến đấu được. Đến khi hoàng đế duyệt binh thì đẹp mắt đấy, ngân thương tuấn mã uy vũ bất phàm đấy. Thế nhưng nếu kéo cả đám ra ngoài giết địch thì sẽ bị xử cho không còn một manh giáp. Là do trải qua phồn hoa quá lâu mà dần bị xuống dốc. Quả thật Đại Phổ hoàn toàn mục nát trong phồn hoa. Chiến lực quan binh sau nhiều năm nghỉ ngơi nhàn sự đã ngày càng suy yếu. Thế nhưng sự tồn tại của biên quân vẫn không thể coi thường. Biên quân Đại Phổ là một đội quân đã từng tắm qua máu tanh chân chính, mạnh hơn đám quan binh thông thường rất nhiều. Mà thực ra, mặt Kỳ Uyên Hạp ở phía bên kia của Kỷ Nguyên Sơn chính là nơi đóng quân của biên quân Đại Phổ đấy. Trấn Tây quân Kỳ Uyên Hạp. Trên khuôn mặt với vết sẹo chạy dài của Lưu Cửu Minh hiện lên vẻ kiêng kỵ. Gã hừ một tiếng, rồi nói, không cần phải lo, nếu đám biên quân dám có can đảm kéo đến tiêu diệt Nguyên Sơn trại ta, Tề quốc liền có cơ hội thừa cơ kéo vào. Bọn chúng không dám làm bừa đâu, trở về núi. Một tiếng hiệu lệnh của đại đương ra, mấy trăm Sơn Phỉ ầm hưởng ứng, thúc đẩy cỗ xe ngựa vòng vèo đi vào trong rừng núi. Tử Ngôn đang ôm Tiểu Hắc Trư trong lòng cũng bị đám Sơn Phỉ vây vào giữa, muốn chạy trốn cũng không thoát bèn xuôi theo đám người mà đi. Trong lòng hắn đầy sầu khổ. Đến giữa sườn núi, Tử Ngôn quay đầu nhìn thoáng qua con đường sơn đạo phía xa xa, khóe miệng nhếch lên một nụ cười khổ. Hoàn hảo, coi như một nhà vị lão nhân kia bình an rồi. Bán người khác không tốt, nhất là bán đứng chính bạn chơi lúc nhỏ của mình. Cho dù một đường đi, Trình Lâm Uyển vẫn một mực không có sắc mặt tốt đẹp gì dành cho Tử Ngôn, nhưng bọn họ vẫn là bạn tốt chơi đùa từ nhỏ đến lớn với nhau. Nếu Tử Ngôn đã không muốn bạn chơi rơi vào tay bọn Sơn Phỉ dã thú này, thì hắn chỉ còn nước phải bán chính mình thôi. Ôm Tiểu Hắc Trư, Tiểu đạo sĩ ngây ngốc loạng choạng đi giữa đám Sơn Phỉ, một thân đầy vết máu nhìn qua chật vật không thể chịu nổi. Thỉnh thoảng hắn lại sụt xịt mũi, nhìn ngốc nghếch không khác gì con heo nhỏ hắn ôm trong ngực. Khi hắn không nhìn thấy một cục đá nhỏ trên đường nên bị vấp trúng, thiếu chút nữa ngã lăn ra thì đám Sơn Phỉ xung quanh cũng phải bật cười ha ha lên. Lưu Cửu Minh nghe thấy tiếng cười bèn quay đầu, liếc mắt nhìn Tiểu đạo sĩ nhếch nhác, gã cười nhạo một cái rồi không để tâm tới nữa. Trong một đoạn thời gian dài sau đó, vị đại đương gia Nguyên Sơn trại này thậm chí còn không nhớ nổi bộ dạng của đối phương, còn đám Sơn Phỉ cũng chỉ cho rằng trong Sơn trại lại có thêm một tên cu li miễn phí, bản thân chúng cuối cùng cũng không cần phải làm mấy công việc dơ bẩn kia nữa. Nhưng cả đám bọn chúng đều không biết, bọn chúng mang về không phải là một tên tiểu đạo sĩ đần độn mà là một con heo. Một con heo chuyên ăn thịt hổ. Cách xa dãy núi non trùng điệp này chừng trăm dặm, tốc độ của con ngựa bị kinh hoàng vương đầy vết máu trên đường đi cũng chậm dần lại. Mất máu quá nhiều khiến con ngựa này dần bình tĩnh lại. Trong xe, vì bị rung lắc mà xương cốt toàn thân đám người chỉnh ra như muốn giã ra, nhưng chẳng có ai kêu rên khổ sở tiếng nào. Ngược lại không hiểu sao còn đầy hưng phấn, hai nha hoàn còn ôm nhau khóc. Không ai muốn trải nghiệm thêm lần thứ hai cái cảm giác vừa bước qua quỷ môn quan này. Lão già, đám Sơn Phỉ kia không đuổi theo nữa hay sao? Con ngựa này hình như không chạy nổi nữa rồi. Trình lão phu nhân với mái đầu bạc trắng, vén rèm xe quan sát phía sau xem thế nào, còn Trình Dục thì lúc này đang đánh xe. Bọn chúng không có ngựa, chạy một lèo trăm dặm thế này chắc không đuổi kịp đâu. Nhẹ nhàng quăng roi đi, giọng nói của Trình Dục vẫn luôn bình tĩnh, băng qua ngọn núi này, đi thêm 2 ngày nữa là sẽ tới được Vĩnh Ninh trấn. Ở đó có dịch trạm, đến lúc đó mới đổi được xe ngựa khác. Ra, Triệu Thúc bị Tử Ngôn giết, là hắn giết người. Đến lúc này Trình Lâm Uyển vẫn còn kinh hoàng mất hồn vía, nhớ lại một màn máu tanh vừa rồi. Xe ngựa vốn khá cao, trong lúc Trình Dục thúc ngựa chạy,
nàng đã thấy rõ ràng cảnh tượng Từ Ngôn đâm lưỡi đao kia xuống. Triệu Thúc mà Trình Lâm Uyển vừa nhắc đến là vị hạ nhân Trình gia bị Từ Ngôn đâm xuyên một đao giết chết. Chương 23, gió chấn chim hoàng oanh. Trình Lâm Uyển tuy cũng là một nữ hài 15 tuổi có chút ham chơi không khác nữ hài bình thường, nhưng nàng vẫn xứng đáng với thân phận tiểu thư khuê các. Dưới sự dạy bảo của Gia Gia, nàng chẳng những thông thuộc thi thư nữ huấn, còn hiểu được công dung ngôn hạnh. Tuy rằng đối nhân xử thế có chút ngây ngô nhưng vẫn hiểu rõ được một cái đạo lý. Giết người, phải đền mạng. Gia Gia, Từ Ngôn đã giết người. Hắn và đám phỉ kia là một phe. Câu đầu tiên không nghe thấy đáp lại, Trình Lâm Uyển trong xe lại tiếp tục nói tiếp. Lần này hai hàng mày kiếm của lão nhân trước xe giật giật lại. Hí, hí. Đường núi gập ghềnh, con ngựa mất đà ngã xuống, xe ngựa âm âm lật nhào qua một bên. Bởi con ngựa đã mất quá nhiều máu nên chỉ trợn hai tròng mắt trống không vô thần, giãy giụa yếu ớt, không đứng dậy nổi nữa. Bị ngã lăn qua bên đường, lão nhân vội vàng bỏ đến cạnh cỗ xe đỡ lấy mấy người phu nhân ra ngoài. Nhìn phu nhân mình chỉ bị chảy chút ở mặt, còn những người khác bình yên không có gì, Trình Dục mới thở nhẹ ra một hơi. Từ Ngôn, không có giết người. Lão nhân nhìn cháu gái mình, nói ra một câu đầy quái dị. Nghe thấy vậy, Trình Lâm Uyển chợt sững người. Con tận mắt nhìn thấy là hắn đã giết Triệu Thúc. Nữ hài cau lấy hàng mi thanh tú nhìn như không hiểu nổi mà nói với lão nhân. Thà do người khác kể lại nàng còn có thể không tin, nhưng cảnh tượng lúc nãy rõ ràng nàng nhìn thấy tận mắt. Nha đầu, ngươi tới đây nhìn xem. Trình Dục không giải thích tiếp chỉ vào thanh cương đao trên mông ngựa, đao đâm sâu một thước, vào phần thịt mỡ của đùi, không thương tổn gân, không đụng tới xương. Một đao thế này, con cho là vô ý hay cố ý? Vấn đề Gia Gia chỉ ra khiến nữ hài càng thêm mông lung. Trước vị trưởng bối nghiêm khắc mà hiền hòa trước mặt, nàng không dám nói dối, đành lắc đầu. Con từng đi qua lão Phần Sơn rồi phải không? Những lời này của Trình Dục khiến trái tim trong lồng ngực nữ hài giật thót lại. Trình Lâm Uyển đưa tay nắm lấy chéo áo, nhỏ giọng đáp, đi qua, có qua đó một lần. Gia Gia không cho phép nàng lên núi vì lo lắng cho sự an toàn của nàng, nhưng thiếu niên thường hiếu kỳ, cho nên nữ hài cũng lén lút cùng đám bạn đi qua lão Phần Sơn rồi, chẳng qua là không dám đi lần thứ hai. Con nhìn thấy Từ Ngôn phi thạch chưa? Hắn đánh có chuẩn không? Trình Dục lại hỏi. Rất chuẩn. Trình Lâm Uyển nhớ tới phi thạch của Từ Ngôn. Tạm thời nàng chợt quên đi một màn giết người lúc trước, hai mắt chớp to nói, có lần con nhìn thấy có con chim hoàng oanh trên cây, lại bắt Từ Ngôn đánh rớt nó xuống mà không làm bị thương chim chóc. Hắn thật sự đánh rớt được nó, hơn nữa con chim đó vẫn khỏe mạnh, con còn nuôi được cả một thời gian dài sau này nữa. Gia Gia nhớ rõ con chim hoàng oanh kia. Trình Dục khẽ mỉm cười, nói, con có biết vì sao chim bị đánh rớt xuống cây mà lông tóc không chút hao tổn gì không? Vấn đề sau cùng này, lão nhân không đợi nữ hài trả lời, bắt đầu chậm rãi giảng giải, là vì gió. Dùng tốc độ phi thạch cực nhanh bay xẹt trước mặt chim hoàng oanh, tạo thành một luồng gió mạnh khiến hai mắt chim đau đớn. Chim chóc nhắm mắt lại thì không thể nào bay được, nó không đứng vững nên bị rơi xuống cây. Nhìn cái miệng nhỏ nhắn chu lên của cháu gái, còn cả vẻ mặt không tin tưởng của nàng, Trình Dục cười nói, chim hoàng oanh kia là bị gió thổi rớt xuống, chứ không phải bị đá ném rớt. Một đao kia, con còn cho rằng là cố ý, hay vẫn là vô ý đây? Lão nhân không có chỉ vào thanh cương đao đang cắm trên mông ngựa. Ý của lão tựa như hỏi về thanh đao đâm trên mông ngựa, lại dường như nói về một đao đâm vào ngực người hầu kia. Cố ý đấy. Dường như đã chợt hiểu rõ chuyện gì đó, nữ hài nho nhỏ đưa tay bịt miệng, trong mắt có sợ hãi, còn ngấn lệ. Đúng vậy à, cố ý đấy. Bọn họ là cố hết sức để cả nhà lão phu thoát khốn à. Hai mắt lão nhân bình thản, lấp lánh sáng ngời, thấp giọng nỉ non như tự nói với bản thân, đồ đệ của Từ Đạo Viễn, sao có thể là phàm phu tục tử. Nếu vậy, Từ Ngôn bị bọn Sơn Phỉ bắt đi rồi, hắn có phải chết hay không? Nước mắt Trình Lâm Uyển như trực trào ra. Khi nàng biết được chân tướng mọi việc, đã vì bản thân mình lúc trước quá lạnh lùng mà cảm thấy vô cùng áy náy. Hóa ra không phải tiểu đạo sĩ ngây ngốc kia sợ chết, mà là đang dốc hết toàn lực tìm ra được một đường sinh cơ cho cả nhà mình. Cuối cùng hắn đã làm được.
thế nhưng hắn lại bị hãm sâu trong hang phỉ. Lão nhân không trả lời câu hỏi của cháu gái, vì bản thân lão cũng không đoán được vận mệnh của Từ Ngôn là thế nào. Chẳng qua một người nhìn như ngu muội kia lại chính là một hải tử thông minh hơn người, cho dù thân trong trại phỉ không chừng cũng có thể còn sống mà đi ra khỏi đó được. Phía hông xe bên kia, lão phu nhân đang cố lôi ra một ít hành lý mang theo người. Nhìn thấy bộ dáng của hai ông cháu bèn nở nụ cười khổ. Bà biết rõ giữa nhân thế này, có một vài đạo lý có thể nhìn thấu, nhưng có chút đạo lý lại không nhìn ra được đấy. Không lâu sau, một nhà người bị mất đi xe ngựa cũng đã leo lên được một gò núi thấp. Trước mặt đã là vùng đồng bằng thấp thoáng phía xa. Suy, ầm ầm ầm. Bên kia núi, tiếng gót sắt chạy như điên lao đến. 100 kỵ binh giáp sắt, mỗi người một bộ áo giáp sắt mũ sắt, dưới chân cưỡi ngựa, cầm theo thương bên người, uy phong lẫm liệt. Tiếng động từ chiến mã khiến Trình Gia lại kinh hoàng lần nữa. Đến khi nhìn thấy rõ trang phục của người tới, tâm tình của Trình Dục cuối cùng cũng nhẹ nhõm lại. Lão mang theo người nhà đi xuống chân núi, nghênh đón đội kỵ binh. 100 thiết kỵ, người cầm đầu cách lão giả hơn 10 trượng thì siết dây cương lại. Chiến mã cao lớn dựng người hí vang lên. 100 kỵ binh sau lưng hắn cũng là một động tác như vậy. Một khắc trước chiến mã còn đang chạy băng băng, một khắc sau đã hoàn toàn đứng yên tại chỗ. Chà! Nam tử đang mặc trọng giáp vội vàng bước đến cạnh Trình Dục, đưa tay nâng lấy lão nhân, dò xét một lượt. Sao lại rời khỏi Lâm Sơn Trấn sớm như vậy? Xe ngựa đâu rồi? Sao lại đi bộ? Mẹ! Nhìn thấy vết chảy trên mặt lão phu nhân, nam tử kinh hô lên một tiếng, người bị thương, chẳng lẽ gặp kẻ xấu? Con trai đừng nóng vội. Mẹ và cha con không có chuyện gì đâu. Nhìn thấy đứa con thứ ba của mình như vậy, lão phu nhân cười không khép miệng được. Tam thúc. Trình Lâm Uyên gõ gõ lên bộ thiết giáp, lộ ra vẻ mới lạ không thôi. Đây là lần đầu nàng nhìn thấy tam thúc trong bộ giáp thế này, nhìn rất uy phong. Người tới tên là Trình Vũ, con trai thứ ba của Trình Dục, cũng là tam thúc ruột của Trình Lâm Uyển. Gặp phải một đám sơn phỉ, bây giờ không sao rồi. Trình Dục đưa mắt nhìn con trai mình, rồi liếc nhìn về phía Bách Kỵ đang đứng đợi phía xa xa. Trong mắt chợt có một tia khen ngợi hiếm có. Đó chính là biên quân tinh nhuệ của Đại Phổ. Nếu như quân đội của Phổ quốc đều có khí phách và thực lực như thế thì thật tốt. Lão nhân nghĩ được như vậy, nhưng con trai của lão lại không thể không làm gì. Hai hàng mày rậm của Trình Vũ cau lại, nổi giận nói, bọn người nơi nào dám can đảm đánh cướp Trình gia ta. Hải Nhi sẽ thay người trút cơn giận này xuống. Trình Vũ quanh năm trấn thủ biên quan, mang theo một thân khí tức kiêu binh. Chẳng qua ngày bình thường hắn không dám nói vậy trước mặt lão nhân, thế nhưng khi nghe được chuyện người nhà gặp phải đám sơn phỉ giặc cỏ, cơn giận bốc lên không kiềm chế nổi. Nguyên Sơn trại. Trình Dục nhíu nhíu mày, nói, biên quan làm trọng. Nếu có mệnh lệnh của tướng quân hãy điều động biên quân. Trình Vũ, nên lấy đại cục làm trọng. Ngụ ý của lão nhân là khuyên bảo Trình Vũ không nên tùy tiện phát binh. Bởi vì đứa con thứ ba này của lão cũng chỉ là phó tướng trấn Tây quân. Nếu không có mệnh lệnh của chủ soái mà điều động biên quân thì cũng giống mưu phản. Lần này Trình Vũ mang theo 100 kỵ binh nghênh đón lão đã là vượt quyền rồi. Cha yên tâm, có cơ hội con sẽ lấy lệnh phù. Hải Nhi sẽ đích thân giết chết toàn bộ Nguyên Sơn trại. Trình Vũ lạnh băng đáp. Trình Dục khẽ gật đầu, nhưng chợt nhớ ra cái gì đó, bèn nghiêm mặt nói, người nhớ kỹ, nếu như tại Nguyên Sơn trại có nhìn thấy một tiểu đạo sĩ tên là Tử Ngôn, thì tuyệt đối không được để hắn bị thương tổn. Chúng ta không phải thăng thiên, tất cả đều là nhờ công lao của tiểu đạo sĩ kia. Hắn chính là ân nhân cứu mạng của cha ngươi. Tử Ngôn. Trình Vũ ngẩn người, nói, Hải Nhi nhớ rõ rồi, Nguyên Sơn trại không đáng để lo. Hôm nay vẫn là việc phụ thân vào kinh quan trọng hơn. Hải Nhi có quân lệnh bên người nên không cách nào rời xa Kỳ Uyên Hạp được, đành để Bách Kỵ này hộ vệ phụ thân về kinh. Thiết kỵ biên quân, không phải nơi chiến sự thì không được phép rời khỏi nơi trú quân. Đây là thiết luật. Sắc mặt Trình Dục chuyển sang âm trầm, giọng điệu nghiêm khắc lại, cho bọn hắn về đi, để lại cho ta mấy con ngựa là được rồi. Vĩnh Ninh trấn cách đây không quá xa, tới dịch trạm thì sẽ có người hộ tống ta vào kinh. Cái đám xe ngựa dịch trạm vô dụng đó thì giúp được cái gì chứ? Trình Vũ nghe xong lập tức sốt ruột, càng tới gần kinh thành, thế lực Thái Thanh giáo càng lớn. Quốc sư, cái lão thất. Câm miệng.
Vẻ mặt của Trình Dục trầm lại, lên tiếng quát mắng khiển trách. Ngươi không phải là ngôn quan không nên vội vàng luận tội trọng thần. Ngươi bảo vệ biên quan cho tốt là được. Gần như quan ngự sử Hoang Tắc phất lấy ống tay áo, lão nhân mang theo đám gia quyến, đi đầu tiến về phía trước. Nơi đó đã có mấy con chiến mã được đám bách kỵ chuẩn bị sẵn sàng. Đối mặt với cha già quật cường, Trình Vũ cũng không biết phải làm sao. Suy nghĩ một chút, hai mắt hắn chớp động, quát bảo đám bộ hạ, này, các ngươi còn người nào chưa dùng phép về thăm người thân, có muốn dùng không? Tướng quân đã lên tiếng, đám bộ hạ lập tức ngầm hiểu. Hơn một nửa trong số 100 kỵ binh nhao nhao xuống ngựa cởi áo giáp, kêu to rằng mình còn phép về thăm người thân chưa dùng tới, lần này xin nghỉ về thăm nhà. Tại Đại Phổ, hàng năm quân nhân đều có nửa tháng nghỉ phép về thăm người thân, nếu như nghỉ quá số ngày thì phải chịu nhận phạt quân côn. Nửa tháng, cũng xấp xỉ thời gian đủ để hộ tống Trình Dục về đến Kinh Thành. Chẳng qua sau khi trở về, toàn bộ cả đám 40, 50 tên binh sĩ này đều bị ăn một trận đòn rồi. Tinh nhuệ trấn Tây quân thì sợ gì bị một trận đòn. Một đám binh sĩ chỉ lấy đao kiếm theo người, cười toe toét đến trước mặt lão nhân. Có người nói, lão gia tử, người vào kinh hả? Đúng dịp chúng ta cũng vào kinh thăm người thân. Người cứ đi trước, chúng ta đi sau và hai bên cạnh. Tiện đường, ha ha ha, là tiện đường mà thôi. Trình Dục trừng mắt liếc nhìn con mình, hừ một tiếng. Lần này lão cũng không nói gì khác nữa. Lão không phải là người cổ hủ cứng đầu không biết thay đổi. Đứa con thứ ba này của lão nhìn qua như lỗ mãng, thế nhưng cái chiêu thức mượn cớ làm việc này của hắn lại rất có nét tinh khôn của đám người trong quan trường. Nhìn lão nhân và cháu gái vẫy vẫy tay từ biệt mình ngày càng đi xa, Trình Vũ nghiến chặt răng lại, nói nhỏ, ngay cả lão gia tử của Trình Vũ ta mà còn dám cướp. Nguyên Sơn Trại, hừ hừ. Đợi đến lần giao quân tới chấm dứt, xem ta có đem bọn người dẫm thành cho bụi hay không. Tiện đường. Trong sơn trại nơi núi sâu, Tử Ngôn đang ôm bụng đầy bất đắc dĩ nói với tên sơn phỉ bên cạnh, ta đi nhà xí a thí chủ, người cũng tiện đường được à. Chương 24, người tiện đường. Tử Ngôn thật sự rất bất đắc dĩ. Bởi vì vị tiện đường này không chỉ có tiện đường ăn cơm với hắn, còn tiện đường uống nước, đến cả đi vệ sinh cũng tiện đường. Căn bản có thể nói là như hình với bóng. Không phải tiện đường, rõ ràng là đang giám thị hắn. Huynh đệ, người vừa mới tới đây. Nguyên Sơn Trại chúng ta có quy tắc là mỗi một vị huynh đệ vừa mới tới đều có một vị tiện đường bên cạnh. Ngươi yên tâm, 3 tháng sau ta và ngươi sẽ không còn tiện đường với nhau nữa. Tên sơn phỉ có đôi mày nhỏ đang giang tay, trợn mắt nói, ngươi cho rằng ta thích vô nhà vệ sinh cùng ngươi hả? Là bên trên sắp xếp, bất đắc dĩ à, độ lượng chút đi. Tên sơn phỉ Nguyên Sơn Trại bị phái theo dõi Tử Ngôn tên là Trương Hà, khoảng từ 20 đến 30 tuổi, chịu trách nhiệm một số việc ở khu bếp núc. Nhà bếp Nguyên Sơn Trại không phân chia thành việc nấu nướng hay chẻ củi riêng, mà đến giờ cơm thì mấy tên phụ trách nấu nướng trong nhà bếp đều góp tay cùng làm chung với nhau. Đồ ăn của 3 vị trại chủ chắc chắn được chuẩn bị kỹ lưỡng, còn về đám sơn phỉ khác thì cứ tùy ý nấu nướng sao cho gọn lẹ nhất, cho nên nói là nấu cho heo ăn cũng không sai biệt nhiều lắm. Chẳng phải Nguyên Sơn Trại chiếu cố tiểu đạo sĩ hắn nên mới phân công một tên đầu bếp chịu trách nhiệm theo dõi vì lo hắn lén ăn bớt thức ăn, mà vì Tử Ngôn bị phân công làm việc lặt vặt ở sau nhà bếp. Nhà xí là một nơi dơ bẩn, cái dơ bẩn cũng sẽ giết chết người được đấy. Nếu bị bám vào quá lâu chắc chắn tâm thần sẽ bị hao tổn. Đạo gia chúng ta luôn nhắc nhở không nên ở lâu trong nhà xí, thời gian đi ngoài tốt nhất chỉ trong vòng 1 khắc đồng hồ mà thôi. Nếu kéo dài quá lâu, chẳng những ảnh hưởng thần hồn của người, mà còn dễ dàng nảy sinh đau nhức nữa. Tử Ngôn đang ngồi xổm trong nhà xí, miệng giảng giải cho Trương Hà mặt mày đang đầy đau khổ về ý niệm dưỡng sinh của đạo gia. Cũng không biết vì bực bội hay vì ngạt mùi mà thiếu chút nữa Trương Hà đã bị nghẹn lấy một ngụm mà chết. Trương Hà bịt lấy mũi mình, bất đắc dĩ nói, đến heo cũng không thích hầm cầu, không cần ngươi phải nhắc nhở. Mau nhanh lên, ta sắp bị ngạt chết rồi đây, lại sắp đến giờ cơm rồi. Hôm nay ăn sủi cảo, ngươi chịu trách nhiệm gói lại là được. Nguyên Sơn Trại rất lớn, 3 vị trại chủ ở 3 viện tử riêng biệt cách xa nhau. Tuy nói là viện tử, nhưng chẳng qua cũng chỉ được quây bằng hàng rào. Thêm nữa, 4 phía sơn trại này cũng được quây bằng hàng rào thay cho bức tường, nhìn qua vô cùng đơn sơ. Không phải do đám sơn phỉ này nghèo mạt,
Chỉ là bọn chúng đã chiếm núi Xưng Vương từ 5 năm nay. Phạm vi 10 dặm quanh đây đều nghe đến tiếng tăm như sấm bên tai của Nguyên Sơn Phỉ. Kẻ phú quý chết trong tay bọn chúng nhiều vô kể. Cho nên trại đơn sơ như vậy là vì bọn hắn sẽ không đóng trại tại một chỗ quá lâu. Sơn trại này cũng là mới chuyển đến cách đây được 1 năm, cách nơi đóng trại cũ của bọn chúng khoảng chừng 30 dặm đường núi. Kỳ Nguyên Sơn vốn không phải là một ngọn núi đơn độc mà là một dãy núi liên miên không dứt, là một mạch nhánh của dãy núi Vạn Hằng dài mấy trăm dặm kéo từ Bắc xuống Nam. Mặt bên kia của dãy núi là nơi đóng quân của hàng ngàn đơn vị biên quân Đại Phổ, trấn Tây quân thanh danh hiển hách. Thế nhưng Liêu Cửu Minh lại hoàn toàn không chút sợ hãi về chuyện này. Mà thực ra từ khi gã đặt chân đến Kỳ Nguyên Sơn, gã chưa bao giờ có ý đề phòng đến động tĩnh của cánh quân này cả. Bổ khoái quan binh thông thường không khiến gã phải sợ, còn nếu như biên quân có đến vây quét, gã chỉ cần lập tức chạy trốn là xong. Cho nên, Nguyên Sơn trại cũng vì nguyên nhân này mà được xây dựng vô cùng đơn sơ. Hơn nữa, cứ 2 năm lại đổi nơi đóng trại một lần. Kế khu vực nhà bếp Nguyên Sơn trại là một khoảng sân rộng, sau đó mới tới hàng rào ngăn cách, xa hơn là khu vực núi rừng rộng lớn. Cho nên tính ra có thể nói Từ Ngôn được sắp xếp đến một nơi tương đối thanh tĩnh đấy. Thế nhưng nơi thanh tĩnh cũng lại thường là địa phương đầy thị phi. Thu hoạch ngày hôm nay tương đối khá nên mấy vị trại chủ quyết định ăn mừng một phen, bèn phân cho bên dưới 10 hũ rượu mạnh. Đồng thời có lệnh cho nhà bếp chuẩn bị đồ ăn ngon hơn nhằm chiêu đãi đám huynh đệ này thật tốt. Đồ ăn ngon tất nhiên là sủi cảo rồi. 10 mấy tên đầu bếp bận rộn gần nửa ngày, từng khay sủi cảo còn đang bốc hơi nóng lần lượt được sắp xếp dọc kín cả sân sau. Trong nhà bếp, Từ Ngôn mồ hôi đầm đìa đầy mỏi mệt đang vụng về gói sủi cảo. Người khác gói được 5-6 cái, hắn còn chưa gói được lấy một cái. Không những thế khắp mặt mũi và đầu cổ đều vương đầy bột mì. Tiểu tử, trước kia ngươi chưa từng ăn sủi cảo hả? Gói gì mà chậm vậy? Tên đầu bếp to béo thô kệch liếc mắt nhìn tiểu đạo sĩ, cười nhạo nói, không phải đạo quán ngươi nghèo khó quá, không có nổi thịt ăn chứ? Người xuất gia còn được ăn thịt sao? Tiểu tử, có phải cha mẹ ngươi đem bán ngươi vào đạo quán hay không vậy? Yên tâm, đến Nguyên Sơn trại chúng ta rồi, chỉ cần cầm được thanh đao lên thì sẽ có thịt ăn, có rượu uống. Một tên đầu bếp cao gầy khác đang vừa băm nhân bánh, vừa trêu ghẹo nói tiếp, tiếng băm bịch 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 cho thấy đao pháp của gã cũng không tệ. Ta không có cha mẹ, là sư phụ nhặt được ở bờ sông đấy. Từ Ngôn có chút ngần ngại, nói nhỏ. Hóa ra là một đứa con hoang. Tên đầu bếp béo mắng một câu, gã vừa nhào một đống bột trắng vừa nói tiếp, con hoang cũng được, thế nhân đã không muốn ngươi, thì ngươi có thể một đao giết sạch thế nhân, như vậy càng thêm hả giận. Hiểu không hả tiểu tử? Nhìn ai không vừa mắt, thì cứ cho hắn một đao, đảm bảo hắn sẽ gọi ngươi là cha là mẹ ngay. Ngô lão đại nói đúng. Một đao chém xuống là kêu cha gọi mẹ rồi. Ha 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 ha. Mấy tên đầu bếp còn lại cười phá lên. Nhìn cảnh tượng lão đại nhà bếp đang đầu độc tên tiểu đạo sĩ ngây ngốc, ngược lại cũng có chút thú vị. Giết người lại có thịt ăn, có rượu uống sao? Từ Ngôn sợ hãi rụt rè hỏi một câu. Lúc này, nồi sủi cảo vừa chín tới. Nhân lúc còn nóng, đám đầu bếp ngươi một cái, ta một cái chia nhau ăn. Chuẩn bị gần xong xuôi thì bọn hắn cũng đã đói bụng rồi. Thói thường chính là như vậy đấy, ngươi không giết người, đã chú định ngươi chỉ có nghèo rớt mùng tơi, còn đòi ăn thịt uống rượu. Nằm mơ đi. Tên đầu bếp họ Ngô kia vừa nói, vừa bỏ tọt 2 miếng sủi cảo vào trong miệng, nói nốt câu tiếp theo, thói thường chính là người ăn thịt người, muốn toàn mạng thì dùng đao mà giữ lấy thôi. Vẻ mặt tên béo dữ tợn cũng đủ nói lên tính cách ác độc của tên đầu bếp này. Gã đang cố hết sức biến tên tiểu đạo sĩ trước mặt trở thành một tên tội phạm thật sự. Bởi vì Nguyên Sơn trại càng có nhiều người thì bọn chúng mới càng nhanh chóng khá giả lên được. Giết người có thể uống rượu, giết người có thể ăn thịt. Dường như đã bị đối phương đầu độc, bàn tay Từ Ngôn gói sủi cảo càng miết mạnh hơn. Hắn gật mạnh đầu, rồi nói, ta hiểu rồi. Thế giới này chính là cái thế giới ăn thịt người. Nếu muốn giữ mạng sống thì phải ăn thịt người, đem người băm ra, gói thành sủi cảo, nấu canh thịt. Mở miệng là một miếng, một lần mở miệng là phải một chén. Phì! Một tên đầu bếp vừa mới húp một chén canh sủi cảo đã phun thẳng ra ngoài. Tên đầu bếp khác đang nhai lấy bánh nhân thịt tựa như cảm giác không còn chút khẩu vị nào. Bọn hắn càng nghe càng thấy buồn nôn,
Thậm chí có 2 tên phải phun toàn bộ sủi cảo đang nhai trong miệng ra ngoài. Ngươi là heo hả? Dạy ngươi giết người, ai dạy cm ngươi ăn thịt người hả? Tên đầu bếp béo trong nhà bếp cố nén buồn nôn mà nuốt miếng sủi cảo trong miệng xuống, phẩy tay nói, đi đi đi, cút qua một bên, tên đầu heo nhà ngươi làm ta buồn nôn chết mất. Không ai lại đi để ý đến một tên hải tử choai choai. Tất cả đám đầu bếp quát mắng một câu rồi lại tiếp tục trò chuyện sôi nổi riêng phần mình. Có người nói về chuyện chơi bời trong thanh lâu ở Trường Ninh Trấn. Có người cũng nói đến chuyện bán cái cả nhà lão nhân trốn thoát hôm nay. Thế nhưng dường như không ai lại liên tưởng tới chuyện cương đao bị rớt ra và chuyện con ngựa bỗng dưng hốt hoảng có liên quan với nhau cả. Cũng khó trách được. Dù sao ai mà nghĩ ra được một tiểu đạo sĩ 10 mấy tuổi lại có được loại kỹ pháp tinh xảo không thua gì một tay thiện xạ. Bị đuổi sang một bên, Tử Ngôn chỉ còn cách gãi gãi đầu, sau đó vẫn tiếp tục vụng về gói sủi cảo như trước. Trương Hà đứng cạnh cũng bận rộn làm việc mà không để ý tới hắn. Mãi về sau nhìn thấy hắn gói sủi cảo tuy không nhanh nhưng lại cẩn thận đẹp mắt, cái nào cái nấy đều giống như một đĩnh bạc thật sự, bèn kêu tên đầu bếp béo một tiếng, rồi mang khay sủi cảo Tử Ngôn gói lên cho 3 vị trại chủ trong nội viện. 3 vị đương gia tất nhiên phải được ăn ngon hơn đám lầu la. Cho dù cùng là sủi cảo, thế nhưng cũng phải chọn cái nào có vẻ ngoài đẹp đẽ hơn một chút cho 3 người. Bận rộn nửa ngày, cuối cùng mọi người trong sơn trại cũng được cơm nước no nê. Nhà bếp cũng được phân cho một bình rượu nhỏ. Chẳng qua Tử Ngôn không có phần, tay đầu bếp to béo kia cầm chặt bình rượu trong tay, không cho ai được uống cả. Ở Nguyên Sơn trại, chỉ cần nắm tay của ngươi lớn thì có thể đứng cao hơn người khác một cái đầu. Chỗ này không có quy củ trật tự, mà vũ lực mới chính là đại biểu cho tất cả. Chập choạng tối, Tử Ngôn được sắp xếp ngủ cùng gian phòng với Trương Hà. Gã là người chịu trách nhiệm trông chừng hắn, là người tiện đường của Tử Ngôn thì trong vòng 3 tháng này, hai người đừng nghĩ chuyện tách nhau ra. Gian phòng của Trương Hà không lớn, nhưng cũng được dọn dẹp sạch sẽ. Dù sao Tử Ngôn nhỏ gầy không chiếm bao nhiêu chỗ ngủ, nhưng Trương Hà vẫn có chút không yên tâm hỏi một câu, ngươi ngủ có ngáy không? Ta hận nhất là đám người ngủ ngáy. Không có Tử Ngôn vội khoát tay, ta nghiến răng thì có, chứ chưa bao giờ ngáy. Chương 25, giếng nước và nữ nhân. Ngáy thật ra cũng không vấn đề gì lắm, chỉ là kéo hơi đều đều như vậy mà thôi. Nghe quen thì vẫn có thể ngủ ngon được. Thế nhưng nghiến răng lại không giống vậy, đó là một chàng nghiến răng nghiến lợi cọt kẹt. T xuất hiện rất đột ngột. Nghe quen còn đỡ, không nghe quen còn tưởng có người nào đó đang cào tấm ván lót đầu giường mình. Ngáy còn không bằng nghiến răng đấy. Mặt mày Trương Hà ủ rũ, mắng thầm một câu sao bản thân lại quá xui xẻo vậy, bị phân công canh giữ cái đầu heo này đến 3 tháng. Coi như gần 100 ngày trời gã đừng mong ngủ ngon lành được. Được rồi, nghiến thì cứ nghiến đi. Ngươi quay đầu về hướng bắc mà ngủ, cách xa ta ra một chút. Trương Hà chỉ xuống cuối giường, vẻ mặt đầy khổ sở. Được, ngủ chỗ nào cũng được hết. Tử Ngôn lại hết sức hài lòng với chỗ ở của mình. Vừa định cởi giày vớ ra thì hắn chợt nhìn toàn thân đầy bột mì của mình, hỏi, Tiện Đường thí chủ, chỗ rửa tay ở đâu vậy a? Ta là Trương Hà, Tiện Đường thí chủ cái gì? Đi theo hướng bắc, ra đó có một cái giếng, tự mình múc nước rửa ráy đi. Trương Hà đã nằm xuống rồi. Gã không kiên nhẫn trả lời lại, rồi cũng ngồi dậy. Đối phương đi rửa tay, do vậy gã cũng phải đi theo. Nếu không tiểu đạo sĩ này bỏ chạy thì gã sẽ lãnh đủ trừng phạt. Khi hai người vừa ra khỏi phòng, Trương Hà mới chợt nhớ ra gì đó mà nhìn chằm chằm vào bàn tay dính đầy bột mì của Tử Ngôn, hỏi, ngươi không rửa tay? Không rửa a? Ta vừa tới, không tìm ra nước sạch rửa. Tử Ngôn thành thật trả lời. Vừa rồi người còn đi nhặt xí xong, không rửa tay mà cứ thế gói sủi cảo. Cuối cùng Trương Hà cũng chộp được nhược điểm của đối phương, bèn đắc ý nói tiếp, người chết chắc rồi. Cả 3 vị đương gia đều ăn sủi cảo do ngươi gói, nếu để cho người khác biết được, hắc hắc. Lời này của Trương Hà là muốn nhấn mạnh nếu để người khác biết hắn vừa đi nhà xí xong, chưa rửa tay đã gói sủi cảo cho 3 vị đương gia ăn thì ít nhất chắc chắn 3 vị trại chủ sẽ lột một lớp da trên người hắn xuống. Còn sau này, nếu muốn thì gã sẽ nắm quyền chủ động bung chuyện này ra cho mọi người biết. Nhìn Trương Hà tươi cười không chút vẻ tốt lành nào, Tử Ngôn bị dọa co rụt cổ lại. Hắn nói nhỏ, ta gói sủi cảo cho mình ăn, là ngươi mang sủi cảo cho 3 vị đương gia.
Gió đêm lạnh lẽo, Trương Hà cảm thấy sau lưng mát lạnh. Gã vội quét mắt nhìn quanh bốn phía, hạ giọng, coi như ta không may. Việc này coi như xí xóa biết không? Không được nói với ai, nếu không cả hai ta đều không có gì tốt đẹp đâu. Tính toán sai một bước, vẫn là kéo mình vào trong luôn rồi. Trong lòng Trương Hà mắng thầm một câu. Thật là một nhược điểm tốt à. Nếu như gã có thể nắm được khoản nợ này trong tay, thì từ nay có thể bắt tên đạo sĩ ngốc cười hề hề trước mặt bán mạng cho gã rồi. Nguyên Sơn trại có hơn 1000 người. Ngoại trừ 3 vị đương gia thì còn có 10 mấy tên tiểu đầu mục bên dưới nữa. Nói đến thì địa vị Trương Hà tại Nguyên Sơn trại không cao. Gã cũng muốn bỏ lên vị trí cao hơn nhưng mãi vẫn chưa có được cơ hội nào cả. Hôm nay, đến cơ hội thu lấy một thằng ngốc làm thủ hạ cũng không có. Hai người vừa hạ giọng nói một đoạn chuyện thì cũng đã tới được miệng giếng. Trương Hà ngái ngủ đứng cạnh chờ Từ Ngôn múc lấy nửa thùng nước rửa tay chân sạch sẽ. Tiểu đạo sĩ xoay người lại. Ánh mắt hắn không nhìn thùng nước mà nhìn một bóng đen đang đung đưa ở phía xa xa. Bóng đen không phải là quỷ hồn mà là một người còn sống, còn là một nữ nhân. Khi Từ Ngôn và Trương Hà đến nơi này thì bóng đen kia cũng đã đi khá xa rồi. Nữ nhân đã hơn nửa đêm còn đứng cạnh giếng nước, mới vừa đi khiến Từ Ngôn có chút tò mò. Chẳng qua cũng chỉ hơi tò mò mà thôi, hắn còn phải nghĩ cách rời khỏi sơn trại này nữa. Đạo sĩ thì nên ở trong đạo quán, hơn nữa Từ Ngôn thật sự không muốn trở thành sơn phỉ. Trở lại chỗ ở, Từ Ngôn để nguyên quần áo trên người mà đi ngủ. Hai mắt hắn nhắm lại suy tư về chuyện xảy ra ngày hôm nay, bắt đầu từ khi bị đám sơn phỉ chặn đường đến lúc gói sủi cảo trong sơn trại. Từ hình ảnh mũi đao xuyên qua ngực tên hạ nhân Trình ra, đến lúc sượt qua mông ngựa. Thậm chí hình ảnh đám sơn phỉ xung quanh hô hoán ầm ĩ đầy hỗn loạn cùng với loạt biểu lộ và sắc mặt của 3 tên sơn phỉ cầm đầu ngay lúc đó. Từng chi tiết nhỏ đều lần lượt được Từ Ngôn suy nghĩ kỹ càng trong đầu. Sau khi chắc chắn mình không có sơ hở nào, hắn mới mơ màng chìm vào giấc ngủ. Suy nghĩ cuối cùng của tiểu đạo sĩ nho nhỏ, đó chính là một tia tán thưởng ẩn sâu trong đôi mắt đỏ quạch trên gương mặt dữ tợn của tên hạ nhân Trình ra trước khi chết. Đây không phải là lần đầu tiên Từ Ngôn giết người, bởi vì toàn bộ mạng của đám đạo sĩ Thái Thanh giáo tại Thừa Vân Quan cũng do một tay Từ Ngôn đoạt đi. Nhưng đây vẫn là lần đầu tiên hắn cầm đao trực tiếp giết người, lại là một người quen biết không thù không oán với mình. Có điều hắn không có bất kỳ áy náy nào cả. Đao của hắn không hạ xuống thì đối phương cũng không thể sống nổi. Dùng một mạng của kẻ chắc chắn phải chết để cứu lấy một nhà già trẻ Trình ra. Khoản trao đổi này không những Từ Ngôn thấy đáng giá, cả tên hạ nhân Trình ra kia cũng cho là vụ này mình đã kiếm lời lớn rồi. Từ Ngôn thật sự muốn làm một đầu heo chân chính, bởi vì chẳng những heo không sợ quỷ, mà còn có thể hoàn toàn giấu kín được tâm trí kinh người của hắn đi. Từ nhỏ, sư phụ hắn đã từng nói qua, trên đời này có rất nhiều người thông minh, thế nhưng càng thông minh thì lại càng bị thông minh hại. Từ Đạo Viễn không nói sai, vì chính lão đạo sĩ đã bị thông minh của mình làm hại cả đời này, cho nên Từ Ngôn chưa bao giờ thể hiện ra vẻ khôn khéo của mình trước mặt người khác. Khi chân trời phía đông dần hừng sáng, ngày mới lại bắt đầu. Bắt đầu từ ngày hôm đó, Từ Ngôn đành bất đắc dĩ ở lại Nguyên Sơn trại. Bởi người tiện đường tên Trương Hà kia một tấc cũng không rời khỏi hắn, nên Từ Ngôn không có cơ hội bỏ trốn khỏi nơi này. Từ Ngôn chợt thở dài trong lòng, xem ra trong khoảng thời gian ngắn sắp tới hắn khó lòng thoát khỏi sơn trại này rồi. Hắn đưa mắt nhìn qua Trương Hà cạnh bên, rồi tiếp tục bắt đầu một ngày chạy việc mới. Công việc phụ giúp nhà bếp, ngoài 2 bữa cơm chính thì còn phải bổ củi, nấu nước, rửa bát đũa. Nhà bếp của Nguyên Sơn trại nuôi không ít gia cầm, cho nên việc cho gà vịt ăn cũng bị đầu bếp béo tiện tay vứt qua cho Từ Ngôn. Đột nhiên có một tên cu li xuất hiện, ngu sao không tận dụng. Còn nói về mấy chuyện lặt vặt này, Từ Ngôn lại quen việc dễ làm. Dù sao hắn cũng từng làm bằng đó việc lúc còn ở đạo quán, đến Nguyên Sơn trại làm tiếp thì coi như là đổi nơi làm việc mà thôi. Tiểu đạo sĩ chịu khó làm việc khiến đám đầu bếp sơn trại nhàn tản không ít, bọn họ không cần phải đụng tay chân vào việc vặt như nấu nước chẻ củi nữa. Còn về phần Trương Hà, sau khi phát hiện ra Từ Ngôn 10 phần chịu khó như vậy thì cũng chuyển giao toàn bộ việc vặt của gã sang cho Từ Ngôn hết. Ngoài chuồng heo, Trương Hà miệng cắn mấy hạt bí, nhìn Từ Ngôn cho heo ăn, rồi liếc nhìn đầu heo tiểu hắc vừa mới chuyển vào chuồng nói, tranh thủ nó còn nhỏ, giết thịt đi, còn được ăn thịt heo.
chứ để nó lớn thì không có chuồng nào nhốt nổi heo rừng đâu. Nó không phải heo rừng, là heo nhà. Từ Ngôn rất chắc chắn đáp, là heo trong đạo quán ta nuôi đấy. Ta sợ đói nên trộm theo nó mang đi. Ồ, còn là ăn trộm cơ à? Trương Hà nghi ngờ nhìn Tiểu Hắc Trư, nói, heo nhà có màu đen sao? Thế nào mà ta chưa từng nghe nói qua? Heo đen, thịt rất thơm. Từ Ngôn vừa cho heo ăn, vừa giải thích, nuôi thêm mấy tháng nữa là có thể xuất chuồng rồi. Mấy trăm cân đủ cho nhiều người ăn. Bây giờ nó còn nhỏ, thịt luôn thì lỗ quá. Nói cũng có lý. Tử Ngôn, có bản lĩnh gì không? Trương Hà duỗi lưng, như vô tình hỏi một câu. Nhìn Tiểu đạo sĩ lắc lắc đầu, gã mới bắt đầu lên tinh thần tỉnh táo mà giảng giải. Ở Nguyên Sơn trại chúng ta, không có bản lĩnh thì không sống được đâu. Nói đâu xa, vừa rồi ngươi giết người cũng chỉ là một tên sắp chết mà thôi. Nếu thật sự giao thủ với người, tướng tá nhỏ yếu của ngươi coi như chắc chắn phải ăn lấy thiệt thòi. Thật ra chỉ khi luyện ra được chân khí mới có thể tạm tính là người trong giới võ lâm đại phổ. Chân khí? Tử Ngôn gãi gãi đầu, nói, chân khí là cái gì? Lần này, không phải Tử Ngôn đang giả bộ ngốc mà hắn thật sự chưa từng nghe qua về chân khí. Dù sao Lâm Sơn Trấn cũng chỉ là một thị trấn nhỏ nơi biên thùy, không có bao nhiêu người biết võ. Lão đạo sĩ cũng kể rất nhiều cố sự về quan nhân, thậm chí còn có người tu hành nữa, nhưng lão cũng chưa từng nói qua về cái gọi là chân khí cả. Chân khí chính là tiên thiên chân khí à, là thứ mà đan điền sinh ra khi tu luyện. Trương Hà chỉ vào bụng mình, đáp, chỉ khi luyện ra tiên thiên chân khí, mới có thể tiến dần tới tiên thiên võ giả chân chính. Nếu không luyện ra được, coi như người biết nhiều chiêu thức hơn, thân pháp có thần kỳ thế nào đi nữa, gặp võ giả tiên thiên cũng phải cam bái hạ phong. Chân khí lợi hại như vậy sao? Tử Ngôn cứ bận rộn luôn tay luôn chân, một bên vẫn cũng trò chuyện với vị tiện đường này. Đâu chỉ lợi hại như vậy thôi đâu. Trương Hà nhổ miếng vỏ hạt dưa ra, nói tiếp, thấy ba vị đương gia của chúng ta chứ? Cả ba đều là võ giả tiên thiên, người ta một người có thể dễ dàng đánh bay 10, 20 người như ta ấy chứ. Tiện đường thí chủ không có tiên thiên chân khí sao? Tử Ngôn hào hứng hỏi lớn. Cái gì mà tiện đường thí chủ? Thật khó nghe. Ngươi gọi ta là Trương thí chủ, hay Trương ca cũng được, gọi cái gì cũng mạnh mẽ hơn tiện đường thí chủ kia nhiều. Trương Hà hất hất tay lên, lại tiếp tục giảng giải về sự khác biệt giữa võ giả và võ giả tiên thiên mà gã biết được. Chương 26, Lục mạch chi thuyết. Có một loại thuyết pháp thế này, sách đao hành thiên hạ, lục mạch đứng trên mọi người. Đã vung được đao thương thì có thể được gọi là bậc võ giả, còn nếu giải khai được lục mạch mới có thể được xưng danh tiên thiên. Nói chuyện phiếm với Trương Hà một lúc, Tử Ngôn mới biết được chuyện về lục mạch. Đốc mạch, nhâm mạch, trùng mạch, âm mạch, dương mạch, hợp mạch. 6 mạch này trọng yếu với võ giả tương tự như giá trị của lương thực trong mắt nông hộ, như xã tắc trong mắt đế vương. Chỉ cần khai mở một mạch là có thể tu ra một tia tiên thiên chân khí. Còn nếu có thể khai mở được toàn bộ 6 mạch, thì coi như vừa lách người vào được hàng ngũ những tu hành giả. Tuy Trương Hà không biết những bí ẩn của tu hành giả, thế nhưng lại vô cùng hiểu biết về chuyện lục mạch này. Theo lời gã nói thì đại đương gia Phi Thiên Ngô Công của Nguyên Sơn trại là võ giả tiên thiên nhị mạch, còn nhị đương gia Hàn Lôi và tam đương gia Lôi Hải chính là võ giả tiên thiên nhất mạch. Võ giả tu luyện 6 mạch, giải khai càng nhiều mạch một thì thực lực càng mạnh. Nhất mạch kém nhất, cho nên cho dù nhị đương gia và tam đương gia có liên thủ lại cũng đánh không lại được Phi Thiên Ngô Công. Nghe nói về 6 mạch, Tử Ngôn hết sức tò mò. Bèn vừa luân tay làm việc, vừa hỏi gã, vậy tiện đường thí chủ đã giải khai được mấy mạch rồi? Nếu mở ra toàn bộ 6 mạch thì có phải sẽ tập tức trở thành tu hành giả hay không? Ta còn cách xa xa lắm, còn chưa giải khai được nửa mạch. Bằng không cũng không ở đây làm đầu bếp. Trương Hà nhếch miệng cười, nói, thật ra muốn trở thành tu hành giả, cũng không cần phải khai mở hết 6 mạch. Nghe nói có một loại đan dược vô cùng chân quý do tu hành giả luyện chế ra. Sau khi ăn vào có thể khiến võ giả tiên thiên đơn giản phá mở được 3 mạch cuối. Cho nên chỉ cần có đan dược này là có thể khai mở được hết tất cả 6 mạch. Một viên đan dược cũng có thể mở ra được một nửa số mạch môn. Tử Ngôn trợn trừng hai mắt, nói, đây không phải là ăn gian sao? Ăn gian, phải gọi là thực lực. Trương Hà hừ một tiếng, nói tiếp,
Người nghĩ dễ dàng có được đan dược kia lắm sao? Là ngàn vàng cũng không mua được a. Nếu có được rồi thì sẽ trực tiếp khai mở được 3 mạch sau cùng. Vậy kẻ nào còn ngu ngốc đến mức vất vả cực khổ trùng kích mấy mạch môn còn lại làm gì nữa? Nuốt một viên đan dược vào bụng, lập tức trở thành tu hành giả. Đây được gọi là thực lực. Cũng giống như một kẻ có tiền, có đến tam thê tứ thiếp, trong khi ngươi lại là con trai độc nhất của gã. Vậy ngươi có chịu cả ngày chỉ ăn cám không hả? Hiểu chưa? Trương Hà một bên hùng hồn nói lý, Từ Ngôn bên kia gật đầu liên tục. Nhìn thấy có người đồng ý quan điểm của mình, Trương Hà rất đắc ý, nói tiếp, đợi qua một thời gian, ta sẽ dẫn ngươi đến một nơi rất dễ phát tài. Có nơi nào rất dễ phát tài vậy sao? Cho ta mở mang tầm mắt một chút được không? Trương Hà còn chưa nói xong thì giọng nói của một nữ tử vang lên. Thanh âm quyến rũ ngọt ngào khiến cả xương sầu như muốn mềm nhũn ra. Đó là một nữ tử mặc một bộ váy áo màu xanh đang xách theo một giỏ rau nho nhỏ. Tóc nàng vẫn cao trên đầu, tuổi không quá 30, mặt trái xoan, mắt phượng, mày lá liễu. Người chưa tới, nhưng đã có một mùi hương ập nhẹ tới trước. Hơn nữa đôi mắt phượng của nàng lại ẩn theo vẻ nhu tình, khiến cho nàng khi đưa mắt nhìn ai cũng như đang liếc mắt đưa tình vậy. Ôi, phu nhân người tới rồi sao? Nhìn thấy nữ tử đi tới, Trương Hà vội cung kính cong lưng xuống, ngay cả nhìn thẳng vào mặt người ta cũng không dám, nói, không có nơi nào dễ dàng phát tài đâu à, thật ra ta chỉ đang nói về Kỳ Uyên Hạp. Kỳ Uyên Hạp là nơi dành cho người chết đấy. Ăn trên người chết thì ngon lắm sao? Nữ tử liếc qua Từ Ngôn, hai chân mày lá liễu giật giật, rồi lắc người đi đến gần, tò mò hỏi, trong sơn trại sao lại có thêm một tiểu đạo sĩ thế này? Ai muốn làm lễ gì sao? Hắn là huynh đệ mới nhập bọn, cũng đã lập lấy cái danh trạng rồi. Trương Hà giải thích, tên hắn là Từ Ngôn, ta là người tiện đường của hắn a. Tuổi còn nhỏ vậy mà đã dám giết người rồi, thật sự là không nhìn ra được. Nữ tử này nhìn Từ Ngôn cười cười, nói, tiểu đạo sĩ, từng siêu độ qua chưa? Vài ngày nữa là tới ngày giỗ của đệ đệ ta. Từ Ngôn gật nhẹ đầu đáp, rồi, sư phụ từng dạy qua cho ta rồi. Vậy là tốt rồi, làm dùm tỷ phần bề bộn này đi. Chỉ cần không sơ sài quá mức là được rồi. Nữ tử dứt lời, đưa tay hái lấy mấy nhanh rau cỏ bên cạnh. Phần thân dưới lúc khom người xuống, bởi vì y phục bó sát mà lộ ra đường cong mẩy vô cùng hấp dẫn. Trương Hà chỉ dám thoáng liếc nhìn trộm qua một cái rồi thầm nuốt khan. Không lâu sau, giỏ đã đầy rau, nữ tử bèn cười cười với hai người, rồi yểu điệu bước đi xa. Đó là áp trại phu nhân đại đương gia, được gọi là Mai Tam Nương. Phu nhân thích ăn thanh tịnh, cho nên hàng ngày đều tự tay mình hái rau nấu nướng. Dù sao người ta cũng từng là tiểu thư gia đình giàu có, không quen ăn mấy thứ cơm canh do đám đầu bếp chúng ta nấu. Nhìn qua bóng lưng lẻ loi đang dần đi xa, Trương Hà bèn nói thêm. Thế nhưng khi nhìn qua thấy Từ Ngôn vẫn còn nhìn theo người ta không dứt mắt, gã bèn tức giận nói, đừng nhìn nữa, dù người có là đạo sĩ, nếu đại đương gia phát hiện có người dám nhìn chằm chằm phu nhân hắn như vậy, dám chắc cũng sẽ móc mắt ngươi ra đấy. Từ Ngôn cười hắc hắc ngây ngô một tiếng, rồi hỏi, em trai phu nhân làm sao mà chết? Thức ăn trong Nguyên Sơn trại rất ngon à, không thể chết đói được đâu đấy. Nghe Từ Ngôn nhắc đến em trai của Mai Tam Nương, sắc mặt Trương Hà chợt biến đổi. Sau khi nhìn ngó không thấy ai xung quanh, gã mới hạ thấp giọng kể, nghe nói 5 năm trước, phu nhân là bị cướp về đây đấy. Lúc ấy em trai nàng còn nhỏ, thấy có người cưỡng đoạt tỷ tỷ bèn chửi ầm lên. Bị đại đương gia một đao chém chết. Lần sau tuyệt đối không nên nói đến chuyện này. Nhớ đấy, đây là kiêng kỵ của phu nhân. Nữ nhân bị cưỡng đoạt, em trai bị giết chết. Vốn không đội trời chung với Nguyên Sơn trại mới phải, thế mà lại trở thành áp trại phu nhân. Không biết 5 năm nay, vị phu nhân này sống như thế nào nổi chứ? Lướt nhìn về bóng dáng đã đi xa kia, Từ Ngôn tiếp tục chuyện phiếm câu được câu không với Trương Hà. Không phải hắn ưa thích nhìn ngắm dáng vẻ nữ nhân, mà nhìn bóng lưng vị phu nhân kia rất giống với bóng lưng nữ nhân bên giếng nước nửa đêm hôm trước hắn nhìn thấy. Áp trại phu nhân lại xuất hiện bên giếng nước vào đêm hôm khuya khoắt khiến Từ Ngôn thật có chút tò mò. Tại Nguyên Sơn trại, cũng không có quá nhiều sự việc kỳ lạ lắm. Đám sơn phỉ luôn mai phục ngoài núi cướp bóc mấy người qua đường. Thỉnh thoảng cả đám hùng hùng hổ hổ kéo về. Đó là lúc bọn chúng không gặp được dê béo. Nếu có thì cũng chỉ là giết vài tên thường dân bình thường mà thôi. Đôi khi thì cả đám vui vẻ trở về,
còn kéo thêm cả xe ngựa thồ hàng nữa. Cho dù có cướp bóc người giàu có hay kẻ nghèo hèn, thì khi đám sơn trại từ ngoài núi trở về, lưỡi đao đều liếm qua máu. Nói là cướp tiền, thế nhưng mỗi lần rời núi là bọn chúng đều giết người cả. Đặc biệt là mỗi lần vị nhị đương gia Hàn Lôi trở về núi đều mang theo một thân sát khí. Không biết đã có bao nhiêu oan hồn người chết trong tay gã. Người khác không thấy nhưng Từ Ngôn có thể nhìn thấy từng luồng bóng đen vây quanh thân hình cường tráng của Hàn Lôi. Có điều những oan hồn kia quá nhỏ yếu, bị sát khí trên người gã đánh bật đi, biến mất không còn nhìn thấy nữa. Những năm gần đây, giặc cướp trên Nguyên Sơn đã trở thành ác mộng đối với thôn dân xung quanh. Chỉ cần đề cập đến Nguyên Sơn Phỉ, đến trẻ con đang khóc cũng phải nín bặt lại vì sợ hãi. Nguyên Sơn Phỉ hung tợn lại có tiểu đạo sĩ trong sơn trại rất ngốc nghếch. Đây là nhận xét của đám đạo tặc sau khi ở chung với hắn sau 2 tháng đưa ra. Tham ăn giỏi ngủ, ngủ còn có thêm trò nghiến răng. Trong mắt đám người, tiểu đạo sĩ gia nhập Nguyên Sơn trại này chính là một đầu heo ngốc. Cũng may con heo ngốc này lại không lười biếng. Cho nên Từ Ngôn trải qua 2 tháng này cũng không phải chịu khi dễ gì cả. 2 tháng trời ở tại Nguyên Sơn trại khiến Từ Ngôn hoàn toàn hiểu rõ. Nơi này chính là một ổ sơn phỉ hung tàn, nhưng hắn lại không có cách gì thay đổi được. Hắn chỉ là một đứa trẻ choai choai, công phu phi thạch cao minh đến mấy cũng chỉ đánh chết được vài tên sơn phỉ là cùng. Còn muốn động thủ trực tiếp với đám tội phạm này, chỉ sợ Từ Ngôn bị người ta chém thành 10 mảnh ngay lập tức, rồi quăng cho chó ăn. Dù sao thì hắn cũng không biết võ nghệ. Tuy không biết võ nghệ, nhưng Từ Ngôn lại thấy rất hứng thú với một kiếm suýt nữa thì giết chết hắn của Tam đương gia Lô Hải lúc trước. Hắn không hứng thú với kiếm pháp của Lô Hải, mà lưu tâm đến cái tầng sáng bạc mỏng trên thân kiếm kia. Cũng chính là tiên thiên chân khí trong miệng Trương Hà. Người khác không nhìn thấy cỗ chân khí này nhưng Từ Ngôn lại có thể nhìn ra rõ ràng. Nếu là những cảnh tượng quái dị thì thường hắn nhìn thấy cũng không bận tâm. Thế nhưng khi lần đầu tiên hắn nhìn thấy chân khí, trong lòng lại có chút rung động, còn thêm chút tò mò. Bởi vì lúc hắn dốc toàn lực phi thạch thì trên hòn đá xuất ra cũng có một tầng ánh sáng mờ mờ. Ánh sáng này thật ra lại sáng hơn rất nhiều so với ánh sáng trên thân kiếm mà Tam đương gia Lô Hải tạo ra. Chẳng lẽ bản thân mình cũng có chân khí? Từ Ngôn gãi gãi đầu. Hắn nghĩ không ra làm sao trên viên đá mình ném ra lại xuất hiện tầng ánh sáng được. Hắn thử cầm đao lên, thế nhưng lại không biết đến nửa chiêu thức xuất đao. Chuyện gì nghĩ không ra, Từ Ngôn cũng sẽ không nghĩ tới nữa. Đã kiên trì được hơn 2 tháng, cuối cùng hắn cũng đã có thêm chút ánh sáng hy vọng. Chỉ còn chưa tới 1 tháng nữa thôi là Trương Hà không còn theo hắn một tấc không rời như hiện giờ nữa. Đường núi hắn đã thăm dò từ trước đó rất nhiều lần rồi. Nếu không có ai theo dõi nữa, thừa dịp nửa đêm chạy trốn khỏi sơn trại này cũng không khó khăn gì lắm. Ngay khi Từ Ngôn đang yên lặng đợi thời hạn 3 tháng kết thúc thì mặt bên kia của Tử Nguyên Sơn, ước định giao chiến giữa đại quân hai nước Tề Phổ đã đến. Trong hẻm núi cực lớn là nơi diễn ra cuộc đụng độ, tiếng hò hét rung trời nổi lên, truyền tới tận tai của đám Nguyên Sơn chạy bên này. Chương 27, cơm người chết. Lúc tiếng động này vang lên, Từ Ngôn đang phụ giúp mấy tên đầu bếp này chuẩn bị điểm tâm. Đến ngày đó rồi, tên đầu bếp béo múc lấy một thìa cháo loãng, húp một ngụm thử hương vị. Hình như lần này tới hơi sớm, ta nhớ lần giao chiến trước cách đây chưa tới nửa năm. Tên đầu bếp khác nghe thấy âm thanh này chẳng những kinh hãi, mà còn lộ ra vẻ hết sức cao hứng, mặc kệ nó, đợi qua 3 ngày nữa, chúng ta lại có thể ăn được thêm một khoản nhỏ rồi. Hắc hắc hắc, không ăn cơm của người chết, thì người nghèo phải rên rỉ mỗi ngày a. Cứ giết đi, tốt nhất là đám biên quân kia lưỡng bại câu thương. Như thế mới có thêm nhiều người chết, chúng ta mới càng có thể phát tài à. Tên đầu bếp béo nở ra một nụ cười dữ tợn. Tiếng hò hét kia là từ một dãy núi khác truyền đến. Tin tức biên quân hai nước phát sinh đại chiến lại khiến cả đám Nguyên Sơn Phỉ đầy hưng phấn. Trong sơn trại không nghe thấy tiếng động gì nhưng khu nhà bếp có thể nghe thấy loáng thoáng một chút. Không lâu sau, tin tức từ khu nhà bếp đã truyền khắp cả Nguyên Sơn trại. Thỉnh thoảng còn nghe thấy tiếng cười to đầy hưng phấn vang lên. Cơm người chết. Từ Ngôn đang đốn củi, thuận miệng hỏi Trương Hà đứng bên cạnh, ăn như thế nào? Ngon không? Còn phải xem vận khí kẻ nào tốt thì được ăn ngon thôi. Trương Hà cười hắc hắc, nói, nơi tốt mà mấy ngày trước có nói cho người đó, chính là Kỳ Uyên Hạp này đấy.
Lần này dường như biên quân hai nước Tề Phổ đánh nhau sớm hơn. Lúc đó ta còn nghĩ rằng phải đợi khoảng 3 tháng sau nữa. Không ngờ mới được hơn 2 tháng đã bắt đầu rồi. Nhìn tên tiểu đạo sĩ trung thực trước mặt đang làm việc, Trương Hà do dự một chút rồi nói tiếp, được rồi, dẫn ngươi đi vậy. Đến nơi đó đừng có chạy lung tung, đi theo ta là được. Nhưng nói trước, tiền hàng gì ngươi tìm được đều phải chia cho ta một nửa. Nói cho cùng, người mới gia nhập sơn trại chưa đủ 3 tháng tuyệt đối không được phép rời khỏi Kỳ Nguyên Sơn. Ai bảo ta thấy ngươi thuận mắt làm chi? Được à? Từ Ngôn gật mạnh đầu, đồng ý, có đồ tốt nhất định sẽ chia cho Tiện Đường thí chủ. Ngày nào cũng nghe gọi là Tiện Đường thí chủ, Trương Hà cũng dần quen thuộc. Gã bèn bất đắc dĩ phất tay áo rồi đi làm vài chuyện của mình. Lúc vừa bắt đầu, gã thật sự một tấc cũng không rời khỏi Từ Ngôn. Thế nhưng sau hơn 2 tháng thì gã cũng lười phải suốt ngày nhìn chằm chằm vào một tên đạo sĩ ngốc nghếch cười hề hề lắm rồi. Trong mắt gã, cái loại con hàng ngốc nghếch ham ăn giỏi ngủ này chạy trốn cũng tốt, ít nhất thì Nguyên Sơn trại cũng đỡ tốn kém một chút lương thực. Trong 3 ngày này, tiếng hò hét thỉnh thoảng lại truyền ra từ bên kia dãy núi, còn Từ Ngôn vẫn cứ ăn no ngủ kỹ như trước. Nếu đã lấy heo làm mục tiêu thì Từ Ngôn tất nhiên cũng muốn giống một con heo. 3 ngày nhanh chóng trôi qua, trời còn chưa sáng Trương Hà đã cùng Từ Ngôn dẫn đầu đi trước. Băng qua đỉnh núi nơi đóng quân của Nguyên Sơn trại, hai người chui vào trong khu rừng sâu tĩnh mịch. Không lâu sau, từng top 5 top 3 sơn phỉ trong Nguyên Sơn trại cũng đi ra khỏi hàng rào sơn trại. Phương hướng xuất phát của tất cả đều nhắm về phía sau núi. Phía tây của dãy núi là một khe núi cực lớn, hai bên sườn là núi cao vạn trượng, chiều dài khe trước sau kéo dài hơn 50 dặm. Dãy núi bên phía sườn đông của khe núi này được gọi là Kỳ Nguyên Sơn, còn dãy núi bên sườn tây của khe núi lại không phải tên này, mà tên là Lâm Uyên Sơn. Còn cái khe núi cực lớn này được gọi là Kỳ Uyên Hạp. Kỳ Uyên Hạp chẳng những là một chỗ hổng của dãy núi Vạn Hằng, mà còn là biên cảnh của hai quốc gia ở hai đầu Bắc Nam này. Phía nam của Kỳ Uyên Hạp thuộc về Phổ Quốc, còn phía bắc của Kỳ Uyên Hạp lại thuộc về Tề Quốc. Khe núi cực lớn này chính là con đường duy nhất đi thông qua hai nước. Số lượng biên quân đóng tại hai phía nam bắc của Kỳ Uyên Hạp là một con số khổng lồ, không chỉ có tác dụng trấn thủ biên giới mà còn nhằm mục đích uy hiếp đối phương. Giữa hai nước Tề Phổ không tồn tại tình hữu nghị, thậm chí nếu có cơ hội, bên nào cũng muốn cắn được một miếng thịt trên người đối phương xuống. Xã tắc Giang Sơn, tất nhiên càng rộng lớn thì càng tốt. Giữa các thời kỳ đế vương của hai nước có không ít xung đột phát sinh, thậm chí còn xảy ra ác chiến. Tuy vài chục năm gần đây, hai nước Tề Phổ không phát sinh chiến loạn, thế nhưng 6 năm trước, dưới mệnh lệnh của Tề tướng Đại Phổ, biên quân hai nước lại xảy ra một cuộc xung đột với quy mô lớn tại Kỳ Uyên Hạp. Hơn nữa, cuộc xung đột này lại một mực kéo dài đến tận bây giờ. 6 năm trời, cứ cách quãng gần nửa năm thì biên quân hai nước lại quyết chiến với nhau một lần tại Kỳ Uyên Hạp. Mấy vạn quân binh chinh chiến đã biến khe núi cực lớn này trở thành một vùng đất vùi xương. Không biết bao nhiêu biên quân đã chết nơi này, quan hệ hai nước Tề Phổ cũng đã bắt đầu chuyển biến xấu. Có chút kỳ quái chính là, dù là ai thắng ai bại thì hai bên vẫn rất ăn ý thu binh lại sau 3 ngày quyết chiến, sẽ không xâm chiếm chút lãnh địa nào của đối phương, càng không đột phá biên giới mà tấn công vào lãnh thổ quốc gia đối địch. Từ trên đỉnh núi của Kỳ Uyên Hạp, Từ Ngôn và Trương Hà đang nằm quan sát tình hình trên một tảng đá. Nếu đã gọi là cơm người chết, thì tất nhiên phải đợi sau khi người ta chết rồi mới được. Hôm nay chính là ngày biên quân hai bên giao phong lần cuối cùng. Nếu những biên quân kia vẫn còn sống thì chắc chắn Nguyên Sơn Phỉ không dám đi xuống bên dưới rồi. Đỉnh núi cao tới ngàn trượng, dưới ánh mắt của Từ Ngôn thì khe núi chỉ bao gồm vô số những điểm đen chằng chịt tựa như từng cặp hai con kiến lửa đang đánh nhau. Nhìn thấy được những thân ảnh ngã xuống trên chiến trường lại như một ruộng lúa mạch bình thường được người ta thu hoạch, khiến người xem phải chấn động kinh hãi. Hai nước giao chiến à, đây mới gọi là chém giết sinh tử. Trương Hà nằm trên tảng đá, liên tục tặc lưỡi, nếu để bọn sát tinh này xông vào Nguyên Sơn trại, sợ là một tên trong chúng ta cũng khó mà sống sót được. Thiết kỵ biên quân so với đám bộ khoái quan binh ăn hại kia thì mạnh hơn nhiều lắm. Giữa hai nước Tề Phổ thường xuyên có chiến tranh sao? Từ Ngôn ở bên cạnh tò mò hỏi. Thường xấp xỉ khoảng nửa năm một lần, chưa từng dừng qua. Từ khi ta vào Nguyên Sơn trại, cứ cách nửa năm đều là một chuyến đến Kỳ Uyên Hạp một lần. Trương Hà thuận miệng đáp.
Sao lại xảy ra chiến tranh? Từ Ngôn hỏi tiếp. Nghe nói là do một đạo mệnh lệnh của tể tướng 6 năm trước. Chưa nghe nói đến chuyện gian tướng hại nước à? Chính là nói tể tướng Phổ Quốc đấy. Gian tướng làm thế nào mà hại nước? Gian tướng? Ta làm sao biết được lão hại nước thế nào? Trương Hà tức giận nói, trước khi tới Nguyên Sơn trại, ta cũng chỉ là một tên nhân viên phòng thu chi, gian nan đi theo sau lưng nhà chủ thôi à. Phòng thu chi thí chủ, chẳng lẽ người cũng giết người rồi hả? Giết một quản gia, không giết hắn thì ta phải chết. Người đến bước đó thì làm sao còn chú ý được tới người khác, mà phòng thu chi thí chủ cái gì? Chẳng phải ngươi vẫn gọi ta là Tiện Đường thí chủ sao? Nghe quen. Hai người còn đang trò chuyện trên đỉnh núi thì đại quân chinh chiến trong hạp cốc cũng đã kéo dài 3 ngày, cuối cùng bắt đầu lui binh. Từ trên cao nhìn xuống, bầy kiến trong khe núi như bị người ta cắt một đao ở giữa. Người sống thì tranh thủ lùi về hai phía, đi ra khỏi khe núi. Còn người chết thì vĩnh viễn chôn xương tại cái mảnh đất này. Đánh xong rồi. Chúng ta chờ một chút, đợi đến trưa rồi chúng ta xuống đó. Nhìn mấy đám Nguyên Sơn Phỉ cách đó không xa đã bắt đầu dục dịch bỏ xuống chân núi. Vậy mà Trương Hà lại tỏ ra cẩn thận. Đỉnh núi này tuy gần như dốc đứng, nhưng không phải là không thể đi xuống dưới đáy khe núi được, vì có một con đường mòn gập ghềnh dẫn xuống được tạo thành do đám Sơn Phỉ núi này thường xuyên đi qua. Không phải trong đám thi thể biên quân dưới kia đều là người chết hết cả, có khi còn cố ý để ngươi tới gần cho ngươi một đao, đủ để cho ngươi chầu trời. Đám kia tự hiểu bản thân sẽ chắc chắn phải chết, cho nên nhìn thấy người sống cũng không khác gì nhìn thấy đồ ăn là mấy đâu. Trương Hà chờ mình, thong thả chậm rãi nằm dài trên tảng đá, nói, vội vàng không ăn được đậu hũ nóng. Bị đậu hũ nóng làm phỏng miệng không sao, nhưng bị bỏng mà chết thì thật quá oan uổng. Có thể có kinh nghiệm như vậy, xem ra trước kia vị này đã từng ăn phải thua thiệt rồi. Biên quân hai nước đã rút hết khỏi khe núi. Từng đám Nguyên Sơn Phỉ top 5 top 3 tựa như u linh từ chân núi tản ra vùng chiến trường. Bọn chúng không ngừng mò lấy vài đồ vật đáng tiền trên đám thi thể ấy. Có người tìm được chút bạc vụn, còn người cởi ra được nửa bộ áo giáp, cũng có người lấy được một thanh cương đao sắc bén. Cơm người chết từ miệng Trương Hà, chính là mò tìm chỗ tốt từ núi thi thể biên quân này. Cứ mỗi nửa năm, biên quân hai nước lại xảy ra đại chiến một lần. Mỗi lần đều có ít nhất mấy ngàn người táng thân trong khe núi này. Biên quân cũng có thu thập qua chiến trường một lần, thu thập mọi thứ sơ lược một chút rồi cũng kéo đi, nhưng chẳng ai lại kéo theo đám thi thể trở về làm gì cả. Dù sao nơi này cũng là trọng địa của biên cương, hai bên đều không dám xem nhẹ. Thà rằng để đám thi thể kia làm mồi cho sói hoang cũng quyết không lưu cho đối thủ chút cơ hội nào hết. Chương 28, giúp ta một việc. Từ bi, từ bi. Đến trưa, Tử Ngôn đã đứng trong khe núi này. Nhìn thi thể ở khắp nơi, máu tươi nhuộm đỏ cả mảnh đất, mày kiếm của tiểu đạo sĩ nhíu chặt lại. Cảnh tượng hơn 1000 thi thể nơi này nhìn qua thật thê thảm đến cực điểm. Có người lòi ruột thủng bụng, người thì bị chém đứt đôi thành hai nửa, xương sầu lẫn lộn với lục phủ ngũ tạng. Nếu là một thiếu niên bình thường, nhìn thấy cảnh tượng thê thảm thế này có khi sẽ bị dọa chết khiếp. Coi như Trương Hà đã nhìn qua cảnh này nhiều lần nhưng đứng trong đống người chết này, mặt mày gã vẫn tái nhợt lại. Vậy mà Từ Ngôn chỉ cau mày lại, sắc mặt lại không chút thay đổi. Bởi vì trong mắt người tu đạo, thế nhân chẳng qua cũng chỉ là một túi da. Cuối cùng cũng quay về hư vô, hóa thành nắm đất mà thôi. Còn trong góc nhìn của heo, lại càng không có cái khái niệm sinh tử. Nếu như còn nghĩ nhiều tới sinh, tới tử, thì heo còn có thể ăn uống đến mập mạp được sao? Tử Ngôn cũng không phải là một con heo thật sự, nhìn vô số thi thể trước mắt, trong lòng hắn cũng rung động tới cực điểm. Dù sao đã là con người thì đều có lòng trắc ẩn, huống chi hắn còn là một đạo sĩ. Trương Hà bên kia vừa nôn ọe, vừa híp mắt bắt đầu kiếm ăn trong đám thi thể. Không thể chậm chạp được à? Nguyên Sơn trại nhiều người như vậy, bữa nay lại có hơn một nửa sơn trại xuống kiếm cơm người chết. Nếu chỉ đi sau người khác thì không chiếm được bất kỳ chỗ tốt nào. Hơn nữa, bọn chúng bắt buộc phải rút lui trước hoàng hôn, bởi vì đêm tối phủ xuống chính là lúc vô số dã thú bị mùi máu tanh hấp dẫn tới đây. Nhanh lên Tử Ngôn, còn không động thủ thì không có cái mà ăn đâu đấy. Trương Hà vừa gào la, vừa bắt đầu tìm kiếm dưới mặt đất. Gã nói không có cái ăn là ý nói không kiếm được chỗ tốt.
Người chết nhiều, nhưng người sống của Nguyên Sơn trại cũng không ít. Tử Ngôn lại không chút quan tâm tới lời nhắc nhở của Trương Hà. Hắn chỉ khẽ thở dài, chậm rãi đi vào trung tâm của chiến trường, tìm một khoảnh đất trống sạch sẽ, chỉnh đốn đạo bào rồi khoanh chân ngồi xuống. Tử Ngôn không muốn lật qua lật lại đám thi thể kia. Không phải hắn sợ hãi, mà cảnh tượng hắn nhìn thấy lúc này hoàn toàn không giống như những hình ảnh trong mắt đám Nguyên Sơn Phỉ kia. Trong mắt hắn, trên chiến trường khổng lồ này, có vô số oan hồn bắt đầu phiêu động. Ngoại trừ oan hồn, còn có một mảng sương mù mỏng màu xám bao trùm lấy toàn bộ khe núi này. Đó là sát khí bị đại chiến dẫn động đến đây, rồi từ trên thân thể những người chết này mà dần ngưng tụ thành hung sát chi khí. Sát khí hao tổn tinh thần. Nhưng chỉ cần không ở trên chiến trường này quá lâu, sát khí ở mức độ này không cách nào làm tổn thương được mấy tên Nguyên Sơn Phỉ giết người như ngoé kia, càng không cách nào làm thương tổn tới tâm thần của tiểu đạo sĩ nuôi heo này. Tử Ngôn không sợ những sát khí kia. Nếu hắn nguyện ý thì còn có thể dễ dàng bỏ qua đám oan hồn đang bay múa đầy trời. Chỉ là hắn có chút không đành lòng mà thôi. Vừa ngồi xếp bằng xuống, thì có một thi thể tàn phế cách Tử Ngôn không xa chợt nhúc nhích, rồi một gương mặt bị phủ kín bởi huyết nhục từ từ gượng ngẩng lên từ trong bùn đất. Áo giáp trên người đối phương dính đầy máu đến nỗi không nhìn ra được đây là người Phổ quốc hay Tề quốc. Nửa người gã đã bị chém đứt lìa, chỉ còn dính chút da thịt. Hẳn là người này đã ngất đi, sau nửa ngày trời, bị đau nhức kịch liệt mà tỉnh lại. Hơn nữa cũng nhìn thấy bản thân trước mắt không thể sống nổi rồi. Cho dù thần y có cao minh cỡ nào, cũng không thể cứu được người bị thương nặng tới mức gần đứt lìa nửa người thế này. Gương mặt máu me sau khi tỉnh dậy, dữ tợn tựa như ác quỷ, miệng thở phì phò, nhìn xung quanh một lát. Rồi đột nhiên gã nhìn thẳng vào một tiểu đạo sĩ cách đó không xa. Tiểu huynh đệ, giúp ta một việc. Người nọ dường như phải cắn răng cố gắng nói được một câu, tiễn đưa lão ca một đoạn đường. Chiến trường chất đầy thi thể, tên biên quân gần chết này tựa như ác quỷ bỏ ra từ địa phủ, ngực gã phập phồng kịch liệt cho thấy tính mạng của gã đã sắp hết. Cái loại tỉnh táo trước lúc chết này chính là lúc khiến người ta thống khổ nhất. Gã muốn tìm người đến, cho mình một đao, như vậy thống khoái hơn rất nhiều. Giúp đỡ, bận rộn rồi. Trong tiếng vỡ nát của hàm răng, tên quân sĩ máu me đầy mặt đã cắn nát hàm răng của mình. Gã không kêu rên, chỉ mang theo ánh mắt kỳ vọng mà nhìn chăm chăm vào tiểu đạo sĩ đối diện. Được. Tử Ngôn lại lần nữa đứng dậy, xoay người nhặt lấy một thanh cương đao bị gãy gần đấy. Hắn xoay người đi đến. Trương Hà từ phía xa vừa vặn đưa mắt nhìn qua. Tình cảnh này mà không bị sợ hãi dày vò, tâm tính tàn nhẫn a. Nói là người của đạo gia ai mà tin chứ, phải nói là không tim không phổi thì đúng hơn. Người kiếm được chỗ tốt đâu, người nhặt được đồ tốt sẽ chia cho ta một nửa đâu. Oa! Phốc! Tiếng la kỳ quái của Trương Hà vang lên khiến đám Nguyên Sơn Phỉ gần đó phải ngồi thẳng lên, nhìn xem có chuyện gì bất thường. Theo ánh mắt đầy hoảng sợ của Trương Hà, rất nhiều Nguyên Sơn Phỉ đều thấy được một cảnh tượng quỷ dị. Tiểu đạo sĩ trong trung tâm của chiến trường, cầm thanh đao gãy cắm thẳng vào ngực một tên quân binh còn chưa chết một cách rất gọn gàng. Còn tên quân binh đó lại đưa tay dựng ngón cái lên, hướng về hắn. Tạ! Rồi! Tên quân sĩ mặt đầy máu nói thêm mấy tiếng cuối cùng, chưa hết câu đã hoàn toàn tắt thở. Tử Ngôn nhíu chặt hai hàng lông mày lại, trong lòng đầy bất đắc dĩ và đắng chát. Hắn lại giết một người nữa, nhưng việc này lại xuất phát từ sự không đành lòng. Trong cuộc sống, có những đạo lý vô cùng kỳ quái như vậy đấy. Đôi khi cứu người lại thành hại người, mà giết người thì lại là vì lòng từ bi. Mười mấy tên Nguyên Sơn Phỉ đều nhìn thấy rõ ràng cảnh tượng tiểu đạo sĩ chọc một phát giết chết quân sĩ kia. Trong lòng cả đám chợt dâng lên một cơn lạnh lẽo. Đám Nguyên Sơn Phỉ giết người như ngoé chỉ chính thức biến thành một tên ma vương giết người khi nhìn thấy của cải hoặc nữ nhân. Còn đối với đám quân binh gần chết trên chiến trường, phần lớn bọn chúng đều chỉ đi vòng qua. Rất ít người có thể bổ thêm một đao xuống giống như tiểu đạo sĩ kia, lại còn là một đao vô cùng gọn gàng dứt khoát đến thế nữa. Ném thanh đao gãy qua một bên, Tử Ngôn lại lần nữa khoanh chân ngồi xuống, chắp tay đặt lên vạt áo, thấp giọng khẽ ngâm nga. Thiên thanh địa bình, nhật tinh nguyệt minh, vạn linh triều cùng, phổ hóa thập phương, nhưỡng dương uẩn âm, ti mệnh cửu mang, khóa phượng siêu thăng, vạn cổ thừa quang.
Trong lúc đám Nguyên Sơn Phỉ vội vàng lục lọi tìm kiếm chỗ tốt thì tiểu đạo sĩ lại bắt đầu cầu kinh siêu độ trên chiến trường thê thảm này. Thanh âm của Từ Ngôn không lớn, thế nhưng nghe 10 phần an bình. Đám oan hồn đang quanh quẩn trên bầu trời cũng bắt đầu yên tĩnh lại. Vừa mới làm thịt một tên xong, rồi lại đến siêu độ. Ngươi làm sao có thể siêu độ được? Trương Hà bị hành động của tiểu đạo sĩ dọa cho hoảng hồn, còn đang ở xa xa lẩm bẩm, hắn là heo hay là sói đây? Có thể ác đến vậy sao? Làm thịt một người mà mắt cũng không chớp lấy một cái. May mắn là đợt này không có đắc tội với hắn, nếu không tối đến hắn cho ta một đao. Rụt cổ lại một cái, bất giác Trương Hà cảm thấy sau lưng lạnh toát. 2 tháng trước, gã nhìn thấy Từ Ngôn giết tên hạ nhân kia xong thì run rẩy cả người. Giết người xong, bản thân hoảng sợ như phát điên mới là phản ứng của người bình thường. Lúc này lại ngược lại, hắn giết người xong sau đó lại siêu độ cho người ta, cái này mới thật sự quỷ dị. Cũng hay là gần hết 3 tháng rồi, Trương Hà thầm nghĩ đợi nhiệm vụ giám sát này kết thúc, chắc chắn gã phải tránh tên tiểu đạo sĩ kia thật xa. Tìm tòi được hơn nửa ngày, đám thi thể vì bị lật qua lật lại mà chiến trường cũng trở nên nồng nặc mùi máu hơn. Ánh mặt trời tối dần, xa xa đã nghe loáng thoáng tiếng sói tru. Từng tốp 5, tốp 3 Nguyên Sơn Phỉ bắt đầu rời khỏi chiến trường, theo đường cũ bỏ lên núi cao. Không lâu sau, trên chiến trường cũng chỉ sót lại vài người sống. Thu hoạch lần này của Trương Hà coi như không tệ, thu được mấy lượng bạc vụn, còn có thêm một thanh cương đao rất tốt. Gã nhìn nhìn trời, rồi gọi vọng ra phía xa, Từ Ngôn, đi thôi, đàn sói sắp đến rồi. Bỏ lại câu đó, Trương Hà xoay người rời đi. Cả buổi trời chui rúc trong đám người chết, gã cũng thấy buồn nôn sắp không chịu nổi, không nhìn Từ Ngôn mà cắm đầu chạy về phía chân núi. Siêu độ nửa ngày, Từ Ngôn đã ngừng tụng niệm kinh văn. Lông mày thanh tú của hắn giật giật, rồi hắn mở mắt ra. Phần cuối của khe núi, ánh chiều tà đã rủ nhau đi xuống, chỉ còn lại đám mây đỏ lửa nơi cuối chân trời. Trên mặt đất, cũng chỉ còn sát khí ảm đạm trải rộng khắp nơi như lúc trước. Hít sâu một hơi, Từ Ngôn đứng dậy. Hắn cũng nên đi, niệm kinh siêu độ nửa ngày, coi như an ủi được phần nào cho đám vong linh chết trận rồi. Thân ảnh nho nhỏ vừa định cất bước, đột nhiên hắn thoáng lảo đảo. Hai hàng mày kiếm của Từ Ngôn nhăn tít lại, một cảm giác đau đớn xuất hiện ở bên mắt trái, tựa như có người nào đó đang dùng dao khoét con mắt này của hắn ra. Một tiếng rên trầm thấp vang lên, Từ Ngôn vô thức muốn che con mắt này lại. Thế nhưng vừa lúc đó, mắt trái của hắn như xuất hiện một vòng xoáy không đáy, còn toàn bộ sát khí nơi khe núi này lại như sông lớn đổ ra biển, ầm ầm tuôn đến. Chương 29, tinh văn trong mắt. Siêu độ cho đám vong linh từ trận xong, Từ Ngôn đang định rời khỏi chiến trường, không nghĩ tới một màn hãi hùng khiếp vía này lại xảy ra. Tất cả sát khí vô biên nơi này đều vọt về phía hắn, chui vào trong mắt trái. Cảm giác đau đớn không những giảm đi, mà còn ngày càng đau nhức kịch liệt hơn. Trong mắt hắn như đang có một ngọn lửa hừng hực thiêu đốt. Từ Ngôn lảo đảo rồi ngửa mặt lên trời, ngã nhào ra đất. Bầu trời trong mắt hắn lúc này cũng đầy quỷ dị, một nửa đỏ thẫm, còn một nửa sáng sủa nắng ráo. Mắt trái hắn phủ đầy huyết sắc, mắt phải lại mù mờ không nhìn rõ ràng. Mù rồi sao? Từ Ngôn cố nén đau đớn kịch liệt, trước khi ngất đi chỉ nghĩ tới một khả năng như vậy. Mắt trái của mình, chỉ sợ mù thật rồi. Mù cũng tốt, ít nhất cũng không phải nhìn thấy mấy thứ đồ vật kỳ kỳ quái quái nữa. Sắc trời dần tối xuống, đám mây cuối cùng biến mất ở tận cuối chân trời, nhường chỗ cho mặt trăng nhô lên, khe núi trở thành một mảnh lờ mờ. Ánh trăng ảm đạm rơi vãi, khe núi lờ mờ lại trở thành một tràng cảnh tu la đầy lạnh lẽo. Đám dã thú bị mùi máu tanh nồng nặc hấp dẫn đến đây bắt đầu xơi tái lấy đám thi thể trên chiến trường này. Chúng nó chính là những người dọn dẹp chiến trường tốt nhất, bởi vì thịt thối nếu để lâu sẽ biến thành ôn dịch, mà ôn dịch không chừng có thể hủy diệt cả một thành trấn, hoặc cả một quốc gia. Tất cả Nguyên Sơn Phỉ đều đã rời khỏi nơi này, không ai để tâm đến một tiểu đạo sĩ còn đang hôn mê trong chiến trường. Bọn họ chính là Sơn Phỉ, đã sớm ném bỏ hai chữ thương xót từ lâu rồi, cho nên càng chẳng có ai thừa hơi đi tìm kiếm một tên hài tử choai choai vừa mới gia nhập Sơn trại cả. Cho dù là Trương Hà, khi đến đỉnh núi, phát hiện Từ Ngôn không đi theo sau cũng không có ý định quay xuống tìm kiếm mà trước hết cứ trở về Sơn trại đã. Mạng người không đáng tiền,
đặc biệt là trong mắt của đám phỉ này. Cơm người chết nửa năm lại có một lần. Không thiếu người đi kiếm chỗ tốt bị những tên binh sĩ gần chết đột nhiên giết chết. Đám Nguyên Sơn phỉ vẫn phải về trại báo cáo kết quả đạt được, rồi giao nộp một nửa vật phẩm của mình cho ba vị đương gia. Kẻ nào trong này cũng đều đang tính toán thu hoạch mình đạt được thế nào. Sống chết của một tiểu đạo sĩ thì ai quan tâm đến chứ? Khoảng cách từ Nguyên Sơn trại đến nơi đóng quân của trấn Tây Quân không quá mức xa xôi. Phi Thiên Ngô Công dám đem sơn trại dựng tại Kỳ Nguyên Sơn chính là vì gã đặt mục tiêu vào cơm người chết nửa năm có một lần này. Chẳng những gã có được ngân lượng, mà chủ yếu nhất là gã có thể từ chiến trường chém giết của biên quân đạt được một lượng lớn vũ khí, thậm chí còn có khôi giáp nữa. Cướp giết đám thương nhân qua lại, không chiếm được vũ khí, cho nên đây mới là nguyên do chính mà Liêu Cửu Minh chiếm lấy Kỳ Nguyên Sơn. Đêm xuống, có thể nghe được thanh âm cắn nuốt của đám dã thú nơi khe núi. Có đám máu thịt nhiều như vậy, đám dã thú cũng không còn quấy nhiễu giành giật nhau nữa. Bầy kền kền hạ xuống đầy mặt đất, bầy sói hoang cũng vây kín lấy khe núi, thậm chí còn ngăn trở toàn bộ con đường nhỏ đi lên đỉnh núi kia. Tiểu đạo sĩ lúc này đang hôn mê giữa chiến trường, không khác với việc đang mê man giữa núi thi thể và biển thú hoang bao nhiêu cả. Tất cả sát khí trong khe núi đều bị mắt trái của Tử Ngôn hấp thụ hết, biến mất không còn sót lại chút nào. Loại dị tượng này cũng là lần đầu tiên Tử Ngôn gặp phải trong bao nhiêu năm nay. Không lâu sau, chừng hơn một canh giờ hôn mê thì tiểu đạo sĩ tỉnh lại. Mắt trái vẫn còn đau đớn nhưng so với lúc kịch liệt nhất thì đã thuyên giảm đi rất nhiều. Vừa tỉnh lại, Tử Ngôn lập che hai mắt lại, một lúc sau mới từ từ mở ra. Quang cảnh trước mắt vô cùng mờ mịt, tựa như tầm mắt bị một tấm lụa mỏng che chắn phía trước. Tử Ngôn không hề động đậy mà cứ lặng lặng nằm yên trong đống thi thể đó. Xem ra hắn vẫn còn chưa bị mù. Chẳng qua chuyện này không quan trọng lắm. Bây giờ hắn đang lo làm sao có thể thoát khỏi đàn thú hoang đang kiếm ăn này. Nếu như đám ăn xác thịt này phát hiện ra con người sống, chỉ sợ chúng nó sẽ kéo tới vây giết mất. Tử Ngôn mở trừng từng hai mắt. Lúc nhìn về bầu trời đêm, hắn thấy được một ngôi sao sáng cách mình rất gần. Không phải là một ngôi sao sáng trên bầu trời, mà chính là hình ngôi sao trong mắt hắn. Ngay khoảnh khắc Tử Ngôn tỉnh táo lại thì mắt trái của hắn đã xuất hiện hình ảnh một ngôi sao bên trong. Hình ảnh này rất mờ, nhưng lại rất chân thật. Một lúc lâu sau thì hình ảnh tinh văn ảm đạm này cũng dần biến mất, cuối cùng không còn sót lại chút tung tích nào nữa. Tử Ngôn nghĩ không ra lý do toàn bộ sát khí trên chiến trường khổng lồ này bị hút vào trong mắt mình. Nếu không nghĩ ra, hắn chỉ có thể cho rằng nguyên nhân là do con mắt quái dị trời sinh của mình mà thôi. Mắt trái của Tử Ngôn có thể nhìn thấy rất nhiều thứ mà người ngoài không nhìn thấy được, cũng có thể nhìn thấy được rất nhiều thứ u linh quỷ quái. Từ lúc còn rất nhỏ, Tử Ngôn vẫn không cách nào phớt lờ được mấy thứ này. Hắn chỉ luôn che lấy mắt trái của mình, cũng đã thử làm một cái bịt mắt. Thậm chí có lúc không thể chịu đựng nổi nữa, hắn còn lấy cây sắt trong đạo quán đâm thẳng vào mắt trái. Hắn muốn móc con mắt khiến hắn sợ hãi kia ra, nhưng không cách nào làm được. Không phải hắn không dám xuống tay, cây sắt đâm mạnh vào mắt trái của hắn lại như đâm vào một khối sắt cứng, thậm chí còn không để lại một vết sẹo nhỏ. Căn bản là không đâm vào nổi. Mắt trái dị dạng khiến Tử Ngôn tập mãi cũng thành quen. Nhưng chuyện mắt trái chủ động thu nạp khí tức đầy quái lạ như hôm nay vẫn là lần đầu tiên hắn gặp phải. Nhẹ nhàng bỏ lên, Tử Ngôn bắt đầu xem xét đường trở về Kỳ Nguyên Sơn. Nếu còn ở đây, chỉ sợ trời chưa sáng hắn đã bị đàn thú ăn tươi rồi, bởi vì lúc này có không ít dã thú dần tụ tập từ hai bên khe núi tiến đến. Cho dù xác người nơi này không ít, thế nhưng nếu thú hoang quá nhiều, cũng không thể đủ cho chúng ăn được. Nơi này lại vốn là một mạch nhánh của dãy núi Vạn Hằng. Kỳ Uyên Hạp này lại nằm giữa hai dãy núi Kỳ Nguyên Sơn và Lâm Uyên Sơn. Dã thú hiển nhiên rất đa dạng. Ánh trăng sáng ngời chợt yếu ớt, mây đen trên bầu trời dần kéo đến. Không thể đợi thêm được nữa. Tử Ngôn nhíu chặt hai hàng mày kiếm, bắt đầu chậm chạp di chuyển về phía chân núi Kỳ Nguyên Sơn, hai tay nắm chặt lấy hai viên đá. Nếu cứ chờ đợi tiếp đến khi đám dã thú ăn xong lớp thi thể bên ngoài thì hắn khó mà thoát đi được. Có một đám sói hoang cách hắn hơn 10 trượng đang cắn xé lấy huyết nhục. Chợt thân thể con sói đầu đàn trong bầy ngẩng mạnh đầu lên, hai lỗ tai sói giật giật. Sói rất nhạy cảm, con sói đầu đàn nhanh chóng phát hiện ra tung tích của Tử Ngôn.
Một tiếng sói chu hung ác vang vọng khắp cả khe núi trong thời điểm ánh trăng sắp bị mây đen che khuất. Ngao ô o o o. Sói đầu đang chu lên kinh động tất cả dã thú. Từng đôi mắt dã thú lớn có nhỏ có, đỏ lập lòe từ trong bóng đêm tĩnh mịch chằm chằm nhìn qua. Tử Ngôn hít một hơi thật sâu, viên đá trong tay phải bay ra, nhanh chóng đánh thẳng vào đầu của sói đầu đàn khiến nó lảo đảo cả người. Đầu sói thiếu chút thì bị xuyên thủng. Ngay khi viên đá bay ra, cả người Tử Ngôn cũng nhún xuống, dồn toàn lực xuống hai chân. Hắn cần phải chạy trốn, chỉ có tránh được đàn thú đuổi giết, bò lên tới đường nhỏ trên kia mới tính là tránh thoát được một kiếp nạn. Công phu phi thạch của Tử Ngôn đích xác tinh xảo, coi như phải đối mặt với mấy con sói đầu đàn hắn cũng không sợ. Thế nhưng lúc này hắn đang đơn độc một mình, lại ở sâu bên trong một biển dã thú, để chạy trốn được tới chân núi chỉ đành trông chờ vào vận khí mà thôi. Bốn phía chợt tối sầm lại, ánh trăng biến mất, khiến cuộc chạy trốn của Tử Ngôn càng thêm không dễ dàng. Trong lòng Tử Ngôn thầm cười khổ một tiếng, có lẽ đến ông trời cũng không muốn giúp đỡ tiểu đạo sĩ hắn đây. Bóng đêm bốn phía xung quanh không cách nào ảnh hưởng tới thị giác bên mắt trái của Tử Ngôn, thế nhưng bóng đêm càng khiến đám dã thú dễ dàng ẩn thân hơn nhiều. Ngay khi ánh trăng vừa biến mất, Tử Ngôn còn nhìn thấy một vài bóng dáng khổng lồ đang có vẻ do dự ở phía xa. Máu tanh trong khe núi không những hấp dẫn vô số dã thú tới đây, còn kéo cả đám yêu vật sống ở trong núi sâu đến. Ngay khi tiểu đạo sĩ xác định được phương hướng, chuẩn bị căng chân chạy như điên thì trên con đường nhỏ của Kỳ Nguyên Sơn, có một bóng đen cũng đang lao xuống. Như gió như chớp lao vọt xuống chân núi, rồi đâm thẳng vào một bầy sói ở lớp bên ngoài. Đám sói hoang lập tức kêu thảm, chạy trốn tán loạn. Tiếng ăn uống khò khè vang lên, vô số thi thể bị tàn phá trong chớp mắt liền biến mất không còn sót lại gì cả. Đến mảnh thi thể cuối cùng cũng bị cái bóng đen sẫm nho nhỏ kia cắn nuốt sạch sẽ. Chương 30, mắt trái cổ quái. Tử Ngôn khi thì bất động, khi thì chạy nhanh như gió để thoát chết, hết chạy bên trái đến lách bên phải, gắng sức tránh đám dã thú, đồng thời nhanh chóng đến gần chân núi. Dù sao với một người sống to xác như thế này, lúc đầu chung quanh đây vì có rất nhiều dã thú nên có thể sẽ không có bao nhiêu dã thú phát giác ra. Nhưng một thời gian trôi qua, đủ loại hung thú hổ báo đã bắt đầu ngửi thấy được khí tức của người sống. Mấy con hắc hổ với thân hình cực lớn bắt đầu di chuyển. Đang chạy nhanh, bước chân Tử Ngôn chợt ngừng lại, cả người nhún xuống, rồi thân thể chợt bất động. Rốt cuộc thì hắn cũng nghe thấy một vài tiếng động quái dị có chút quen thuộc, như thanh âm của tiểu hắc trư lúc đang ăn. Thế nhưng hắn cũng không dám suy nghĩ nhiều, đám mãnh hổ đang xuống đến trước mặt hắn. Hắn còn thấy được một vòng tròn đỏ rõ ràng trong mắt chúng nó. Nhìn thấy vậy, cả người Tử Ngôn lại đột ngột lao lên chạy như điên về phía chân núi cách đó đã không còn xa nữa. Huyết thực không những có thể hấp dẫn dã thú tới, mà còn kéo theo cả đám yêu vật nữa. Trong mắt đám hắc hổ này đều có vòng tròn đỏ như vòng tròn đỏ trong mắt đầu yêu lang tại Lão Phần Sơn lúc trước. Chúng đều là những yêu vật đáng sợ cả. Nếu bị chúng nó bao vây, kết cục thế nào Tử Ngôn thừa biết rõ. Khoảng cách đến chân núi càng ngày càng gần, nhưng nhìn đám yêu hổ đang xúm lại khiến tâm tình Tử Ngôn như chìm sâu xuống vực thẳm. Thân hình của Tử Ngôn thật sự rất linh hoạt, lại tập luyện công phu phi thạch nhiều năm qua khiến thể lực càng kinh người. Thế nhưng đuổi theo sau lưng hắn lúc này không phải là dã thú mà là đám yêu vật đến võ giả tiên thiên còn phải kinh sợ. Nhìn thấy có vật sống đang chạy thoát, vài con hắc hổ lập tức nhào tới, càng lúc càng đuổi sát theo sau. Tử Ngôn nắm chặt viên đá trong tay, hắn không muốn ngồi yên chờ chết. Nếu như toàn lực thi triển công phu phi thạch, có lẽ hắn đánh nát hai đầu mãnh hổ không thành vấn đề gì. Ngay khi hắn muốn nhanh chóng xuất phi thạch ra, thì mấy con hắc hổ sau lưng lại chợt dừng bước. Chẳng những chúng nó thôi không đuổi theo nữa, ngược lại còn quay đầu bỏ chạy. Cách đó hơn vài chục trượng, tràng thanh âm khò khè phát ra càng rõ ràng hơn. Tử Ngôn biết rõ, đây không phải là âm thanh heo đang ăn, mà là âm thanh đám ác điểu đang xé nuốt lấy thi thể. Hắn cũng không nhìn rõ là cái gì đang nằm trong đống thi thể kia, bước chân chưa từng ngừng lại, liên tục nhảy ra vài bước, cuối cùng đã đến con đường nhỏ ở chân núi. Hắn cũng không quay đầu nhìn lại mà leo thẳng một mạch lên núi cao. Chỉ cần yêu hổ không đuổi theo, Tử Ngôn có thể chạy trốn tìm được đường sống. Ngay trong khoảnh khắc Tử Ngôn leo lên ngọn núi kia, thanh âm cắn nuốt khò khè chợt ngừng lại một chút. Một ánh mắt trong bãi thi thể đang nhìn qua,
trong ánh mắt không mang chút hung hãn và sát ý, ngược lại còn có vẻ thân thiết. Sau đó thanh âm khò khè cắn nuốt lại tiếp tục nổi lên. Xung quanh kia nơi truyền ra thanh âm quái dị mà kinh khủng này, lại không có bất kỳ dã thú hay yêu vật bén mảng lại gần. Trên đỉnh núi, tiểu đạo sĩ nằm thở hổn hển trên tảng đá, đang cười cười tự giễu. Mắt trái phát sinh chuyện quái dị, thiếu chút nữa khiến hắn phải để mạng lại trong bụng dã thú. Xem ra mắt trái mình chẳng những có thể nhìn thấy được những thứ kỳ quái, mà còn che giấu vài thứ đến hắn cũng không biết. Trong mắt hắn là có cái gì đây? Suy nghĩ thật lâu nhưng Từ Ngôn cũng không biết trong mắt hắn đang tồn tại thứ gì. Chẳng qua may mắn là lần này nhìn qua lại hữu kinh vô hiểm, hắn cũng nên trở về Nguyên Sơn trại rồi. Cơ hội trốn thoát rất tốt, nhưng lần này Từ Ngôn lại không tính bỏ trốn khỏi đây. Bởi vì tiểu hắc chư của hắn vẫn còn ở trong sơn trại. Tiểu đạo sĩ cùng heo sống nương tựa vào nhau, hắn không nỡ vứt bỏ đồng bọn của mình. Hơn nữa, qua 10 ngày sau, tính ra hắn đã đến Nguyên Sơn trại được 3 tháng. Đến lúc đó không còn ai theo dõi, hắn có thể đơn giản bỏ trốn. Sẽ không có chuyện một đám sơn phỉ đuổi giết một tiểu đạo sĩ không có lấy một xu trong người. Khi hắn quay trở về sơn trại, mây đen cũng dần lui đi, trăng sáng lại hiện ra trên bầu trời. Núi rừng chợt bừng sáng trong trẻo lạnh lẽo. Từ Ngôn vừa xác định phương hướng đi, vừa suy tư về mắt trái quái dị của mình. Một đường đi tới, thế nhưng hắn lại không đi đúng được con đường về Nguyên Sơn trại như lúc trước. Dù sao đây là lần đầu tiên hắn đi lại trong mảnh núi rừng này, không tính là lạc đường, chẳng qua là phải đi xa thêm một đoạn đường nữa. Đi xa hơn một chút so với đường cũ, đối với tiểu đạo sĩ gánh nước suốt ngày thì chút mệt mỏi đó ngược lại không tính là gì. Trăng sáng treo cao, bước chân Từ Ngôn cũng trở nên nhẹ nhàng hơn. Phiền não về mắt trái cũng dần bị hắn ném sang một bên. Đây chính là chỗ tốt của heo đấy, không lo không phiền. Hắn vẫn đi xuyên qua khu rừng này, tốc độ cũng không chậm, chẳng qua là cứ thẳng bước đi tới. Rồi bước chân Từ Ngôn dần chậm chạp lại, cuối cùng dừng lại cạnh một bụi cỏ xanh biếc. Bụi cỏ trước mắt có chút cổ quái, màu xanh biếc khác hẳn với đám cỏ hoang bình thường, khiến người ta nhìn vào có cảm giác đang bừng bừng sinh cơ. Sinh cơ này là ở trong mắt người khác, nhưng lại không giống như những gì mắt Từ Ngôn nhìn thấy. Hắn nhìn thấy từng đám chướng khí dần biến mất sâu trong bên trong bụi cỏ xanh biếc này. Núi hoang này không phải là một vùng ác thủy gì, gần đây cũng không gần với nguồn nước nào. Trong khi thông thường, chướng khí chỉ có ở khu vực đầm lầy, căn bản sẽ không xuất hiện tại một bụi cỏ. Nếu bụi cỏ xuất hiện chướng khí, chỉ có thể nói rõ một điểm. Có một lượng lớn độc trùng đang nghỉ ngơi tại bên dưới đám hoa cỏ màu xanh này. Cẩn thận từng ly từng tí ngồi xổm người xuống, Từ Ngôn bắt đầu tìm kiếm dọc theo phía ngoài cùng của bụi cỏ. Đến khi hắn lật một tảng đá lên thì một con rết dài hơn 1 thước đột ngột chạy ra. 1 thước bằng 0,33 mét hoang tắc. Từ Ngôn bèn đè lấy đầu con rết này, rồi đưa tay kẹp chặt lấy cổ nó. Hắn dễ dàng bắt được con rết, rồi tự mình lẩm bẩm, một con thiên long thật lớn à. Phơi khô sẽ thành một vị dược tải rất tốt. Tay cầm con rết không chút xây xước, hắn mặc kệ cho con rết phun loạn nọc độc ra xung quanh, dù sao thì cũng không găm vào tay hắn được. Con rết còn được gọi là thiên long, thật sự là một loại dược tải. Hơn nữa rết càng lớn thì dược tính lại càng mạnh. Lão đạo sĩ Thừa Vân Quan hiểu về y lý, cho nên dân chúng Lâm Sơn Trấn mỗi lần đau đầu nhức óc đều đến nhờ Từ Đạo Viễn xem bệnh cho. Từ Ngôn đi theo sư phó nhiều năm, không nói tới chuyện danh y gì đó nhưng phần lớn y lý hắn đều hiểu đầy đủ, cũng từng bắt không ít con rết kiểu này. Sau khi bỏ con rết to này vào trong túi tiền tùy thân, Từ Ngôn nhìn vào bụi cỏ xanh biếc, vỏ đầu, tinh ngô thảo nhiều như vậy, không phải có người cố ý trồng ra chứ. Từ Ngôn cũng nhận ra loại dược liệu tên tinh ngô thảo. Đặc tính của loại dược thảo này là tản mát ra một mùi tanh cực nhạt, người thường hầu như không ngửi thấy, dã thú cũng không thích. Nhưng mùi này lại có khả năng hấp dẫn các loại độc trùng như bò cạp, rết độc. Bình thường khi hắn lên núi, nếu nhìn thấy tinh ngô thảo thì sẽ tìm quanh bụi cỏ một vòng, nhất định có thể bắt được rết hoặc bò cạp độc. Tinh ngô thảo không đáng tiền, thế nhưng rết và bò cạp độc nếu phơi khô, đem bán lại được tiền. Bắt con rết lớn này chẳng qua là hắn thuận tay mà làm, nhưng lại khiến trong lòng hắn nổi lên nghi ngờ. Mảng tinh ngô thảo ở đây nhìn rất ngay ngắn không giống mấy loại tinh ngô thảo mọc dại mà hắn từng nhìn thấy không ít trên Lão Phần Sơn.
Phần lớn đám chúng nó nằm rải rác đông một đám, tây một bụi chứ tuyệt nhiên không có được một mảng tinh ngô thảo lớn mà ngay ngắn như vậy. Nếu như nói không có người cố tình trồng, ngược lại Từ Ngôn khó mà tin. Chẳng lẽ trong Nguyên Sơn trại có người hiểu được y lý? Từ Ngôn gãi gãi đầu. Hắn ở trong Nguyên Sơn trại hơn 2 tháng, ngoại trừ đám sơn phỉ tàn nhẫn rất thích chém giết ra thì hoàn toàn không phát hiện có đại phu trong đó. Sâu bên trong bụi cỏ, chắc chắn có thêm nhiều rết và bò cạp độc nữa. Chẳng qua Từ Ngôn không muốn bắt hết chúng nó. Dù sao những thứ này cũng đều là kịch độc, không cẩn thận bị cắn chúng rất phiền phức. Rời khỏi bụi tinh ngô thảo, Từ Ngôn lại tiếp tục chạy qua chừng vài dặm đường núi, cuối cùng cũng về được tới Nguyên Sơn trại. Một mình hắn đi vào vườn rau xanh, thẳng đến chuồng heo. Hắn muốn kể cho Tiểu Hắc Trư mấy việc quái lạ phát sinh ngày hôm nay. Đây là thói quen của hắn. Mỗi khi thấy chuyện gì ly kỳ cổ quái, sáng đó hắn đều rất thích kể cho Tiểu Hắc Trư nghe. Hắn cho rằng Tiểu Hắc chắc chắn nghe hiểu được. Bởi vì bọn họ là đồng loại. Sau nửa đêm, lúc này heo đã sớm ngủ say như chết. Nguyên Sơn trại cũng nuôi không ít heo nhà. Tiếng ngày khò khè liên miên không dứt vang khắp cả vườn rau. Đến gần chuồng heo, Từ Ngôn mượn ánh trăng tìm kiếm thân ảnh Tiểu Hắc. Cả đám heo ở đây đều là heo nhà, chỉ có Tiểu Hắc là heo rừng nên rất dễ nhận ra. Quét mắt qua chuồng heo vài lần, hai hàng mày kiếm của Từ Ngôn nhíu dần lại. Vẻ dữ tợn trong mắt dần hiện lên, hai tay hắn siết chặt lại. Đầu ma quỷ bị khóa kín trong lòng hắn lại lần nữa xuất hiện dấu hiệu được buông lỏng. Cái loại cảm giác thô bạo chỉ xuất hiện vào thời điểm sư phụ mất đi. Không ngờ 2 tháng sau lại xuất hiện trong lòng hắn thêm một lần nữa. Mà cũng chỉ bởi một nguyên nhân. Không nhìn thấy Tiểu Hắc của hắn nữa. Chương 31, siêu độ sau núi. Nửa đêm trong sơn trại thỉnh thoảng truyền ra vài tiếng ngáy. Tìm tòi trên chiến trường một ngày, ai cũng cảm thấy mệt mỏi rã rời. Cho nên sau khi phân ra một nửa thu hoạch đưa đến cho 3 vị đương gia thì cả đám đã sớm ôm tiền bạc của mình mà say mê ngủ. Đã có tiền, có thể tiêu xài tiếp được rồi. Trương Hà trở mình, khác với mấy tên Nguyên Sơn phỉ kia, gã không ôm theo bọc tiền giấu trên thắt lưng mà ngủ. Những tên khác chỉ cần cướp được tiền bạc thì sẽ tiêu xài thoải mái, nhưng Trương Hà lại đem giấu một phần tiền của mình đi, để dành ngày sau làm vốn liếng khi rời khỏi Nguyên Sơn. Trước khi gia nhập Nguyên Sơn trại, gã vốn là một tiên sinh phòng thu chi. Đầu bếp chẳng qua là nghề phụ, tính toán xài tiền như thế nào mới là nghề chính của gã. Ánh trăng chiếu qua cửa sổ, Trương Hà chợt cảm thấy chướng bụng bèn mơ mơ màng màng bước xuống đất, chuẩn bị đi tiểu. Hai mắt nhập nhèm buồn ngủ vừa mới mở ra thì đã nhìn thấy một bóng người không biết đã đứng đó từ bao giờ. Thiếu chút nữa lần này gã bị hù chết. Ai? Còn tưởng là ác quỷ đòi mạng. Tóc gáy Trương Hà dựng đứng lên. Nhờ ánh trăng, gã nhận ra là Tiểu đạo sĩ. Hồn phách mới trở về như cũ. Vừa định mở miệng mắng chửi một câu thì đối phương đã hỏi trước rồi. Giọng nói của hắn trong trẻo nhưng lại lạnh lùng, khiến trong lòng người khác lạnh lẽo. Cơm tối là ăn thịt heo hả? Thịt heo? Thịt heo cái gì? Trương Hà vừa bị dọa sợ run người. Nhưng nhớ tới lúc chiều Tiểu đạo sĩ vừa làm thịt một tên quân sĩ nơi khe núi, câu mắng chửi chưa ra khỏi miệng đã bị gã nén lại. Cơm tối là ăn thịt heo hả? Từ Ngôn hỏi lại lần nữa, giọng nói rất bình tĩnh đầy quỷ dị. Ánh trăng sáng trong veo, sắc mặt Tiểu đạo sĩ trong trẻo nhưng lạnh lùng âm trầm. Không nhìn thấy Tiểu Hắc Trư nữa, chỉ có một khả năng là nó đã bị giết thịt ăn rồi. Tuy nói chỉ là một con heo, thế nhưng nó cũng là một người bạn chơi với hắn từ nhỏ tới giờ. Trong lòng Từ Ngôn, Tiểu Hắc Trư cũng giống đám đồng bạn Tiểu Hoa, Thiết Trụ kia. Nếu đám sơn phỉ này dám ăn heo của hắn, chắc chắn hắn sẽ ăn toàn bộ đám Nguyên Sơn phỉ này. Ăn mì sợi thôi, mệt dã cả ngày trời, làm gì còn sức nấu thịt cho bọn hắn. Trương Hà mang giày rồi bước ra ngoài. Gã không nhìn thấy được sắc mặt Từ Ngôn, còn tưởng hắn vừa mới về nên chưa ăn cơm. Nói, trong nồi lớn còn thừa đấy, đói thì ngươi tự lấy ăn đi. Nhìn Trương Hà đẩy cửa bước ra ngoài, sắc mặt Từ Ngôn khá lên không ít. Đã trễ nên không làm thịt heo ăn cơm. Tiểu Hắc có lẽ không có việc gì mới đúng, chắc lại chạy ra khỏi chuồng heo rồi. Đối với việc heo chạy ra khỏi chuồng, Từ Ngôn lại không lo lắng gì cả. Khi còn ở Thừa Vân Quan, Tiểu Hắc cũng thường xuyên chạy loạn đi mất, sau cả buổi mới chịu mò về. Dù sao nó không phải là heo nhà,
coi như người trong trấn có muốn cũng khó mà bắt được nó đấy. Để nguyên quần áo nằm xuống, Từ Ngôn thở nhẹ ra một hơi. Hắn ngẫm nghĩ có khi Tiểu Hắc chưa nên trốn vào trong núi sâu, không trở về nữa là tốt nhất. Dù sao nơi này là trại phỉ, không phải là Lâm Sơn trấn. Heo rừng thì nên sinh sống trong núi sâu mới phải. Một đêm không có gì để nói. Sáng hôm sau, khi ánh mặt trời vừa lên thì Từ Ngôn đã dậy rồi. Hắn vẫn bận rộn ở khu nhà bếp như lúc trước. Khiến hắn vui vẻ là Tiểu Hắc không biết đã trở về từ lúc nào rồi. Vẫn cứ khò khè đòi Từ Ngôn cho ăn ở trong chuồng như trước. Ngươi là heo rừng nha, về trong rừng sâu không tốt sao? Khò khè. Được rồi, qua một đoạn thời gian nữa thì chúng ta cùng đi. Từ Ngôn vừa cho heo ăn, vừa nói qua, ăn thêm nữa không? Ăn thế nào mà mãi cũng không lớn. Ồ! Đổ thức ăn vào đầy máng, Từ Ngôn tò mò nhìn chăm chăm vào Tiểu Hắc Trư. Mới một ngày không nhìn lại, hình như Tiểu Hắc có lớn thêm một chút, ít nhất chắc nặng thêm khoảng 1 cân thịt. Người khác không nhận ra thay đổi nhỏ như vậy, nhưng Từ Ngôn thường hay ở chung với nó. Tiểu Hắc Trư mập lên bao nhiêu hắn liếc mắt là nhận ra được. Chẳng lẽ thức ăn ở Nguyên Sơn trại ngon hơn sao? Từ Ngôn nghi ngờ gãi đầu. Sau đó hắn nở nụ cười ngây ngô, vậy ngươi ăn nhiều thêm một chút. Ngươi lớn hơn thì ta cũng có thể cưỡi heo mà đi được rồi. Hắc hắc. Từ sau chuyến đi đến Kỳ Uyên Hạp, số lượng sơn phỉ trong Nguyên Sơn trại cũng thưa thớt hơn. Từng top 5, top 3 sơn phỉ thỉnh thoảng lại rời núi đi đến những thành trấn gần đó tiêu xài một trận. Lúc trở lại thường mang đầy mùi rượu nồng nặc khắp người, có kẻ thì mắt đầy tơ máu do bị thua bạc hết tiền. Tiểu đạo sĩ chất phác hàng ngày vẫn cứ bận rộn với công việc tại khu bếp, nếu không thì cũng ở ngoài vườn rau. Đám phỉ Nguyên Sơn trại cũng đã quen thuộc tính tình cần cù mà khờ ngốc của tiểu đạo sĩ. Ngoại trừ ngẫu nhiên đầu độc thêm cho tiểu đạo sĩ tuổi choai choai khờ ngốc, thì gần như toàn bộ việc vặt trong khu nhà bếp đều được giao cho Từ Ngôn. Ai bảo hắn là một tên khờ ngốc cơ chứ, mà lại còn là một tên khờ ngốc yêu làm việc. Sáng sớm ngày hôm sau, khi Từ Ngôn đang hái rau ngoài vườn chuẩn bị cho bữa cơm thì Mai Tam Nương lại xuất hiện lần nữa. Hàng ngày vị áp trại phu nhân đều tự mình hái rau ăn, cũng đã sớm quen thuộc với mặt mũi của tiểu đạo sĩ Từ Ngôn. Bình thường, Mai Tam Nương hái rau đều tiện thể trêu chọc tên đần độn Từ Ngôn hắn một phen. Chẳng qua, lúc này vẻ mặt nàng đầy trịnh trọng, còn có chút trầm mặc nữa. Tiểu đạo sĩ, hôm nay là ngày giỗ của đệ đệ ta, ngươi nói xem cần phải chuẩn bị thứ gì? Hôm nay Mai Tam Nương mặc một bộ đồ tơ trắng, vẻ mặt bình lặng không chút son phấn trang điểm, không mang theo rổ rau mà chỉ cầm theo một cái khăn trắng. Sau khi vào vườn rau, nàng đi thẳng tới trước mặt Từ Ngôn hỏi. Biết được hôm nay là ngày giỗ của đệ đệ Mai Tam Nương, Từ Ngôn bèn chắp hai tay lên, thành tâm là được, thắp thêm 3 nén nhang là đủ rồi. Được, đi theo ta. Mai Tam Nương có chút bất ngờ. Nàng đã chuẩn bị xong rất nhiều vàng mã nhang rượu, nhưng đối phương đã nói chỉ cần thắp 3 nén nhang là đủ thì nàng cũng không xách theo nhiều thứ theo, chỉ quay người tiến về phía sau núi. Rửa tay sạch sẽ, Từ Ngôn đưa mắt nhìn qua Trương Hà đang giả vờ bận rộn ở phía bên kia vườn rau. Ngươi đi đi, mấy chuyện vặt kia hôm nay giao cho ta. Phân phó của phu nhân chính là thánh chỉ. Trương Hà bên cạnh cong lưng xuống nói, phu nhân đi thong thả. Đừng nói là kỳ hạn 3 tháng đã sắp tới, dù Từ Ngôn chỉ vừa mới tới nhưng đã có phu nhân mở miệng, gã cũng không dám ngăn cản. Ở Nguyên Sơn trại này, đôi khi lời nói của Mai Tam Nương còn có trọng lượng hơn của hai vị nhị tam đương gia nữa. Sau khi rời khỏi nhà bếp, Từ Ngôn đi theo Mai Tam Nương đến một khu đất trống phía sau núi. Trên bãi đất trống đó có một ngôi mộ, không có bia đá, nhìn qua có chút hoang vu, xung quanh lại không có lấy một cọng cỏ dại mọc, xem ra thường xuyên có người săn sóc nơi này. Trên đường đi, Mai Tam Nương vẫn cứ luôn trầm mặc không nói gì. Từ Ngôn không nhìn thấy vẻ mặt nàng nhưng vẫn cảm giác được một cỗ oán khí bị kìm nén đã lâu rồi. Khi đến trước ngôi mộ, Từ Ngôn đón lấy 3 nén nhang đối phương mang theo rồi đốt lên. Hắn đưa hai tay cắm nén nhang trước ngôi mộ, sau đó chỉnh trang y phục, chắp tay lại bắt đầu tụng kinh siêu độ. Người trong mộ đã chết nhiều năm nên loại siêu độ này cũng không cần quá cầu kỳ, bởi vì thời gian có thể làm phai mờ hết thảy, kể cả oán niệm của người đã chết. Siêu độ gần nửa này, Từ Ngôn vẫn luôn giữ vẻ mặt trang trọng. Sau khi kết thúc, hắn đứng dậy tế thêm lần nữa,
mới nhìn thấy đôi mắt phượng của Mai Tam Nương đã đỏ lên, hơn nữa trong đôi mắt xinh đẹp kia còn có một hận ý sâu đậm. Nhang thắp cũng đã cháy hết, dường như Mai Tam Nương vẫn còn chìm đắm trong hồi ức thống khổ kia mà như tự nói với bản thân mình. 5 năm trước, ta thay mặt gia đình đến Phổ Quốc mua dược liệu, thấy Tiểu Thành quấn lấy ta đòi đi theo cho biết. Biên cảnh hai nước không dễ qua lại nhưng ta đã đi nhiều lần rồi. Lúc đó Kỳ Nguyên Sơn vốn cũng không có sơn phỉ. Ta không đành lòng nhìn thấy Tiểu Thành khóc lóc như vậy, nên mới lén người nhà mang nó theo. Không nghĩ tới, cuối cùng nó không còn trở về được. Tiểu Thành mà Mai Tam Nương nhắc đến chính là đệ đệ ruột của nàng. 5 năm trước theo tỷ tỷ đi ra ngoài, năm đó mới chỉ gần 11 tuổi. Một lần đi buôn bán, thiếu niên nho nhỏ ấy đã yên giấc ngàn thu dưới lòng đất sâu. Mai Tam Nương đứng trước ngôi mộ, thấp giọng kể, hòa lẫn trong đó là hối hận nồng đậm. Tử Ngôn yên tĩnh đứng bên cạnh lắng nghe. Thời điểm như đang an ủi vong hồn người thân này, hắn chắc chắn không nói chen vào cái gì đấy. Lẩm bẩm thấp giọng như khóc như kể một hồi lâu, hai tay Mai Tam Nương đã cào sâu vào trong đất, sắc mặt chẳng những âm trầm dọa người mà sâu trong ánh mắt còn dần hiện lên vẻ hung lệ. Lúc này nhìn nàng rất giống với những vong hồn chết trận trên chiến trường kia, cũng mang theo sự không cam lòng và thù hận. Bọn họ vất vưởng nơi chiến trường, rất lâu cũng không tiêu tán đi được. Từ bi, từ bi. Tử Ngôn khẽ nhíu mày, chắp hai tay lại, miệng niệm lên thanh âm từ bi, nói, người chết không thể sống lại, thí chủ nén bi thương. Dường như bị thanh âm từ bi này làm cho bừng tỉnh lại, Mai Tam Nương hít sâu một hơi rồi buông đất cát trong nắm tay ra. Nàng chậm rãi đứng dậy, phủi phủi đất bụi trên hai tay. Tử Ngôn còn nhìn thấy trên hai bàn tay của đối phương có rất nhiều vết sẹo nhỏ tựa như vết muỗi chích trong khi ngủ. Nếu như Tiểu Thành còn sống, chắc cũng xấp xỉ tuổi ngươi. Nữ tử khôi phục lại vẻ quyến rũ như vốn có. Nàng nhìn Tiểu đạo sĩ một lúc, đột nhiên là một hành động rất quái dị. Hai tay nàng dang rộng ra, rồi ôm lấy Tiểu đạo sĩ vào ngực. Tiểu đạo sĩ kinh ngạc, chỉ còn biết trợn to hai mắt, miệng hắn đã bị một khu vực mềm mại chặn kín lấy, đến hít thở cũng không được. Chương 32, Tam tỷ. Tiểu đạo sĩ, sau này đừng gọi ta là thí chủ, gọi là Tam tỷ được rồi. Mai Tam Nương ôm chặt hắn một chập rồi mới buông lỏng hai tay ra. Lúc nàng quay người đi, nơi khóe mắt vẫn vương lấy hai vệt nước mắt. Nhìn tiểu đạo sĩ này, nàng như nhìn thấy được đệ đệ của mình, đồng thời khơi lên trong lòng câu chuyện cũ đầy thương tâm. Thế nhưng nàng cũng nhanh chóng chuyển sang chuyện trò vui vẻ. Trên đường về, nhìn tiểu đạo sĩ bị trêu đến đỏ gay cả mặt mày khiến tâm tình nàng đỡ hơn không ít. Có điều hận ý sâu trong ánh mắt đã bị gạt qua một bên lại không cách nào hoàn toàn biến mất được. Tử Ngôn từ sau núi trở về khu nhà bếp đã quá trưa. Mấy tên đầu bếp cũng biết Tử Ngôn bị phu nhân sai đi siêu độ vong hồn nên cũng không ai nói thêm gì, chỉ có ánh mắt là mang đầy bất thiện. Đám đầu bếp vốn đã quen việc để Tử Ngôn làm cu li, đã rất lâu không phải làm mấy việc lặt vặt nhưng bữa nay lại phải nấu nước bổ củi. Tuy cả đám ngoài miệng không nói gì, thế nhưng đều đang mắng chửi trong bụng. Mắng chửi tên đạo sĩ này trở về thật đúng lúc, lựa lúc làm xong hết mọi việc rồi mới trở về. Tử Ngôn, tối nay ngươi chuẩn bị cơm tối đi, làm thịt một con heo. Tên đầu bếp béo liếc nhìn Tử Ngôn, nói, ngày mai rời núi, nghe nói có mối làm ăn lớn. Đại đương gia phân phó rồi, hôm nay để các huynh đệ ăn no, ngày mai mới làm tốt được mọi việc. Nghe tên đầu bếp béo sai Tử Ngôn làm thịt heo, tên đầu bếp gầy ốm bên cạnh lập tức cao hứng, lần nào thịt heo cũng do ta làm, hôm nay được nhàn rỗi một bữa rồi à, ha ha ha. Đạo sĩ làm thịt heo, chuyện này mới lạ. Tử Ngôn, khi nào động thủ vậy? Để chúng ta còn biết nhìn xem cho vui chứ. Lúc bình thường, tên gầy trong nhà bếp này đều là người mổ heo, nghe nói xuất thân trước kia của gã là một tên đồ tể. Hơn nữa, Tử Ngôn vốn chỉ là một kẻ chuyên chạy việc lặt vặt, giết mổ heo lại rất khó đấy. Nếu một đao đâm vào không giết chết được heo, nó đau đớn sẽ giãy nảy điên loạn cả lên. Heo nhà được nuôi trong chuồng heo phía sau khu nhà bếp, mỗi con đều nặng 100-200 cân. Lần này Tử Ngôn không chật vật thì cũng bị thương, còn mấy tên khác chỉ biết đứng bên chế giễu, không ai dỗi hơi mà giúp hắn. Chỉ là làm mấy việc vặt trong gần một buổi mà thôi. Thế nhưng trong lòng đám đầu bếp này vẫn sinh lòng bất mãn, oán hận, đều muốn nhân cơ hội trừng phạt tên tiểu đạo sĩ Tử Ngôn này một trận. Tử Ngôn đang bận rộn rửa một chậu chén lớn. Hắn cũng ngẩng đầu lên, cười ngây ngô lộ ra hàm răng trắng bóng. Được,
rửa đám bát đĩa này xong, ta đi làm thịt heo. Nhìn hắn ngốc như vậy mà còn đòi mổ heo sao? Làm như ai cũng có thể mổ heo được ấy. Mấy tên đầu bếp phía xa nhỏ giọng lẩm bẩm, trong mắt đầy vui vẻ mong ngóng xem kịch vui. Một khi heo còn chưa chết, hắn sẽ bị heo liều chết kéo theo cho xem. Hừ, ngu đần còn hơn heo. Người nói cái gì vậy? Làm gì có người nào ngu hơn heo được, cùng lắm là ngu như heo mà thôi. Ha ha, đúng, tiểu đạo sĩ này ngu như heo. Ha ha ha. Đám đầu bếp đều đang cười cợt, thanh âm không lớn nhưng cả khu bếp đều nghe thấy rõ ràng. Bọn họ cũng không lo ngại Từ Ngôn nghe thấy. Hơn 2 tháng ở đây, đám đầu bếp đều biết tiểu đạo sĩ này rất dễ bắt nạt, hắn chỉ cười hề hề mà thôi. Rảnh rỗi trêu chọc Từ Ngôn đã trở thành chuyện bình thường với bọn họ rồi. Trương Hà đang cắt hành lá bên cạnh nhìn cảnh náo nhiệt mà muốn đau hết cả đại não. Trước kia, thỉnh thoảng gã vẫn cùng đám đầu bếp trêu chọc Từ Ngôn một phen. Từ khi nhìn thấy bộ dạng Từ Ngôn giết người ở chiến trường khe núi lần trước, Trương Hà không bao giờ dám cười nhạo Từ Ngôn nữa. Gã luôn có một ảo giác rằng tiểu đạo sĩ nhìn qua luôn khờ ngốc, nhưng nếu như đã hạ thủ chỉ sợ còn tàn nhẫn hơn tất cả mọi người trong Nguyên Sơn trại này. Cảnh Từ Ngôn giết người chỉ có Trương Hà nhìn thấy mà thôi. Đám đầu bếp còn lại còn đang ở bên ngoài rìa chiến trường, không ai lại rảnh rỗi tiến vào trung tâm chiến trường nên không thấy được cảnh đó. Trừ hắn ra, chỉ có mấy tên sơn phỉ khác nhìn thấy Từ Ngôn giết người. Về sau thì mấy kẻ đó cũng nhanh chóng quên mất, bởi không ai cho rằng một tiểu đạo sĩ lại là một đầu bếp giết một tên quân sĩ gần chết là chuyện to tát. Nghe đám đầu bếp cười cợt, Từ Ngôn vẫn cứ cười a a như trước. Chẳng qua tâm tư của hắn không đặt trên người đám đầu bếp này, mà đang nghĩ tới mùi hương nhẹ trên người Mai Tam Nương. Bình thường ngày nào Mai Tam Nương cũng đến vườn rau khu nhà bếp hái rau, chẳng qua không ai dám đến gần vị áp trại phu nhân này, càng không có ai dám trêu chọc Mai Tam Nương. Nữ nhân của đại đương gia, kẻ nào chán sống mới dám sáp đến gần. Chỉ cần Mai Tam Nương bước vào khu vực bếp núc, đám đầu bếp đã nhanh chân trốn ra xa tựa như chạy trốn một trận ôn dịch. Tuổi Từ Ngôn còn nhỏ, nên không có nhiều khái niệm về nữ nhân. Hắn đang đăm chiêu thứ mùi hương, là mùi của thảo dược trên người nàng. Lúc theo Mai Tam Nương ra Hậu Sơn làm siêu độ, Từ Ngôn cách đối phương không xa, đôi khi còn kề vai mà đi. Cho nên hắn có thể ngửi thấy được một mùi dược thảo nhàn nhạt trên người nữ nhân này. Đó là mùi của tinh ngô thảo. Lúc trở về từ Kỳ Uyên Hạp, Từ Ngôn có đi qua một mảng cỏ tinh ngô thảo rất lớn, còn bắt được một con rết to. Lúc đó, hắn cũng nghi ngờ có người trồng mảng tinh ngô thảo này. Hôm nay lại ngửi thấy mùi của tinh ngô thảo trên người Mai Tam Nương, còn nghe được đối phương kể chuyện nhà nàng buôn bán dược liệu, chuyện 5 năm trước nàng cùng đệ đệ ra ngoài là vì đến Phổ Quốc thu mua dược liệu. Tập hợp toàn bộ những manh mối này lại, cơ bản là Từ Ngôn đã đoán ra được đáp án. Mảng tinh ngô thảo trên núi kia là do Mai Tam Nương trồng. Chẳng lẽ nàng muốn trả thù đám Nguyên Sơn phỉ này? Rửa xong đống bát đũa, Từ Ngôn đi ra khỏi phòng, vừa đi thẳng tới chuồng heo vừa bận rộn suy nghĩ. Tinh ngô thảo có thể hấp dẫn đám độc trùng như rết độc và bò cạp độc tới. Nếu bắt đám độc trùng này thu thập chất độc thì quả thật có cơ hội giết chết người. Nhưng mùi nọc độc của đám rết độc và bò cạp độc rất dễ nhận ra. Hơn nữa để càng lâu thì hiệu lực cũng dần tiêu biến hết. Từ Ngôn thật sự không nghĩ ra được, coi như Mai Tam Nương có thể thu được đầy đủ nọc độc, thì làm sao nàng thành công hạ độc trước mặt một võ giả tiên thiên như Phi Thiên Ngô Công. Chẳng lẽ khiến người khác có thể ăn một chén cơm có mùi tanh hôi xộc thẳng lên mũi, hay uống một chén rượu gạo nồng nặc mùi tanh hôi? Chất độc của một vật sống rất khó che giấu được. Là một biện pháp ngu ngốc. Dùng giết độc, bò cạp độc, chi bằng dùng độc của chính tinh ngô thảo. Từ Ngôn lầm bầm lầu bầu mở cánh cửa chuồng heo, nắm lấy tai một con heo mập trong chuồng lôi ra ngoài. Heo không đi, hắn đành dùng hết sức kéo ra. Bộ dạng càng thêm ngốc nghếch khiến đám đầu bếp phía xa bật cười ha hả. Vất vả lắm hắn mới lôi được con heo mập này ra khỏi chuồng. Từ Ngôn đưa tay xoa xoa mồ hôi trên trán, rồi tìm một sợi thừng trói con heo này vào một gốc cây. Dây thừng lỏng thòng lỏng lẻo, nói là trói nhưng thật ra lại giống như buộc vào gốc cây thì đúng hơn. Cũng may đám heo nhà được cho ăn no, heo mập này chỉ cúi đầu hừ hừ vòng quanh gốc cây tìm đồ ăn. Hắn đang mổ heo hay đang chăn heo đây? Ngu xuẩn đến chết mất thôi, ha ha ha. Xem trò vui đi nào,
Đợi tí nữa ta xem hắn bị đầu heo đá bay thế nào. Heo đá đạo sĩ, ha ha ha, coi như gãy tay hay quẻ chân cũng không sao, miễn sao đừng bị đá tới chết là được. Hắn mà chết thì ai làm việc lặt vặt chứ? Còn không cần tới dao nhọn mà cầm liêm đao. Thật ngu ngốc quá rồi. Đám đầu bếp vừa xem trò vui, vừa toe toét cười nhạo nhìn Từ Ngôn cầm thanh liêm đao đi ra. Tên đầu bếp chuyên chịu trách nhiệm mổ heo thì càng mắng ầm lên. Mổ heo trước tiên cần phải dùng dao nhọn đâm một nhát chí mạng vào mạch máu, sau đó hứng hết máu phun ra ngoài, làm gì có chuyện cầm liêm đao chặt đấy. Đám đầu bếp càng xúm đến gần xem, còn Trương Hà thì lại càng đứng cách ra xa. Trong khoảng thời gian này gã đã sớm quyết định cố gắng tránh tiểu đạo sĩ khở ngốc kia càng xa càng tốt. Liêm đao cũng bị Từ Ngôn buộc trên một nhánh cây, cũng lòng thòng lỏng lẻo như vậy, còn có thể di chuyển lên xuống được nữa. Đầu mũi đao có một cái lỗ nhỏ dùng để treo trên tường, lúc này được Từ Ngôn xỏ một cây sắt xuyên qua. Tay cầm lấy hai đầu cây sắt, bộ dáng Từ Ngôn lúc này tựa như một người đang căn lưỡi cày cày ruộng. Chẳng qua, ngay dưới lưỡi liêm đao này, lại vừa vặn trúng ngay gáy của con heo. Mới lạ hắn đang cày ruộng hay đang mổ heo đây? Liêm đao mổ heo, chỉ có óc heo mới nghĩ ra được cái chủ ý đó. Xem trò vui đi, đợi lát nữa coi đạo sĩ ngu xuẩn bị đá bay đi. Từng tên đầu bếp vây quanh theo dõi đang hào hứng bừng bừng, kể vai sát cánh, chờ đến cảnh tiểu đạo sĩ lúng túng thế nào. Còn vẻ mặt tên Ngô đầu bếp đứng đối diện đầy xem thường, miệng đã nhếch lên tới trời rồi. Nắm lấy đường đao ngay gáy của heo, Từ Ngôn quay đầu cười cười với đám đầu bếp, hàm răng trắng bóc lộ ra càng làm tăng thêm vẻ đần độn của hắn. Một khắc sau, hắn đột nhiên vận sức nâng hai đầu thanh sắt lên, lưỡi đao lóe sáng dưới ánh mặt trời, trong cái cười nhạo của đám đầu bếp chợt bổ xuống. Huyết quang ngút trời. Thật sự không phải hắn mổ heo, mà là đang chặt đầu. Chương 33, mổ heo. Phốc, liêm đao rơi xuống chém thẳng vào đầu heo. Dưới một đao này, nửa cái cần cổ của heo mập bị đứt ra, máu huyết phun đầy đất. Đột nhiên bị trọng thương là điều heo mập vốn không nghĩ tới. Đau đớn kịch liệt khiến bốn chân nó theo bản năng mà cua cảo loạn xạ bỏ chạy. Thế nhưng phương pháp chém một đao này của Từ Ngôn là mượn lực đánh xuống, hơn nữa góc chém lại từ trên cao bổ xuống, đập mạnh heo mập xuống dưới mặt đất. Cho nên heo mập có giãy giụa cỡ nào, cũng không thể lập tức đứng lên được. Ngay lúc đầu heo này vừa mới đứng dậy, thì đao thứ hai của Từ Ngôn lại đập xuống lần nữa. Phốc, phốc, ba đao liên tiếp chém xuống, đầu heo lăn ra. Máu me từ cổ heo phun xối xả, bắn đầy lên người của mấy tên đầu bếp đang bu coi xung quanh. Chưa hết, con heo mập bị chặt đầu, cái đầu lăn ra, nhưng thân thể heo vẫn còn co giật theo phản xạ, bốn cẳng chân cào mạnh rồi phút chốc sau đã lao ra ngoài. Nó xông thẳng đến tên đầu bếp béo đứng ở phía trước. Đối mặt với công kích của cái thân thể heo không đầu, tên đầu bếp béo chợt ngây ngốc. Gã là đầu bếp, mấy chuyện mổ heo gã nhìn đã chán chê, nhưng chưa bao giờ thấy qua cái cảnh chặt đứt rời đầu heo như vậy đấy. Nhìn thấy thân heo không đầu vọt tới, tên đầu bếp béo bị cảnh tượng kinh khủng này dọa té ngã ra. Mà thân heo cũng chỉ lao đi được vài bước là rầm rầm té ngã xuống dưới chân tên đầu bếp béo, máu heo phun đầy mặt gã. Bị dọa đến mức phải hét to lên một tiếng, tên đầu bếp béo vội vàng bỏ dậy, nhanh chóng chạy trốn ra xa. Gã đã bị dọa sợ thật rồi. Mổ heo mà cũng có thể giết được ra máu me đến khủng bố như vậy. Tên đạo sĩ này là quá ngu xuẩn hay hắn cố ý làm ra như vậy? Từng tên đầu bếp đều nhìn chăm chăm tiểu đạo sĩ. Từ Ngôn không chút quan tâm mà chỉ gãi gãi đầu, nói, ta chưa từng mổ heo qua. Nghe nói giết chết trọng phạm dùng cách chém đầu, giết heo cũng có thể chém đầu mà. So sánh heo và trọng phạm với nhau, chỉ có tên ngu xuẩn này mới có thể nghĩ ra được. Rốt cuộc thì tâm thần đám đầu bếp cũng qua khỏi cơn chấn động, từng tên hùng hùng hổ hổ quay về thay quần áo. Nếu để lan truyền chuyện nhà bếp chỉ thịt một con heo mà tất cả đều vương lấy một thân máu heo, hẳn cả đám sẽ bị đám đạo tặc bên trong sơn trại cười đến chết mất. Mổ heo bằng cách chặt đầu, cảnh tượng chưa có ai từng nhìn thấy qua. Tên đầu bếp béo chỉ vào sát mũi Từ Ngôn cả buổi, tức giận đến mức không thốt được ra lời nào. Gã chỉ bỏ lại hai từ phế vật rồi vội vàng đi rửa sạch vết máu. Cách xa hắn một chút là ổn rồi, tránh khỏi bị bắn lấy máu me đầy người.
Trương Hà nơi xa đang vui cười hồ hởi nhìn đám đầu bếp vô cùng chật vật. Gã cười tươi hài lòng với dự đoán của bản thân. Thế nhưng Trương Hà nhanh chóng không còn cười nổi nữa, vì Từ Ngôn đang cầm lấy cái đầu heo, nhìn gã cười ngây ngô. Bộ dáng tươi cười có chút khờ ngốc nhìn qua càng làm tiểu đạo sĩ thêm ngu xuẩn hơn. Thế nhưng dưới phụ trợ của cảnh tượng máu me đầy đất, nhìn thế nào cũng thấy tiểu đạo sĩ đang cầm đầu heo tựa như một tên tu la giết chóc thành tính. Nhìn cảnh này, phía sau gáy Trương Hà chợt cảm thấy ớn lạnh. Vì làm thịt một con heo mập, nên bữa cơm tối nay của Nguyên Sơn trại phong phú đến cực điểm. Từng khối thịt bóng mỡ được đưa từ nhà bếp đến khắp nơi, tiếng la lối om sòm vang khắp sơn trại. Sau buổi cơm tối, là thanh âm mài đao vang lên liên tục. Ngày mai có một cuộc làm ăn lớn, đao không sắc không được việc à. Đám Nguyên Sơn Phỉ xuất phát khi trời còn chưa sáng. Bọn chúng là Sơn Phỉ, nếu không đi ra ngoài sớm, đến khi người ta đi khỏi thì biết cướp đoạt của ai. Cũng không biết mấy tên đấy làm sao thăm dò ra được tin tức từ đám gia nhân, mà Từ Ngôn chỉ nghe được đám đầu bếp chỉ gói gọn trong vài câu. Đại khái là bên đại trấn cách khá xa nơi này có một hộ nhà giàu, vận chuyển hương liệu, vải vóc và da dế đi qua trấn bên. Mấy năm nay không còn nhiều người dùng đến hương liệu lắm. Tuy Phổ Quốc là nước giàu có và đông đúc nhưng phần lớn dân chúng vẫn nghèo khó như trước, ăn no bụng là đã đủ rồi. Hơn nữa mấy năm này còn gặp thiên tai liên tiếp, số người nghèo càng nhiều hơn. Còn vài ngày nữa là đủ 3 tháng từ lúc Từ Ngôn vào Nguyên Sơn trại. Trương Hà sẽ không canh chừng nữa, hắn sẽ lập tức trốn khỏi ổ phỉ này. Ngay khi hắn chuẩn bị rời đi, một cuộc thảm án mà hắn không muốn thấy lại đang chuẩn bị tiến đến. Lần cướp bóc này phải điều động toàn bộ đám Nguyên Sơn Phỉ. Đến đám đầu bếp khu nhà bếp cũng cầm đao xuống núi. Hộ nhà giàu ở đại trấn kia thật sự là dê béo, thế nhưng lại không phải là người ngu. Nạn trộm cướp trên Nguyên Sơn này mấy năm nay đã nổi danh khắp 4 phương 8 hướng, khiến lòng người lo lắng. Chỉ cần dưới núi có đường vòng thì tuyệt đối không ai dám đi qua núi. Các gia đình giàu có càng không ai nguyện chắp tay dâng tiền hàng của mình cho một đám Sơn Phỉ giết người không chớp mắt. Nguyên Sơn trại lấy được tin tức báo lại cũng không rõ ràng. Hơn nữa giữa hai trấn cũng không bắt buộc phải đi qua Kỷ Nguyên Sơn nên Phi Thiên Ngô Công không cách nào xác định được đối phương đi đường nào, chỉ đành mai phục mấy chỗ trên đường núi. Tình thế bắt buộc nên y mới làm cách này. Phần lớn thời gian, đám Nguyên Sơn Phỉ đều ở trong núi, nhưng cũng có vài tên phỉ qua lại mấy thành trấn xung quanh tìm hiểu tin tức. Nếu cứ ôm cây đợi thỏ mãi thì bọn chúng không còn là tội phạm mà đã trở thành đám phỉ ngu xuẩn rồi. Biết mình cũng phải xuống núi, Từ Ngôn khẽ cau mày. Sắp rời khỏi hang phỉ rồi, hắn không muốn mọi chuyện càng thêm phức tạp, lại càng không muốn giết thêm mấy người không oán không thù với mình. Hắn sống đầy phiền chán trong trại phỉ, cả ngày biến mình thành một con heo ngu xuẩn. Không ngờ sắp thấy tự do trước mắt, lại bị đám đầu bếp cầm cương đao lôi đi mai phục tại một chỗ trên đường núi cách Nguyên Sơn trại 10 dặm. Nguyên Sơn trại có hơn 1.000 người, đều là những tên tội phạm lưỡi đao ít nhiều đã nhuốm máu người. Đừng nhìn bọn hắn bình thường đều là đầu bếp chịu trách nhiệm nấu cơm làm đồ ăn, khi cầm đao lên thì đều có thể giết người như nhau cả. Từ Ngôn không biết lần này Nguyên Sơn Phỉ chia làm bao nhiêu đường. Nơi hắn đang mai phục chỉ có khoảng hơn 100 người. Nơi đây cũng chỉ là một con đường núi gồ ghề khó đi, chỉ sợ có số lượng mai phục trên những con đường chính còn nhiều hơn nữa. Từ khi ánh trăng rời núi đến khi mặt trời chiếu rọi đỉnh đầu, sơn đạo cách không xa vẫn không xuất hiện bóng dáng đoàn xe nhà giàu. Ngược lại chỉ có mấy người nghèo đốn củi đi qua. Đám Nguyên Sơn Phỉ chỉ nhìn lướt qua rồi không ai quan tâm, cũng chẳng người nào để ý. Bọn hắn không có hứng thú với người nghèo. Ánh mặt trời từ đỉnh đầu cũng dần về phía tây núi. Đến hoàng hôn thì tên nào tên này trong đám phỉ đều ngáp dài. Đã một ngày chưa ăn cơm. Cơm tối hôm qua cũng đã biến thành phân bón, bồi dưỡng cho đám cỏ cây bên cạnh đường núi rồi. Tên cầm đầu chột mắt dẫn đầu nhóm nhìn sắc trời, gọi lên một tiếng. Đám người đang ẩn thân nhao nhao đi ra, rồi nhanh chóng ào ào chạy về Kỷ Nguyên Sơn. Hôm nay coi như bọn chúng đã uổng công chờ đợi. Từ Ngôn lại hết sức cao hứng khi không gặp được đoàn xe nhà giàu kia, vội theo đám Sơn Phỉ trở về trại. Với mới tới cổng vào Nguyên Sơn trại, Từ Ngôn đã nghe được từng tràng thanh âm lao xao từ bên trong vọng ra. Hướng theo nơi đám phỉ đang hô to gọi nhỏ đầy náo nhiệt, cạnh hàng rào lại có thêm mấy cỗ xe ngựa. Trong xe ngựa là vải vóc, da dê,
trên thân xe còn vương đầy vết máu. Tử Ngôn đi theo đám sơn phỉ mai phục hoàn toàn không có thu hoạch, nhưng tại một nơi khác thì đám sơn phỉ đã thành công cướp được đoàn xe hộ nhà giàu này. Khẽ cau mày, trong lòng Tử Ngôn trầm xuống nhưng không biểu lộ chút gì ra ngoài. Hắn vẫn cứ cười hề hề theo sau đám phỉ, ánh mắt lướt nhìn một vòng xung quanh. Tử Ngôn nhìn thấy một đám người lạ khoảng chừng 20-30 người, có lẽ là hộ vệ của đoàn xe. Mấy người này đang bị trói gô vào cọc gỗ trên bãi đất trống trước mặt, mặt mũi người nào người nấy đều bầm dập, hơn một nửa trong đám đều có vết đao trên người. Lúc này, đám Nguyên Sơn phỉ đang xúm quanh bãi đất trống, còn Tam đương gia Cửu Đầu Xà đang cầm thanh cương đao, nói với đám hộ vệ này, giết một tên đồng bạn thì ngươi chính là người của Nguyên Sơn trại ta. Sau này có rượu thơm thịt ngon, muốn làm gì thì làm. Phì, đám sơn phỉ các ngươi sẽ không có kết cục tốt đâu. Phốc, tiếng mắng của hộ vệ kia chưa dứt thì đầu người đã lăn lóc trên mặt đất. Lô Hải cười lạnh một tiếng, đi đến trước mặt người thứ hai, vẫn nói câu nói cũ. Tên hộ vệ thứ hai nhìn thấy người kia bị giết bèn khiếp đảm, còn đang do dự ấp úng. Lô Hải nhìn qua một lúc cảm thấy rắc rồi bèn một đao chém xuống. Có thể giết người thì được gia nhập Nguyên Sơn trại, dài dòng chậm chạp thì đi chết đi. Cửu Đầu Xà hung dữ quát lớn, ta chỉ hỏi mỗi người một câu. Thống khoái giết người thì có thể sống. Không giết, cứ do dự thì tất cả đều chết đi. Nguyên Sơn trại không cần bọn hèn nhát. Các người nhanh giết người đi, chúng ta còn uống rượu mừng nữa. Không giết đồng bạn, thì ta làm thịt tất cả các ngươi. Đám sơn phỉ xung quanh nhao nhao chó mồm vào, tên nào tên nấy đầy vẻ hung thần ác sát. Tiếp theo cũng có vài tên hộ vệ ra quyết định, cầm đao giết đồng bọn, gia nhập vào đội ngũ sơn phỉ. Chẳng qua, phần lớn trong đám này đều đã bị chết dưới đao của Lô Hải. Hơn 10 cỗ thi thể nằm trong vũng máu. Một màn máu tanh khiến đám sơn phỉ càng thêm hưng phấn. Từng tên lá lối om sòm kéo theo sau Tam đương ra đi vào căn nhà gỗ lớn nhất. Căn nhà gỗ này vốn là đại sảnh dùng để chia của, hôm nay lại biến thành hỉ đường. Chương 34, hỉ đường trong trại phỉ. Quả thật hôm nay Nguyên Sơn trại có hỉ sự, là lễ thành thân của nhị đương gia Hàn Lôi. Người mà gã sẽ lấy chính là khuê nữ của nhà tài chủ bị đánh cướp bắt về cùng với đám hàng hóa kia. Nhà gỗ tạm thời được sắp xếp thành hỉ đường, bên trên có bày biện mấy cái ghế dựa. Phi Thiên Ngô Công và Mai Tam Nương đang ngồi một phía còn lại là một lão đầu gầy gò đang ngồi co ro run rẩy. Ông thông gia, ngươi nhìn xem nhị đệ nhà ta xứng đôi với tiểu thư nhà các ngươi đến thế nào a? Nhìn như thể một đôi được trời đất xe duyên, phải vậy không? Liêu Cửu Minh đang bưng chén rượu lên cười ha hả nói. Bên kia lão đầu gầy gò nơm nớp lo sợ đáp lời, trại chủ gia, ta chỉ là quản gia Triệu gia. Không làm chủ được chuyện này a. Cạch một tiếng, Liêu Cửu Minh rộng mạnh chén rượu xuống bàn, nói, quản gia cũng là người Triệu gia. Hôm nay là ngày đại hỷ của nhị đệ ta, ngươi làm trưởng bối Triệu gia một lần không được sao? Lão quản gia còn muốn giải thích thêm thì sắc mặt Liêu Cửu Minh đã trầm xuống, nói, ta là người không thích sát sinh cho lắm. Chẳng qua, nếu có người có gan chống lại ta, thì đều phải chết cả. Đối diện với chữ chết, cổ của lão quản gia co rụt lại, vội vàng gật đầu đồng ý, không dám nói thêm câu nào. Ánh mắt khi lão nhìn về phía nữ tử trong gian phòng có chút không đành lòng, nhưng trong đó lại càng có nhiều sợ hãi và bất đắc dĩ. Ha ha ha! Nhị đương gia đang khoác một chiếc áo choàng bằng lụa đỏ, ồm nói, vẫn là đại ca đối xử với ta tốt nhất. Ha ha ha! Hôm nay Hàn Lôi ta đã kết hôn, sau này coi như cũng đã có thêm một vị áp trại phu nhân nữa rồi. Chị dâu, sau này phải nhờ chị quản nha đầu ngốc này giúp ta một chút. Hàn Lôi khoác áo lụa đỏ, một tay nắm chặt lấy cổ của cô gái nhỏ kia. Nàng ta chừng 17, 18 tuổi. Lúc này tóc tai rối bù, đang cố gắng cào cấu giãy giụa nhưng không cách nào với tới được đến thân hình to như cột điện của gã. Cả đoàn xe bị đánh cướp, ngoại trừ vài tên hộ vệ đồng ý giết chết đồng bọn rồi gia nhập vào Nguyên Sơn trại, thì chỉ có cô gái này và lão già quản gia còn sống sót. Cô bé này là do tự tay Hàn Lôi bắt lấy. Gã nhìn chúng người ta, cũng muốn học đòi theo Liêu Cửu Minh, mang về một áp trại phu nhân cho nên mới để lại người sống. Bằng không mà nói, trước này dưới đao vị Trấn Thiên Lôi này đều chưa từng có người sống sót qua. Tử Ngôn về đến nhà gỗ thì vừa lúc nhìn thấy một màn đón dâu của nhị đương gia.
Cô gái kia bị Hàn Lôi túm chặt lấy, hai người khoác lên tấm lụa đỏ lấy từ trên cỗ xe hàng xuống, tiến hành bái thiên địa trong gian nhà gỗ này. Sau khi xong nghi thức đơn giản đó, tam đương gia Lô Hải cũng tiến đến chúc mừng. Chỉ có điều trong lòng người này rõ ràng có điều không vừa ý, nên mới nói ra, nhị đương gia quả thật nhanh tay, đoạt người trước tiên rồi. Trong khi Lô Hải ta thì cố gắng cướp giết đám hộ vệ kia. Loại tiện nghi thế này lần sau nhất định Lô Hải ta phải chiếm được. Cùng xuất lực như nhau nhưng chỗ tốt phân chia không đều thì không thể hợp tác lâu dài được à. Không thể để cho người khác nói cừu đầu xà ta chỉ là một con rắn ngu xuẩn được. Lời nói đầy chua chát của Lô Hải cho thấy vị này cũng coi trọng vị khuê nữ Triệu gia. Liêu Cửu Minh cũng đã sớm nhận ra, chỉ cầm lấy chén rượu nhấm nháp rồi cười thầm một tiếng, lại không lên tiếng. Nếu như có chuyện trở mặt giành lấy quyền làm chủ trong sơn trại, bản thân Liêu Cửu Minh là võ giả tiên thiên nhị mạch, không có gì phải e sợ thực lực nhất mạch của nhị và tam đương gia. Thế nhưng y không phải là không hiểu đạo lý cai quản đám người bên dưới. Phi Thiên Ngô Công vốn xuất thân từ đại tông tà phái của Tề quốc, không thiếu kinh nghiệm và tâm cơ. Y thừa hiểu nếu thuộc hạ dưới trướng thân như huynh đệ lại không phải là chuyện tốt với mình. Nếu như hai vị nhị và tam đương gia quá thân cận với nhau, không đảm bảo được bọn hắn có mưu đồ vị trí đại đương gia của y hay không. Lão Tam, nếu người cũng muốn có áp trại phu nhân thì lần sau ta sẽ cướp một người cho ngươi. Ha ha ha. Hàn Lôi ồm ồm trả lời. Thật ra gã ngoan độc, nhưng về tâm cơ lại không cách nào theo kịp được lão Tam Lô Hải và lão đại Liêu Cửu Minh được. Không cần, chỉ là nữ nhân mà thôi. Tự ta cũng có thể tìm được. Lô Hải cười lạnh một tiếng, nói, người đã cướp khuê nữ Triệu gia, thì cùng lắm ta đi cướp khuê nữ Trương gia thôi. Cướp tới cướp lui, sao ai cũng dùng cách phiền toái như thế này nhỉ? Lúc này, Mai Tam Nương đang ngồi cạnh Liêu Cửu Minh chợt cười cợt nhõng nhẽo rồi nói tiếp, không phải là vợ sao? Có cơ hội chị dâu tìm cho ngươi một người. Nữ tử Mai gia chúng ta đều có vẻ ngoài xinh đẹp cả. Lão Tam, ngươi nhìn xem vẻ ngoài chị dâu thế nào, tìm cho ngươi một người có dáng vẻ như chị dâu được chứ? Ha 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 ha. Mai Tam Nương mở miệng đầy ý tứ trêu chọc, Liêu Cửu Minh cũng bật cười theo. Chẳng qua trong vẻ tươi cười đó, ẩn ẩn còn có chút vẻ lạnh lẽo. Lô Hải chắp tay đứng bên cạnh, không dám nhìn lâu vào vị phu nhân áp trại phong tình vạn trùng kia. Sau khi nói cảm ơn thì gã nhanh chóng lùi qua một bên. Chị dâu này của gã, cũng không phải lần này mới trêu chọc gã. Thậm chí có lúc không người, Mai Tam Nương đã từng quyến rũ gã đấy. Có điều gã sợ hãi đại đương gia nên không dám phạm vào. Lô Hải vẫn luôn cảm thấy vị áp trại phu nhân này chẳng những không có ý tốt với hắn, mà dường như cũng không hề có ý tốt gì với đại đương gia. Lô Hải đã từng tận mắt nhìn thấy đệ đệ ruột của nữ nhân kia chết trong tay đại đương gia. Cho nên gã xem ra, Mai Tam Nương chính là củ khoai lang phồng tay, là hoa hồng có gai, ai dính phải thì tính toán người đó không may. Nhà gỗ tuy lớn, nhưng số lượng sơn phỉ đông đúc nên phần lớn mọi người chỉ đứng bên ngoài nhìn xem náo nhiệt. Tử Ngôn cũng ở ngoài cửa, nhìn vào đám người xem thế nào. Hắn nhìn thấy khuê nữ Triệu gia khóc đến sưng đỏ hai mắt, nhìn thấy đáy mắt Liêu Cửu Minh đầy lạnh lẽo, thấy Hàn Lôi ngu dốt, cũng thấy Lô Hải bực dọc. Hắn còn thấy được ý định châm ngòi nổ giữa ba vị đương gia một cách âm thầm của Mai Tam Nương, tuy rằng đó chỉ là một chút ít manh mối nhỏ mà thôi. Năm nay Tử Ngôn mới 15 tuổi, lại không trải qua nhiều đạo lý đối nhân xử thế. Theo lý mà nói thì chuyện lục đục với nhau kia, một hài tử choai choai không thể nào nhìn ra được mới đúng. Chẳng qua đến cả Từ Đạo Viễn cũng phải tán thưởng không thôi sự thông tuệ của Tử Ngôn. Tử Ngôn hiểu được nhân tình ấm lạnh, còn chuyện lòng người dễ thay đổi thì hắn đã được thấy rõ ràng khi đám đạo sĩ Thái Thanh giáo đến chiếm Thừa Vân Quan lúc trước. Nếu bàn về tâm cơ và tâm trí, nếu hắn không giả heo thì theo như lời lão đạo sĩ Từ Đạo Viễn từng nói về hắn, chính là thông minh tuyệt đỉnh. 15 tuổi không còn nhỏ. Một vài nam thiếu niên 16, 17 tuổi ở những gia đình giàu có đã cưới vợ. Mà khi 14, 15 tuổi, bọn họ đều đã có người hầu hạ giấc ngủ rồi. Còn một vài nữ hài nhi 15, 16 tuổi cũng đã lập gia đình, thậm chí có khi đã làm mẹ rồi. Đám văn nhân mặc khách phổ quốc còn lưu truyền lấy câu nói cưới vợ phải hiền, cưới thiếp phải nhỏ. Thật ra, có đôi khi tâm trí cũng không liên quan nhiều lắm đến tuổi tác. Nhìn ra được ba trại chủ không hòa thuận, tâm tình nặng nề của Tử Ngôn cũng thoáng chuyển sang tốt đẹp hơn một chút. Nhất là khi hắn nhìn ra được dụng ý của Mai Tam Nương,
Từ Ngôn càng thêm khẳng định chắc chắn, những năm này là vị áp trại phu nhân cố tình dùng lá mặt lá trái để đối phó. Trong lòng Mai Tam Nương luôn nghĩ đến việc báo thù cho đệ đệ. Điểm này vào ngày siêu độ sau núi, Từ Ngôn cũng đã kết luận như vậy. Không có hòa thuận thì có thể xoay chuyển được. Mục tiêu của Từ Ngôn là một đầu heo không phiền não. Hắn đã luyện ra được bản lĩnh làm như không thấy gì đối với dị tượng xuất hiện trong mắt mình. Thế nhưng một màn trước mắt này hắn lại không cách nào phớt lờ được. Bởi vì kia là người sống, một người sống sờ sờ, một nữ hài tử chỉ lớn hơn Từ Ngôn vài tuổi. Trong đầu hắn nhanh chóng suy tư đối sách, phải làm thế nào mới có thể giúp được cho con cừu non khỏi bị rơi vào miệng cọp. Tuy rằng nhìn qua không có lấy chút ít hy vọng nhưng hắn cũng không muốn cứ thế mà đơn giản buông bỏ. Đang lúc Từ Ngôn còn mãi suy nghĩ xem làm cách nào giúp nữ hài thoát khốn thì trong căn nhà gỗ truyền ra tiếng cười to của Hàn Lôi. Một tráng hán to cao như cột điện, một tay kẹp lấy nữ hài tử, rồi ồm ồm hét lớn, bái đường xong, cũng nên động phòng rồi. Hắc hắc, đại ca, ta đi trước đây. Chương 35, ăn heo của ngươi. Nhị trại chủ Hàn Lôi vui vẻ quay ra ngoài phòng, chuẩn bị trở về viện tử của gã. Thế nhưng gã còn chưa bước ra tới cửa đã cảm thấy vùng eo sườn mình đột nhiên đau nhức kịch liệt. Trước đó, nữ hài bị nắm cổ không gây thương tổn được gã, nhưng lúc này lại bị gã kẹp ngay hông, cho nên nàng ta bèn cắn lấy một miếng thịt nơi eo sườn gã xuống. Nữ hài liều chết chống cự, nhả một miếng thịt trong miệng ra, muốn tiếp tục cắn thêm miếng nữa. Nàng đã không muốn sống, rơi vào tay bọn ma vương này, có sống cũng không bằng chết. Chi bằng trước khi bị đám sơn phỉ trà đạp, cắn chết được một người cũng đáng. Cắn một miếng thịt không thể chết người. Đừng nói loại to khỏe như cột điện là Hàn Lôi này, coi như tên sơn phỉ bình thường cũng không thể nào bị một nữ hài cắn mà chết được. Chẳng qua, không cắn chết người được nhưng lại có thể kích phát lửa giận của đối phương. Vốn nhị đương gia Lôi Chấn Thiên nổi danh tính tình táo bạo, bị cắn đứt cả một miếng thịt bèn lập tức nổi giận. Gã thét lên một tiếng rồi đưa một tay ném nữ hài Triệu Gia bay ra ngoài. Không đợi đối phương rơi xuống đất, một nắm đấm to bằng cái chén ăn cơm cũng nhanh chóng đập thẳng ra. Hàn Lôi vốn lực mạnh quyền nặng. Một quyền của gã có thể đánh chết tươi một con ngựa, cho nên nữ hài Triệu Gia kia bị gã đánh trúng quyền này thì đừng nghĩ có chuyện sống sót. Mọi chuyện phát sinh quá nhanh chóng, đến mức cả Lưu Cửu Minh và Lô Hải cũng không nghĩ tới. Tử Ngôn đứng trong đám người lại càng không nghĩ tới, coi như hắn đã tìm viên đá cũng không theo kịp được. Một quyền của Hàn Lôi đập chính xác vào người nữ hài này, nhưng ngay khi đánh đến thì gã cũng kịp thời phản ứng nên miễn cưỡng thu lại được một nửa khí lực lại. Dù sao còn chưa vào động phòng, người mà chết thì coi như gã không có áp trại phu nhân rồi. Cho dù có nhẹ tay, nhưng một quyền của Hàn Lôi rơi thẳng xuống mặt nữ hài, khiến xương mũi của nữ hài này trực tiếp bị vỡ nát, răng ngà rơi đầy miệng, người thì bay thẳng vào mặt tường rồi ngất đi, nửa bên mặt sưng phù nhìn qua không khác gì một cái đầu heo cả. Hai tay run rẩy, Hàn Lôi cũng thấy hối hận không ngừng, rồi hùng hùng hổ hổ đi tới nhìn thoáng qua. Khi nhìn thấy đại cô nương vừa rồi còn như hoa như ngọc mà nay đến răng cỏ không còn, giờ sống giờ chết như một cái đầu heo, người không ra người, quỷ không ra quỷ. Vị này lập tức mất hết hứng thú. Sau khi đá thêm một cước nữa thì quay qua quát lão quản gia đang đóng vai trưởng bối, khuê nữ nhà các ngươi là cái thể loại gì đây, lại biết cắn người. Lão gia hỏa, hôm nay nhị gia ta làm thịt ngươi đầu tiên. Hàn Lôi giống giận rồi hệt như một con gấu to lớn, bóp lấy cổ lão quản gia một cái. Lô Hải thì đang đứng bên xem kịch vui, vẻ mặt nhìn có chút hả hê. Liêu Cửu Minh thì lại càng quay mặt đi, không liếc mắt nhìn lão quản gia Triệu Gia một cái. Không kể là khuê nữ Triệu Gia, lão quản gia hay cả những đám hộ vệ kia, tất cả đều bị bọn sơn phỉ cướp về sơn trại. Đã sớm đã biến thành kẻ thù của nhau thì có chết hay không, căn bản Phi Thiên Ngô Công không để ý tới. Lão quản gia bị lôi từ chỗ ngồi xuống, miệng há rộng ra ngáp ngáp không phát ra âm thanh, hai chân đạp đạp vài cái, đầu nghẹo qua một bên. Quả thật đã bị Hàn Lôi bóp chết. Lúc đầu còn là hỉ đường, sau chốc lát đã biến thành linh đường. Hai người Triệu Gia cuối cùng còn sống sót, một chết một trọng thương. Chẳng qua nơi đây không có ai thương xót lập linh đường cho bọn họ cả. Thân thể lão quản gia bị Hàn Lôi đang phẫn nộ ném ra xa khỏi căn nhà gỗ. Vị nhị đương gia vẫn còn chưa nguôi giận, hung hăng quát lớn, hộ vệ Triệu Gia còn chưa chết hết phải không? Tất cả cút hết CMN ra đây cho lão tử,
Ta muốn bóp chết hết các ngươi. Chúng ta đều đã giết hết đồng bạn, đã gia nhập sơn trại rồi à. Mấy tên hộ vệ Triệu gia vừa gia nhập Nguyên Sơn trại lập tức hốt hoảng, có kẻ xin tha, cũng có kẻ chất vấn. Tất cả 3-4 tên đều bị dọa sợ không ít. Mặc kệ xin tha hay chất vấn, kết cục của mấy người này vẫn là chết thảm. Nộ khí của nhị đương gia không chỗ phát tiết, bọn hắn đành coi như gặp xui xẻo. Nhìn nhị đương gia truy sát mấy kẻ hộ vệ kia, trong lòng Lô Hải càng thêm đắc ý. Gã tự nhủ phải chết hết mới tốt, tránh để cho gã nhìn qua mà thèm thuồng. Gã đi ngang qua, liếc mắt nhìn nữ nhân hôn mê nơi góc tường, hừ lạnh một tiếng rồi không để ý chuyện ở đây nữa. Nữ nhân kia coi như đã bỏ đi, cừu đầu xà gã cũng không còn khẩu vị gì nữa. Trong tiếng kêu loạn quanh gian nhà gỗ lớn này, mấy tên tiểu đầu mục vội tiến đến cạnh Lưu Cửu Minh, cười hì hì hỏi, đại đương gia, nữ nhân kia thì xử trí thế nào? Lôi đi, thưởng cho các ngươi đấy. Lưu Cửu Minh chán ghét nhìn nữ tử sống dở chết dở bên kia, khoát tay áo. Mấy tên tiểu mục đầu lập tức tươi cười hí hửng cảm tạ rồi mấy người xúm lại kéo nữ nhân này ra khỏi phòng lớn. Dã cẩu, không kén ăn. Tiếng kêu trong gian nhà gỗ đã loạn, bên ngoài còn loạn hơn. Một đám sơn phỉ nhìn xem nhị đương gia đuổi giết mấy tên hộ vệ, nhưng cũng có vài người đi theo mấy tên tiểu mục đầu cười toe toét ra một chỗ vắng người. Tử Ngôn cũng có mặt trong đám người, hàng may cau chặt lại, cũng theo sau đám tiểu mục đầu đang lôi nữ tử kia đi. Nếu còn có cơ hội, Tử Ngôn hy vọng có thể cứu được nữ hải đáng thương kia. Tiểu đạo sĩ, đi đâu vậy? Bước chân ngừng lại, sâu trong mắt Tử Ngôn đầy lạnh lẽo. Sau khi quay người lại, bộ dạng hắn lại đầy ngây ngô chất phác, nhìn xem náo nhiệt. Tam đương gia, có chuyện gì thế? Đứng sau lưng Tử Ngôn, lại vừa đúng lúc Lô Hải bước ra khỏi căn phòng gỗ lớn này. Hôm nay đại đương gia cao hứng, muốn khao đám gia hỏa các ngươi. Khu nhà bếp các ngươi phải bận rộn rồi. Lô Hải nhìn chăm chăm vào tiểu đạo sĩ, dáng cười đến lạnh người, dù gì ngươi vẫn là đạo sĩ, có những chuyện không nhìn vẫn tốt hơn. Đi thôi, đến khu nhà bếp của các ngươi. Hôm nay tâm tình Tam gia ta rất tốt, muốn ăn chút đồ ngon. Khu nhà bếp của Nguyên Sơn trại cũng là phòng bếp của 3 vị tam đương gia. Chỉ cần 3 vị đương gia muốn ăn cái gì, phòng bếp phải dốc hết sức mà làm đấy. Không nghĩ tới lúc này Lô Hải lại gọi mình. Hàng mày kiếm của Tử Ngôn chợt không dấu vết mà giật giật, nhưng gương mặt hắn vẫn cứ cười ngây ngô như cũ. Nói, tam đương gia muốn ăn gì, chỉ cần nói nhà bếp chúng ta làm rồi đưa tới cho ngài là được. Vậy ăn đầu heo đen ngươi mang tới đi. Lô Hải cười lạnh đáp, ánh mắt không chút che giấu vẻ khiêu khích. Hơn 2 tháng nay gã có chút việc bận rộn nên tạm quên mất tiểu đạo sĩ Tử Ngôn này. Hôm nay nhìn thấy đối phương, gã lập tức nhớ tới chuyện cũ bị phun nước tiểu heo vào mặt, cho nên hôm nay mới há miệng nói muốn ăn thịt đầu heo đen kia. Heo còn nhỏ, lúc này ăn chưa thích hợp lắm. Đợi mấy tháng sau nó mập lên chút thì tốt hơn. Hai mắt Tử Ngôn nháy nháy mấy cái, 10 phần nghiêm túc nói. Khóe mắt hắn quét nhìn quanh thì đã không thấy đám phỉ nhân và nữ hải Triệu gia ở đâu rồi. Hôm nay ta muốn ăn. Lô Hải hừ lạnh một tiếng, nói, đi, về khu nhà bếp. Không cần phải ngươi động thủ, tự tay ta sẽ làm thịt đầu kia súc sinh. Đẩy Tử Ngôn, Lô Hải nói đi, thế nhưng thực tế như áp giải lấy đối phương. Chung quanh vẫn còn có mấy tên đầu bếp đang đứng xem náo nhiệt, nghe thấy tam đương gia muốn ăn thịt heo thì lập tức đầy hả hê. Một bên vừa đi theo vỗ mông ngựa với Lô Hải, một bên lại bàn tán trầm trồ xem thịt heo đen hương vị thế nào. Tử Ngôn bị đẩy một cái, đành phải đi về phía phòng bếp núc. Bàn tay trong ống tay áo đã bắt đầu siết chặt lại. Từ khi bước vào Nguyên Sơn trại đến nay, cuối cùng tiểu đạo sĩ cũng đối mặt với một lần nguy cơ chí mạng. Bản thân đã khó bảo toàn, đang bị xô đẩy tới khu nhà bếp. Về phần khuê nữ Triệu gia thì hắn cũng bất lực rồi. Tử Ngôn không cho phép tiểu hắc bị bất kỳ kẻ nào ăn thịt. Nếu như đối phương muốn ra tay mổ heo, thì Tử Ngôn thật sự đành phải liều mạng. Công phu phi thạch có thể không giết chết được võ giả tiên thiên, nhưng Tử Ngôn có lòng tin có thể liều lĩnh cá chết rách lưới. Con heo đen kia ở đâu? Việc đầu tiên khi Lô Hải đi vào khu nhà bếp là tìm heo. Ở bên cạnh. Tam đương gia, ngài chỉ cần ở bên cạnh nhìn là được rồi, để chúng ta giết. Tên đầu bếp béo cười híp mắt, nhanh nhẹn vỗ mông ngựa.
Không cần. Lô Hải vung tay lên, lạnh lạnh liếc nhìn Từ Ngôn, lạnh giọng nói, đừng nói là giết heo, cừu đầu xà ta muốn giết ai, thì tên đó phải chết. Chương 36, heo sống, người chết. Ba vị trại chủ Nguyên Sơn trại có toàn quyền sinh sát với hơn 1000 sơn phỉ thủ hạ này. Cho dù là Lô Hải muốn giết Từ Ngôn cũng không ai dám nói một câu, chứ đừng nói chỉ một con heo đen nhỏ. Kỳ thật Lô Hải không thèm ăn mà gã chỉ nhớ đến nước tiểu heo khi đó. Mấy ngày trước gã tạm thời quên một bụng bực tức này, thế nhưng hôm nay trùng hợp nhìn thấy Từ Ngôn làm gã lập tức nhớ ra. Gã không có hứng thú giết một tiểu đạo sĩ ngu ngơ khờ ngốc, thế nhưng hôm nay gã nhất định phải làm thịt con heo đen kia. Sâu trong vườn rau phía sau nhà bếp, Lô Hải cũng đã nhìn thấy tiểu hắc chư đang ngây ngốc ngoắc ngoắc đuôi trong chuồng heo. Rồi gã quay sang ra lệnh cho Từ Ngôn, đem con heo đó ra đây. Tam đường già, đao đã đến. Tên đầu bếp béo ân cần cầm lấy đao nhọn mổ heo khua khua, lưỡi đao lướt nhanh, lóe lên hàn quang. Ta có đao. Lô Hải kéo thanh trường đao trên lưng xuống, rồi lật tay khoa lấy thanh đao, nói, võ giả tiên thiên mổ heo còn cần tới dao mổ heo sao? Đợi chút nữa cho các ngươi mở mang kiến thức thế nào gọi là nhất đao lưỡng đoạn. Tam trại chủ xuất đao, tự nhiên dẫn tới một đám đầu bếp ầm ầm trầm trồ khen ngợi. Thường hay nói giết heo mà còn dùng dao mổ trâu, đằng này Tam đương ra mổ heo lại còn dùng tới cả chân khí. Đây chính là trò hay à. Từ Ngôn đứng cạnh chuồng heo có chút do dự. Hắn nhìn Lô Hải, lại nhìn qua con tiểu hắc chư đang ngoắc ngoắc đuôi khò khè, vẻ mặt đầy khổ sở. Nhanh nhẹn lên cho ta. Lô Hải đang đứng sau lưng Từ Ngôn quát khẽ, không bắt heo đến đây, lão tử thịt ngươi. Được. Từ Ngôn đành làm theo, tay chân luống cuống mở cửa chuồng. Tiểu hắc đã đợi cả nửa ngày nên cho rằng Từ Ngôn đến cho nó ăn cơm, còn cố ỷ vào thân thể nhỏ nhắn mà lách người chui ra ngoài. Ngoài cửa chuồng có 2 tên đầu bếp chặn lại nên mấy con heo mập khác lại không thể ra ngoài được. Mấy tên đầu bếp này đều biết Từ Ngôn rất thân thiết với tiểu hắc chư. Hôm nay có thể nhìn thấy cảnh tiểu hắc chư bị giết, vẻ mặt cả đám có chút hả hê. Tất cả đều đang vui cười hớn hở nhìn xem Từ Ngôn bắt lấy tiểu hắc chư, túm lấy 2 tai nó lôi ra ngoài. Vẻ mặt Từ Ngôn lúc xoay người túm lấy tai heo đã không còn là khở ngốc, mà là âm trầm như nước. Hắn đã nhìn thấy trên thanh trường đao của Lô Hải có một tầng ánh sáng ảm đạm. Là chân khí của võ giả tiên thiên nhất mạch. Dùng chân khí giết heo, chắc chắn một đao toi mạng. Tiểu hắc chư lại không biết mình sắp chết đến nơi, còn không ngừng kêu khò khè to hơn nữa, ủi vào trong ngực Từ Ngôn, tưởng rằng chủ nhân đang chơi đùa với nó. Đám đầu bếp bên kia đầy hả hê, Tam đường ra âm trầm sát ý, tiểu hắc chư lại mở mịt ngu ngốc, hoàn cảnh nhìn như không có đường lui, nhưng kỳ thực cũng không khó để giải quyết thế cục này. Ngay khi Từ Ngôn vừa mới đem tiểu hắc ra khỏi chuồng, một tay dưới lớp đạo bảo che đậy đã lén chụp lấy cái đuôi của tiểu hắc chư, sau đó kéo mạnh một phát. Khò khè. Như bị kim chích, tiểu hắc chư chu lên một tiếng, rồi xông thẳng từ cửa chuồng heo chạy ra bên ngoài. Tên đầu bếp bên cạnh định chặn lại, nhưng lại bị tiểu hắc hất ngã lăn qua một bên. Heo chạy rồi. Bắt lấy nó. Khóa cửa, nhanh khóa cửa sau lại. Lô Hải đang vận chuyển lấy tiên thiên chân khí, xém chút nữa thì tức giận đến mức hỗn loạn khí mạch. Gã bèn quát tháo đám đầu bếp chặn heo lại. Thế nhưng tiểu hắc chư tựa như phát cuồng, tông thẳng vào hàng rào tường viện xông ra ngoài, nhanh như chớp vọt thẳng vào rừng sâu. Đến khi đám đầu bếp chạy tới khu bếp núc thì đã không còn nhìn thấy bóng dáng heo ở đâu nữa. Heo gì mà có thể chạy nhanh như vậy? Ta đã nói nó là heo rừng rồi, đến tường rào còn ủi đổ được. Từ Ngôn, đạo quán của ngươi toàn người mù lòa hết à? Làm sao mà nuôi heo rừng như heo nhà đấy? Đám đầu bếp không đuổi kịp tiểu hắc chư bắt đầu quay qua trách mắng tiểu đạo sĩ. Tên đầu bếp béo trộm nhìn qua Lô Hải, thấy sắc mặt Tam đương gia càng lúc càng âm trầm bèn vội vàng tiến đến nói, Tam đương gia, trong chuồng còn có vài con heo béo, không bằng chúng ta thịt lấy một con khác. Không phải gã muốn xin tha cho Từ Ngôn, mà muốn nịnh hót vuốt mông ngựa. Dù sao thì một mình gã định đoạt mọi chuyện trong khu bếp núc, nếu hầu hạ Tam đương gia không tốt thì sau này không dễ dàng à. Cút sang bên kia, một đám ăn hại. Tên đầu bếp béo không nghĩ vỗ mông ngựa không trúng, lại trúng ngay cẳng ngựa.
Gã không biết giữa Lô Hải và Từ Ngôn có cừu oán, bị mắng một câu lập tức không dám nói gì nữa mà dẫn đám đầu bếp còn lại rút lui ra khỏi vườn rau. Trương Hà vốn còn đang trốn tránh ở một bên nhìn tiểu đạo sĩ luống cuống tay chân, trước khi đi tự nhủ thầm trong lòng, Từ Ngôn a Từ Ngôn, ngươi tự mình cầu phúc lấy đi. Tất cả mọi người trên Nguyên Sơn trại đều rõ ràng lòng dạ Tam đương gia Lô Hải độc ác, cho nên nếu chọc vị này không vui thì coi như gặp phải án mạng chết người. Đợi đến khi đám đạo sĩ rút hết đi, Lô Hải mới nheo mắt lại nhìn chằm chằm vào tiểu đạo sĩ trước mặt, lạnh lẽo nói, là ngươi cố ý thả đầu heo đen kia chạy mất. Ta không cố ý. Từ Ngôn vội vàng khoát tay phủ nhận, vẻ mặt càng thêm sợ hãi không thôi. Ta nói ngươi cố ý, thì chính là ngươi cố ý. Lô Hải bước về phía trước một bước, trường đao trong tay lại lóe lên vầng sáng ảm đạm như trước, giọng nói lạnh băng, cừu đầu xà ta nếu đã xuất đao, nhất định đều phải được liếm máu. Giết không được heo thì đành giết người thay vậy. Heo sống, người chết. Nhìn thấy trường đao trong tay đối phương lóe lên vầng sáng, lòng Từ Ngôn cũng lập tức trầm xuống, khóe mắt quét qua xung quanh tìm mấy cục đá thuận tay đang nằm trên mặt đất. Heo, chính xác là hắn cố tình thả cho chạy đấy. Bởi vì tiểu hắc có một cái tật xấu, đó là chỉ cần kéo mạnh đuôi của nó là nó sẽ nổi điên lên mà chạy cuồng khắp nơi, đến Từ Ngôn cũng không đuổi theo kịp. Để cho heo chạy đi, Từ Ngôn lại lần nữa khiến bản thân mắc kẹt lại. Nhưng hắn không nghĩ tới Lô Hải lại có thể tàn nhẫn như vậy, không giết được heo liền muốn giết người. Sắc mặt đầy bối rối, nhưng sau chốc lát Từ Ngôn cũng bình tĩnh lại. Tuy rằng Từ Ngôn không biết võ công, lại cũng không có kinh nghiệm giao thủ với võ giả. Thế nhưng công phu phi thạch tinh xảo trong tay, hắn còn không sợ cả lang hổ thì đối mặt với võ giả tiên thiên hôm nay cũng chưa chắc không có cơ hội thoát thân. Dưới chân hắn có sẵn hai hòn đá, chỉ cần Lô Hải tiến lên thêm một bước nữa, Từ Ngôn quyết định sẽ lập tức phản kích, cùng lắm thì liều mạng cá chết rách lưới. Bước chân của Lô Hải đã nâng lên, trường đao trong tay gần như chuẩn bị vung ra. Nhưng không đợi gã phóng ra bước này thì chợt có một thân ảnh đung đưa cạnh vườn rau, rồi một thanh âm của nữ tử đầy ngọt ngào truyền tới. Ôi, hóa ra Tam đương gia của chúng ta lại có sở thích khi dễ trẻ nhỏ à. Vòng eo đưa đẩy, hương thơm ập đến, Mai Tam nương đeo lấy giỏ trúc bước vào vườn rau, vừa cười vừa nói, lão Tam, có muốn ăn gì thì nói với chị dâu, tự tay chị dâu sẽ nấu cho ngươi ăn. Ta còn biết nấu nhiều hơn tiểu đạo sĩ này đấy. Thế nào? Ngươi có muốn nếm thử hay không? Ha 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 ha. Mai Tam nương xuất hiện khiến sát ý trong mắt Lô Hải giảm đi hơn phân nửa. Nhìn nữ nhân này, Lô Hải cảm thấy đau hết cả đầu. Gã và đại đương gia không phải huynh đệ ruột thịt gì. Xếp hạng địa vị trên Nguyên Sơn trại của ba vị đương gia là dựa theo thực lực. Trước kia Mai Tam nương quyến rũ gã chủ yếu là trong những lúc không có người. Lần này đối phương dám làm như vậy trước mặt tiểu đạo sĩ này, chẳng lẽ muốn cho Liêu Cửu Minh biết được hay sao? Cho dù ngoài mặt y không nói gì, nhưng sau lưng y không có khả năng không hận chết Lô Hải hắn. Chị dâu, ta chỉ nói vậy thôi. Lô Hải biết rõ mấy lời hắn nói với Từ Ngôn tại cửa ra vào lúc nãy đã bị Mai Tam nương nghe được. Lúc này đừng nói là ăn thịt heo, cho dù ăn thịt rồng thì gã cũng không có tâm tư mà ăn, chỉ mong trốn tránh được nữ nhân này càng xa càng tốt. Mới rồi còn thèm thuồng chút, nhưng bây giờ lại không còn muốn ăn nữa. Ha ha, chị dâu đến đây hái đồ ăn à, vậy chị cứ làm đi. Làm đi, ta có chút chuyện, đi trước. Thu thanh đao lại. Lô Hải không nấn ná thêm mà nhanh chóng rời khỏi vườn rau. Trước khi đi, gã còn hung hăng trừng mắt liếc nhìn Từ Ngôn một cái, tư thế rõ ràng là kêu Từ Ngôn chờ đấy, chuyện này còn chưa xong đâu. Mối nguy cơ cứ như vậy mà được hóa giải, trong lòng Từ Ngôn cũng thầm thở phào ra một hơi, hai mắt trợn tròn, mỉm cười nhìn về phía Mai Tam nương. Gây ai không gây, sao phải gây đến cừu đầu xà? Mai Tam nương nhìn Lô Hải đã đi xa mới quay sang trách móc Từ Ngôn, tiểu đạo sĩ người bớt làm người khác lo lắng lại đi. Nếu không phải lúc nãy nhìn thấy Lô Hải gọi ngươi lại, ta mới đi theo thì coi như lúc này ngươi đã mất mạng rồi. Chân mày nữ tử cau lại, chỉ vào mũi Từ Ngôn, thấp giọng nói, đi đi, đi khỏi Nguyên Sơn trại đi. Đêm nay đi luôn đi, đừng có quay trở về đây nữa. Từ Ngôn muốn nói gì nữa, nhưng lại bị Mai Tam nương cắt ngang. Chỉ nghe đối phương nói tiếp, ta sẽ điều Trương Hà đi làm việc một ngày. Tên Lô Hải này là kẻ ghi hận,
có thù tất báo. Nghe lời Tam tỷ, đi đi. Chương 37, thế gian nhiều ác hổ. Bản thân là áp trại phu nhân, chỉ sợ không ai biết được khổ sở trong lòng Mai Tam Nương, chỉ có Từ Ngôn lại tận mắt nhìn thấy rõ ràng. Trong lòng hắn chợt dâng lên chút ấm áp. Tiểu đạo sĩ thi lễ với nữ nhân trước mặt một cái thật sâu. Lão đạo sĩ Thừa Vân Quan từng nói với Từ Ngôn, ân cừu cần phải tương báo, ân phải báo đáp, cừu cũng phải báo đáp đủ. Đây là đạo lý đối nhân xử thế. Cho dù người ngoài, cũng là người vậy. Tam tỷ, cũng đi luôn. Từ Ngôn tròn mắt nhìn, nghiêm túc hỏi. Tam tỷ không đi, tỷ còn muốn phụng bồi Tiểu Thành. Vẻ tươi cười của Mai Tam Nương có chút thảm đạm, nàng xoa đầu Từ Ngôn, nhẹ giọng nói bên tai hắn, hôm nay sơn trại tổ chức tiệc mừng lớn, đám đầu bếp kia hẳn đã ngủ như chết hết rồi. Ngươi mau rời khỏi Nguyên Sơn trại đi. Yên tâm, chỉ cần đi đủ xa, bọn chúng cũng không cố gắng đuổi theo để giết một tên đạo sĩ như ngươi làm gì. Mùi hương nhẹ phảng phất bên tai khiến hàng mày kiếm của Từ Ngôn cau chặt lại. Hắn vẫn muốn nói gì nữa nhưng Mai Tam Nương đã quay người rời đi. Từ Ngôn còn nghe loáng thoáng thanh âm lấy lòng của Trương Hà. Dường như phu nhân muốn nhờ gã xuống Vĩnh Ninh trấn mua chút phấn nước. Nhận được lệnh, Trương Hà không chút chậm trễ mà nhanh chóng lên đường đi ra khỏi sơn trại. Mai Tam Nương đi khỏi nơi này, đám đầu bếp cũng bắt đầu thò mặt ra. Cả đám mồm năm miệng 10 bàn tán xôn xao với nhau chuyện tiểu đạo sĩ mạng lớn, vẫn có thể toàn mạng được dưới tay của Tam Đương gia, rồi sau đó lại phân công cho Từ Ngôn một đống việc nữa. Có đám đầu bếp này nhìn chằm chằm, tạm thời Từ Ngôn không thể thoát đi đâu được. Để ăn mừng thu hoạch ngày hôm nay, Nguyên Sơn Phỉ đã mở một bữa tiệc chiêu đãi rất lớn. Lượng vải vóc trong đội xe Triệu gia trồng chất, da dê được chất một đống cao, kể cả hương liệu tuy có số lượng ít nhất nhưng giá trị cao lại nhất, còn đáng giá hơn cả đống vải vóc và da dê kia. Tính cả 10 khung xe ngựa kia, có thể nói lần này thu hoạch của Nguyên Sơn Phỉ tương đối khá. Tất cả đều đã được phân chia đầy đủ, đám đầu bếp cũng không ngoại lệ cho nên đám Sơn Phỉ này đầy thoải mái. Sau khi ăn uống no đủ, tất cả đều lăn ra ngủ ngáy o. Cả khu bếp lúc này chìm trong tiếng ngáy đều đều. Đồ ăn hôm nay không tệ, có rượu có thịt, thế nhưng Từ Ngôn lại không ăn một miếng nào. Trước mắt hắn chỉ có hình ảnh của nàng khuê nữ Triệu gia kia, từ một nữ tử thanh tú động lòng người, trong chớp mắt đã biến thành một phế nhân đầu heo răng cỏ không còn. Cảnh ban đêm càng lúc càng khuya, ánh sao càng lúc càng sáng. Tâm tình Từ Ngôn cũng càng lúc càng trầm. Nửa đêm, khi đám đầu bếp đều lăn ra ngủ như heo chết thì Từ Ngôn lại đi ra khu bếp núc. Hắn không rời khỏi Nguyên Sơn trại mà dựa theo trí nhớ lúc ban sáng, tìm kiếm tung tích của nữ tử Triệu gia. Hắn rất muốn rời khỏi ổ phỉ này. Thế nhưng cứ như vậy mà trốn khỏi đây, trong lòng hắn lại như cảm giác có một cây gai đang găm vào bên trong. Hơn nữa, cây gai này như càng lúc găm vào càng sâu hơn. Lão đạo sĩ Thừa Vân Quan chưa từng dạy bảo Từ Ngôn phải là một người tốt cả. Một kẻ được gọi là kiếm ma thì sao có thể là một thiện nam tín nữ? Lão đạo sĩ chỉ thường xuyên nói với Từ Ngôn rằng làm người thì không nên thẹn với lương tâm mình. Trên thế gian này căn bản không có ai không thẹn với lương tâm cả, kể cả người đó có xưng là thánh, chẳng qua chỉ là do người ta không muốn nghĩ tới, không muốn xốc mọi chuyện lên mà thôi. Từ Ngôn không phải là thánh nhân, cũng không muốn làm thánh nhân. Hắn chỉ muốn là một đầu heo ngày ngày sống vô tư vô lự là được rồi. Dưới ánh trăng, dường như bên tai tiểu đạo sĩ vẫn còn loáng thoáng tiếng nói nhỏ của sư phụ. Hắn chỉ đành cười khổ một tiếng rồi tự giễu, Từ Chỉ Kiếm a Từ Chỉ Kiếm, người ta su cát tị hung sao, còn người tránh hên chui đầu vào xui xẻo. Thật sự là đầu heo a. Thích hên tránh xui hoang tắc. Thông minh cũng được, khờ ngốc cũng không sao. Bước chân Từ Ngôn vẫn cứ đều đều tiến bước, tìm kiếm tung tích của nữ hài Triệu gia trong sơn trại rộng lớn này. Hắn không còn nhỏ nữa, thừa hiểu được đám tiểu đầu mục kia kéo tiểu nữ hài đi là muốn làm gì nàng. Thế nhưng chỉ cần nữ hài kia không chết, bản thân hắn vẫn có thể giúp nàng chạy thoát ra khỏi khu phỉ trại này. Còn sống, so với cái gì thì vẫn cứ là trên hết. Bóng dáng nho nhỏ lướt qua sơn trại, thỉnh thoảng lại xuyên qua bụi cây rậm rạp, khi thì băng ngang đám cọc gỗ. Dưới ánh trăng chiếu rọi, tiểu đạo sĩ có nhìn thấy được mấy tên tiểu đầu mục đang nằm ngáy o, nhưng vẫn không nhìn thấy được cô gái Triệu gia kia đâu cả.
Tử Ngôn còn đang thắc mắc thì bước chân chợt dừng lại nơi giếng nước cạnh bên sơn trại. Hắn nghĩ một lát, lại tiếp tục tìm kiếm tiếp. Tính toán thời gian, thì lúc này cách hừng đông cũng chừng khoảng 1 canh giờ nữa. Khi hắn đang muốn bắt đầu đi tiếp, chợt nhìn thấy nơi giếng nước phía xa kia có thêm cái gì đó. Mượn nhờ ánh trăng, Tử Ngôn cẩn thận nhìn ngó một chút, mới chắc chắn được đó là một bóng người. Một người đang ngồi trên miệng giếng. Chẳng lẽ lại là nữ hài Triệu gia kia? Nghĩ tới đây, Tử Ngôn bèn bước nhẹ tới gần miệng giếng. Có thể ngồi trên miệng giếng, thì cũng nói rõ đối phương có ý định tìm đến giếng nước này tự tử. Bước chân nhẹ nhàng chậm chạp, lại vang lên rất rõ trong đêm yên tĩnh này. Ngay khi Tử Ngôn sắp đến gần bóng dáng đang ngồi trên miệng giếng thì đối phương cũng phát hiện ra có người đang tới gần. Khi cái đầu kia quay phắt lại, nữ hài chỉ có tấm thảm rách che chắn lại chút ít thân thể nhìn qua có tựa như một ác quỷ của mình. Một nửa gương mặt sưng phù đỏ đỏ tím tím, một nửa gương mặt còn lại tái mét không có chút tia máu nào, những vết bầm tím từ cổ trở xuống như lan rộng khắp toàn thân. Chẳng qua được tấm thảm rách kia che chắn nên không nhìn thấy mà thôi. Đừng nhảy. Tử Ngôn không dám hét to mà chỉ nhẹ giọng nói một câu. Hắn nhận lại, chỉ là một câu oán niệm cuối cùng ngay khi sinh mệnh kết thúc khiến người khác phải sợ hãi. Coi như ta có thành quỷ, cũng sẽ không bỏ qua cho bọn ác tặc các ngươi. Phù phù, đâm đầu xuống miệng giếng, nữ hải đã bị giày vò đến không còn ra hình dạng gì nữa, cứ vậy biến mất ngay trước mắt Tử Ngôn. Còn hắn thì vẫn giơ tay lên như vậy, nhưng lại không chụp được cái gì cả. Giếng trên núi rất sâu, ít nhất cũng hơn 50-60 trượng. Tử Ngôn thường xuyên đến đây múc nước nên thừa biết khi nhảy xuống đó sẽ có kết cục như thế nào. Miệng giếng hẹp như vậy, trừ phi nữ hài kia không muốn chết, nếu không cho dù Tử Ngôn có nhảy xuống cũng bị đối phương kéo chìm theo xuống dưới đáy. Căn bản không ai có thể cứu lên được. Sững người trong chốc lát, Tử Ngôn vội vàng vọt đến, cầm thùng nước treo bên cạnh ném xuống miệng giếng. Đi lên, mau lên đây. Người chết đuối bây giờ. Tử Ngôn nằm trên miệng giếng, vọng xuống kêu gào xuống dưới đáy giếng tối đen. Thanh âm của hắn chỉ vọng lại trong giếng nước này, không truyền ra quá xa nên cũng không dễ kinh động đến người khác. Không biết kêu gọi được bao lâu, đến khi hắn cảm thấy cuống họng khan cả lại. Giếng nước lúc đầu còn vang lên tiếng đập nước, về sau cũng trở nên dần yên tĩnh trở lại. Tiểu đạo sĩ đang nằm dài trên miệng giếng cũng chậm rãi ngồi thẳng người dậy, ánh mắt có chút trống rỗng. Tử Ngôn không nghĩ ra, vốn nữ hài kia đang còn sống, hắn có thể giúp nàng chạy trốn khỏi trại phỉ này, nhưng nàng lại lựa chọn chôn thân nơi giếng nước này chỉ trong một ý niệm. Quỷ, không thể báo được thù. Sát khí trong trại phỉ rất nặng, quỷ hồn bình thường vừa mới xuất hiện sẽ bị sát khí trên người sơn phỉ đánh tan hết. Người có thể sống, tại sao lại chọn chết? Bên giếng nước, tiếng nói nhỏ bị đè nén của tiểu đạo sĩ truyền đến. Tử Ngôn nhìn chằm chằm vào miệng giếng, hai nắm tay siết chặt, gương mặt vốn thanh tú lúc này chợt vặn vẹo dữ tợn. Dưới ánh trăng, dường như bên miệng giếng này có một đầu lệ quỷ thật sự xuất hiện. Đây là thế đạo a. Sau lưng Tử Ngôn truyền đến một giọng nói đầy đau khổ của một nữ tử. Rồi bóng dáng Mai Tam Nương xuất hiện bên cạnh giếng nước. Trên đời này có rất nhiều ác hổ, bọn chúng ăn thịt người, không nhả cả xương ra. Mai Tam Nương chậm rãi đến cạnh Tử Ngôn, xoa xoa đầu tiểu đạo sĩ, còn mình thì ngồi bên trên miệng giếng, nhẹ giọng như tự nói, 5 năm trước, ta cũng ngồi đây cả một đêm. Ta cũng muốn đâm đầu xuống giếng. Ta không cam tâm để Tiểu Thành phải ngủ sau núi một mình. Thế nhưng phải làm sao đây? Một người con gái, rơi vào trong tay một đám ác phỉ. Để có thể sống được đến hôm nay thì ta đã không còn coi mình là người. Mai Tam Nương không nhìn Tử Ngôn, vẫn cứ nhìn vào sâu dưới đáy giếng tối đen. Cứ như trong chớp mắt đó, nàng thật sự cũng đâm đầu xuống giếng, như vậy có thể được giải thoát rồi. Có đôi khi người ta quá nghĩ tới chuyện gì đó, quá thường xuyên thì sẽ thành sự thật. Cả người Mai Tam Nương bắt đầu chậm rãi nghiêng về phía miệng giếng. Chậm, rất chậm, chậm đến chính nàng còn không phát hiện ra. Tử Ngôn sớm đã bị Mai Tam Nương làm cho tỉnh người, thần sắc của hắn cũng khôi phục lại. Thế nhưng lúc này, sắc mặt hắn lại như càng thêm tái nhợt đi. Bởi vì mắt trái quái dị kia lại nhìn thấy quỷ lần nữa. Trong mắt Tử Ngôn, phía sau Mai Tam Nương là một bóng đen mờ ảo đang dùng sức đẩy nữ nhân đang ngồi trên miệng giếng, muốn đẩy Mai Tam Nương xuống giếng nước.
Bộ dạng bóng đen kia lại mơ hồ giống với nữ hài Triệu gia vừa mới nhảy xuống giếng lúc nãy. Chương 38, câu vẫn. Tam tỷ. Vừa thấp giọng gọi giật lại, Tử Ngôn vừa đưa tay chộp lấy cánh tay Mai Tam Nương, kéo đối phương ra khỏi miệng giếng. Đến khi cả người bị lay một cái, Mai Tam Nương mới phát hiện bản thân vừa rồi đã như muốn nghiêng vào trong miệng giếng. Sắc mặt nàng tái nhợt, ánh mắt đầy hốt hoảng nhìn miệng giếng kia, rồi cùng Tử Ngôn lùi ra sau vài bước. Nơi đây không sạch sẽ. Lòng ngực Mai Tam Nương chợt phập phồng. Bất kỳ kẻ nào vừa phải gặp một chuyện như vừa rồi đều kinh hãi, cho nên nếu nói nàng không sợ là điều không thể nào đấy. Nếu Tử Ngôn không kéo nàng lại, chỉ sợ lúc này Mai Tam Nương cũng đã rơi xuống giếng rồi. Tự mình nhảy xuống giếng, với bị người khác đẩy xuống giếng là hai loại cảm giác khác hẳn nhau. Trời còn chưa sáng, mau rời khỏi đây đi. Khi Mai Tam Nương ổn định tâm thần lại, nàng vỗ vỗ lấy bả vai Tử Ngôn dặn một câu rồi quay người chuẩn bị rời đi. Ta không đi. Sau lưng Mai Tam Nương, giọng nói nhỏ, trầm thấp nhưng đầy cố chấp của tiểu đạo sĩ vang lên. Nàng bèn quay đầu lại, hai hàng mày lá liễu cũng cau lại. Nàng không nói gì, chỉ yên lặng nhìn tiểu đạo sĩ, sâu trong ánh mắt đầy băn khoăn. Tinh ngô thảo trên núi là do Tam tỷ trồng phải không? Tử Ngôn bình thản hỏi. Câu này vừa ra khỏi miệng hắn, thân thể nữ nhân đối diện cũng run lên. Nọc độc của vật còn sống thu thập không dễ, càng khó mà cất giữ được. Tử Ngôn nhìn vào hai tay của nàng, nói tiếp, trên tay Tam tỷ có vài vết sẹo nhỏ hẳn là do bị những độc trùng kia cắn qua. Trong nhà buôn dược liệu thì chắc có một vài cách thức xử lý giải độc, thế nhưng độc của mấy con bò cạp và giết độc này lại không giết được bao nhiêu người. Chỉ mấy câu đơn giản, nhưng coi như Tử Ngôn đã lật lên được toàn bộ kế hoạch mà Mai Tam Nương ấp ủ trong nhiều năm trời. Gương mặt Mai Tam Nương đầy xinh đẹp và quyến rũ, lúc này sắc mặt đã chuyển sang tái xanh. Tinh ngô thảo kia là chính tay nàng vất vả 5 năm nay trồng ra đấy. Trước khi bị cướp bắt đến Nguyên Sơn trại, trên người Mai Tam Nương không mang theo hạt giống tinh ngô thảo. Chỉ là đệ đệ Tiểu Thành của nàng trong lúc nhất thời ham chơi mới mang theo một chút hạt giống này trên người. Cuối cùng những hạt giống trên người đệ đệ đã chết lại trở thành mấu chốt để Mai Tam Nương báo thù. Nàng muốn đầu độc chết cả Nguyên Sơn trại, muốn giết sạch bọn ác phỉ này. 5 năm mưu tính, 5 năm lá mặt lá trái, ngoài báo thù ra thì Mai Tam Nương còn có thể vì cái gì được nữa. Tuy rằng nàng chỉ biết chút kiến thức y lý nông cạn, không có kinh nghiệm trong việc thu thập nọc độc của đám rết và bò cạp độc nên thường xuyên bị chúng gây thương tổn. Cũng may nàng biết được phương pháp giải độc nên mới coi như được bình an vô sự. Nếu như là người khác, chỉ sợ kẻ thù chưa kịp chết thì bản thân đã có khả năng vì chúng độc mà chết từ lâu rồi. Sở dĩ Mai Tam Nương chưa bao giờ ăn thức ăn do khu nhà bếp làm. Sở dĩ nàng thường xuyên lui tới gần miệng giếng này là vì nàng có ý định biến toàn bộ nước trong giếng này thành nước độc. Chỉ có vậy, nàng mới có thể một lần hành động mà giết sạch được đám Nguyên Sơn phỉ. Quanh năm không ăn đồ ăn nhà bếp làm chính là đường lui mà nàng tạo ra cho mình. Nếu không thì nàng phải ăn đồ ăn được nấu từ nước giếng độc. Như vậy chẳng phải chính bản thân nàng cũng bị hạ độc chết hay sao? Bị độc trùng cắn trộm còn có thể cứu được. Thế nhưng nếu nuốt vào nhiều chất độc như vậy, chính nàng cũng khó sống sót được. Tính toán 5 năm lại bị vạch ra trong một câu, tâm thần Mai Tam Nương bắt đầu chao đảo kịch liệt. Nàng nhìn chằm chằm tiểu đạo sĩ trước mặt, vẻ mặt cũng biến đổi không ngừng. Không lâu sau, Mai Tam Nương che miệng cười khẽ, quả thật mấy con rết độc, bò cạp độc vẫn chưa đủ để giết người. Vậy phải làm thế nào đây? Thật sự Tam tỷ không còn có cách xử lý nào tốt hơn nữa rồi. Tử Ngôn chỉ là một tiểu đạo sĩ mới tới Nguyên Sơn trại. Hơn nữa Mai Tam Nương còn giúp đỡ, giải vây cho Tử Ngôn tránh bị cừu đầu xà giết chết. Theo lý mà nói, tiểu đạo sĩ trước mắt không cừu không oán với nàng, sẽ không mật báo mới đúng. Tam tỷ bỏ gần tìm xa rồi. Tinh ngô thảo có thể hạ độc chết người, chẳng qua còn cần phải đi kèm thêm một loại độc thảo nữa mới được. Tử Ngôn cười cười khô khốc, miệng khoe răng trắng sáng, nhìn qua dưới ánh trăng có chút dọa người. Hắn nói nhỏ, câu vẫn. Câu vẫn. Hai hàng mày liễu của Mai Tam Nương cau lại thành một đường. Nhà nàng đã qua mấy thế hệ bán thảo dược kiếm sống, cho nên câu vẫn trong miệng của Tử Ngôn khiến nàng cảm thấy rất quen tai, rồi nhanh chóng nhớ ra, kinh ngạc nói, đoạn tràng thảo. Câu vẫn, còn được gọi là đoạn tràng thảo, là một vật kịch độc không thua gì độc hạc đỉnh hồng. Tử Ngôn khẽ gật đầu, nói,
Câu vẫn vị đắng, tinh ngô thảo vị tanh. Nhưng nếu hai loại thảo dược này được trộn lẫn vào nhau, tanh và đắng hỗ trợ nhau sẽ biến thành vô sắc vô vị. Thật ra, tinh ngô thảo phối hợp với câu vẫn còn có thể khiến độc tính của câu vẫn tăng lên gấp đôi. Có lần Lâm Sơn Trấn bị một đợt sói hoang quấy phá, sư phụ ta trộn tinh ngô thảo với câu vẫn lại với nhau rồi cho gà ăn, sau đó đem gà chưa phát độc ném vào trong rừng, diệt được hơn 100 con sói hoang. Hai mắt chớp nháy, Từ Ngôn ngại ngùng xoa xoa đầu nói, không có sói, cũng không có gà, nguyên cả năm trời ta không được ăn lấy một quả trứng gà nào. Nghe Từ Ngôn giải thích, đột nhiên trong lòng Mai Tam Nương có cảm giác lạnh buốt. Trong mắt nàng, tiểu đạo sĩ khờ ngốc trước mặt không còn chút dáng vẻ khờ ngốc nào cả, chỉ còn là một hung thú đang âm thầm ẩn nấp, ngụy trang chính mình thành một đầu heo. Tam tỷ không nhận ra được câu vẫn. Tiểu đạo sĩ, ngươi nhận biết được không? Mai Tam Nương nghiêng nghiêng đầu, một lọn tóc đen rủ xuống dưới che mất vẻ sợ hãi sâu trong đáy mắt. Cái vẻ sợ hãi này, bắt nguồn tiểu đạo sĩ nhìn như khờ ngốc kia lại thật ra còn tàn nhẫn hơn Mai Tam Nương nàng rất nhiều. Nhận biết, trong núi sâu mới tìm thấy được. Từ Ngôn bày ra dáng vẻ ngây thơ, tươi cười nói, để ta tìm giúp Tam tỷ. Mai Tam Nương trầm mặc lại, nhìn Từ Ngôn một lúc lâu, sợ hãi sâu trong ánh mắt nàng cũng dần biến mất. Nàng dang rộng hai tay, lại lần nữa ôm lấy tiểu đạo sĩ đầy luống cuống, xoa xoa đầu Từ Ngôn mà cười, ánh mắt cũng dần ươn ướt lại. Phải thật lâu sau nàng mới buông tay ra, xoay người đi về phía khác. Cảm ơn rồi, tiểu đạo sĩ. Lúc Mai Tam Nương rời đi, chỉ để lại một lời nhẹ giọng cảm ơn. Thế nhưng lời này rơi vào trong tai Từ Ngôn, âm thanh cảm ơn lại trở nên nặng nề đến mức khiến người ta khó mà hít thở nổi. Đó là oán niệm và hận ý bị kìm nén đến tận 5 năm trời. Bên giếng nước u tĩnh, chỉ còn lại bóng dáng của tiểu đạo sĩ. Từ Ngôn cũng không lập tức rời khỏi đây, mà vẫn cứ đứng nguyên tại chỗ. Trong mắt người khác, chỉ có một mình tiểu đạo sĩ đứng cạnh giếng nước. Nu như dùng mắt của Từ Ngôn mà nhìn thì sẽ thấy đối diện hắn lúc này lại mà một âm ảnh nữ tử đang vật vờ bay lượn, mặt xanh nanh vàng, dương nanh múa vuốt. Nữ hài Triệu gia tìm đến giếng nước tự sát, cuối cùng hóa thành lệ quỷ. Xung quanh đây đều đầy sát khí nên nàng không cách nào lẻn tới chỗ của đám sơn phỉ được, chỉ có thể quanh quẩn tại miệng giếng này, hoặc là cuốn lấy tiểu đạo sĩ ngu ngơ ngây ngốc trước mặt. Đây không phải lần đầu tiên Từ Ngôn nhìn thấy quỷ, cũng không phải lần đầu nhìn thấy lệ quỷ. Hắn biết rõ lệ quỷ có thể làm người khác bị thương. Bình thường, mỗi khi nhìn thấy thì Từ Ngôn thường lẩn ra xa, sau đó còn về đạo quán tụng kinh siêu độ, diệt trừ đi âm khí trên người mình. Nhưng hôm nay Từ Ngôn lại không chạy trốn, cũng không phớt lờ như không nhìn thấy, mà nhìn qua nữ quỷ này. Quỷ không dễ nhìn, nhất là lệ quỷ, bộ dáng âm trầm tựa như muốn ăn thịt người. Ngươi không hại bọn họ được, cũng không ăn hết bọn họ được. Nhẹ giọng như tự nói, không biết tiểu đạo sĩ này nói cho ai nghe hay là nói chuyện với con quỷ này, nhưng hàng mày kiếm lại khẽ trao lại trên khuôn mặt nhỏ nhắn có cả tử, có cả bi kia. Phù! Một cơn gió lạnh lẽo u ám đập vào mặt, nữ quỷ mặt xanh nanh vàng đột nhiên đánh tới. Lệ quỷ đòi mạng, lại muốn kéo theo một tiểu đạo sĩ vô tội. Đã trở thành lệ quỷ thì cũng đã mất đi thần trí, chỉ còn cái phần không cam tâm kia hóa thành oán niệm duy nhất của nữ quỷ. Bị loại lệ quỷ trình độ như vậy gây thương tổn thì đến Từ Ngôn cũng phải gặp nguy hiểm 10 phần. Ta sẽ thay ngươi. Ngay khi nữ quỷ đánh tới, Từ Ngôn ngẩng mạnh đầu lên. Trên mặt không còn vẻ từ bi mà đầy hung ác dữ tợn, hắn khàn khàn gầm nhẹ. Ăn sạch bọn chúng. Ta sẽ thay ngươi, ăn sạch bọn hắn. Theo tiếng gầm nhẹ của Từ Ngôn, một cỗ sát ý còn mãnh liệt hơn cả sát khí của đám sơn phỉ kia dần xuất hiện trên thân thể nho nhỏ. Trong mắt trái của hắn, một ấn ký hình ngôi sao đột nhiên phát sáng lên, đánh thẳng vào lệ quỷ khiến nó tan thành mây khói chỉ trong một vài tích tắc. Lấy mạng lệ quỷ, không thể bù đắp được cho đầu ma quỷ trong lòng Từ Ngôn, càng không thể ngăn được cái khí tức thần bí trong mắt trái của tiểu đạo sĩ. Chương 39, đoàn tụ dưới địa ngục. Có người nhảy xuống giếng. Có người nhảy xuống giếng rồi. Nguyên Sơn trại, mới nửa đêm đã vang lên tiếng kêu to của thiếu niên đầy hoảng loạn. Đám tiểu đầu mục nhanh chóng bị kinh động, rồi một đám sơn phỉ ào ào kéo tới bên giếng nước. Năm mồm bảy miệng chất vấn đủ điều. Cuối cùng từ miệng Từ Ngôn,
đám tiểu đầu mục cũng đã biết được có một nữ tử nhảy xuống giếng. Cộng thêm việc không còn tìm thấy tung tích của nữ hài Triệu gia, đám phỉ này lập tức kết luận là nữ nhân kia đã nhảy xuống giếng. Thật là CMN xúi quẩy. Nhanh nhanh xuống dưới đó vớt cái xác ném ra xa khỏi hàng rào này đi. Một tên tiểu đầu mục mặt ngựa nhanh chóng sai đám thủ hạ mình. Cả đám xúm lại, phí phạm sức lực cả buổi mới mò vớt được cái xác của nữ tử kia đem lên. Cái xác không mảnh vải che thân sớm đã lạnh băng không có sinh cơ nào. Ném xa một chút. Tên tiểu đầu mục mặt ngựa hùng hùng hổ hổ nói, cái giếng này vẫn cứ dùng để nấu cơm tiếp hay sao? Có tên nào khu nhà bếp ở đây không? Hôm nay CMN khỏi cần nấu cơm cho ta, lão tử ra ngoài ăn. Có hai tên đầu bếp cũng có mặt nhìn xem mọi chuyện, nghe thấy vậy bèn tươi cười nhìn gã, vội giải thích, nước trong giếng vốn là dòng chảy ngầm, người chết cũng chưa kịp ngâm nước lâu. Qua 1-2 ngày là thay bằng nước mới rồi. Nhìn mà buồn nôn. Chết đâu không chết, CMN lại nhảy xuống giếng chết. Ta nhổ vào. Tên thủ lĩnh mặt ngựa mắng chửi thêm một câu nữa rồi kéo đám thủ hạ chuẩn bị đi ra khỏi khu hàng rào này. Dù sao hôm qua được phân chia không ít tiền bạc đủ để gã vung tay tiêu xài một hồi. Có tiền thì ai chịu ở trong cái hàng rào này ăn nước giếng có ngâm qua xác chết chứ? Cơm người chết, cơm người chết. Lần này thật sự được gọi là cơm người chết rồi. Tử Ngôn theo sau hai tên đầu bếp kia trở lại nhà bếp. Trên đường đi hai tên kia nói nhỏ với nhau, chuyện này cũng nên nói cho Ngô lão đại một tiếng. Nước là nước, ngầm chảy, chẳng lo kiêng kỵ phạm húy cái gì. Người khác ăn vào không sao, nhưng đừng để ba vị đương gia ăn. Còn không phải sao? Một khi đại đương gia mất hứng, đầu của chúng ta khó giữ được à? Tử Ngôn, mấy ngày này ngươi lên núi gánh nước vậy. Trên núi có một dòng suối nhỏ, đường có xa một chút, coi như ngươi đi đứng hoạt động một chút đi. Hai người nhanh chóng đẩy việc cực nhọc này sang người Tử Ngôn. Tử Ngôn chẳng qua vẫn chỉ cười hắc hắc ngây ngô, gật đầu đồng ý. Để hắn lên núi gánh nước. Vừa đúng dịp hắn đang muốn lên núi tìm kiếm câu vẫn. Chuyện nữ tử tìm đến giếng nước kia cuối cùng đã động đến lòng hung ác của Tử Ngôn. Lệ quỷ mà nữ hài Triệu gia hóa thành đã biến mất. Thế nhưng trong Nguyên Sơn trại lại có thêm một đầu ma quỷ khác do chính tay Tử Ngôn thả ra. Thế gian này có người, cũng có quỷ, cũng có rất nhiều mãnh hổ ăn thịt người. Trước lúc chết, lão đạo sĩ từng nói qua với Tử Ngôn, nếu như muốn trở thành heo, thì phải trở thành một con heo có thể ăn tươi được tất cả mãnh hổ trong thiên hạ. Tiểu đạo sĩ nở nụ cười ngây ngô, trong mắt hai tên đầu bếp chính là bộ dạng vô cùng ngốc nghếch. Bị đi lên núi gánh nước còn có thể vui mừng được thì có khác gì một đầu lợn ngu ngốc đâu. Nhưng bọn hắn không cách nào nghĩ ra, có một vài con heo lại ăn thịt hổ, vừa há miệng ra là sẽ nhai nuốt không chừa lại cả xương cốt. Từ sáng sớm, Tử Ngôn đã bắt đầu rời khỏi nhà bếp, mang theo thùng nước đi sâu vào trong núi. Khoảng cách từ dòng suối nhỏ trên núi đến Nguyên Sơn trại không gần, mỗi lần đi về ít nhất phải mất 1-2 canh giờ. Nhiều sơn phỉ như vậy, một người có gánh từ sớm đến tối mịt cũng không thể đảm đương hết nổi. Cho nên loại chuyện cực nhọc này không được ai yêu thích làm cả. Tiểu đạo sĩ lên núi, hứng lấy ánh mặt trời, gương mặt chất phác mỉm cười. Hắn vừa đi vừa ngừng nghỉ, thỉnh thoảng sờ hái chút cỏ xanh, tìm kiếm lấy dấu vết của câu vẫn. Tử Ngôn đứng cạnh miệng giếng la to lên như vậy là vì muốn nhanh chóng kiếm ra xác người. Bởi nếu để cái xác kia ngâm trong nước giếng quá lâu sẽ không còn ai muốn dùng nước trong giếng nữa. Hắn muốn nhanh chóng dọn dẹp cái thi thể kia, không chỉ vì người chết trong giếng là nữ hài Triệu gia, mà hắn còn muốn nhờ cái giếng đó hạ độc chết tất cả Nguyên Sơn phỉ. Từ sáng sớm đến chiều tối, tiểu đạo sĩ vẫn luôn vất vả khổ cực gánh nước giữa rừng núi. Nước ăn trong sơn trại ngày đầu tiên cũng tạm đủ dùng. Nhưng ngày thứ hai, Tử Ngôn đã gánh nước ít hơn một chút, bởi vì hắn đi gánh nước khiến cho nhà bếp trở nên nhiều việc bận rộn hơn. Tên đầu bếp béo đã biết chuyện trong giếng có người chết, cũng không dám để ba vị đương gia dùng cơm nấu nước giếng đó. Gã sợ ba vị trại chủ nhưng không sợ đám lâu la khác. Cho nên bắt đầu từ ngày thứ hai, gã bèn lệnh cho Tử Ngôn chỉ cần gánh đủ nước cho ba vị trại chủ và mấy tên tiểu đầu mục là đủ rồi. Người khác, gã cũng mặc kệ. Lại qua vài ngày nữa, chuyện nữ hài Triệu gia nhảy xuống giếng cũng dần bị quên lãng. Tử Ngôn đi vào Nguyên Sơn trại cũng vừa đủ 3 tháng. Vừa tới 3 tháng, Trương Hà cao hứng bừng bừng tựa như gỡ được miếng cao dán trên người ra.
gã sẽ không còn bị thanh âm nghiến răng kèn kẹt giữa đêm hôm làm giật mình tỉnh giấc nữa. Còn Từ Ngôn thì được phân cho một gian phòng ngủ nho nhỏ, tuy đơn sơ nhưng cũng đủ để dung thân. Không còn ai theo dõi, Từ Ngôn cũng có thể làm được vài chuyện mình thích. Ví dụ như mỗi lần lên núi về, đổ nước vào thùng thì sẽ lén lút mang cho Tiểu Hắc thêm một chút thức ăn. Sáng sớm có thể luyện bài quyền cước trong phòng mình, tập luyện qua một lượt 3 thức phi thạch. Thậm chí, khi không người còn có thể lén nghiền nát một ít quái thảo đã phơi khô. Chưa tới nửa tháng, Tiểu đạo sĩ thường xuyên lên núi gánh nước đã tìm được hơn 20 gốc cỏ độc câu vẫn. Loại độc chất này chỉ một miếng nhỏ đã có thể độc chết được cả một con trâu. Với hơn 20 gốc này, cộng thêm độc lực sau khi dung nhập tinh ngô thảo còn tăng thêm gấp đôi nữa, như vậy đã dư sức đầu độc chết khoảng 800, 1.000 người nơi đây. Nếu như đã thả đầu ma quỷ trong lòng ra, thì Tử Ngôn cũng không có ý định chừa lại người sống sót. Đám sơn phỉ bắt hắn làm việc, khi dễ hắn cũng không vấn đề gì, thậm chí hắn còn không chút ghi hận bọn chúng. Thế nhưng nữ hài Triệu gia kia bị hóa thành lệ quỷ vẫn luôn là cái gai đâm trong tâm hắn. Đó là một cái gai ngược, muốn nhổ ra, chỉ có thể dùng mạng người bù lấp vào. Trung thu gần tới, tiết trời càng thêm mát mẻ. Tuy nói phổ quốc 4 mùa như xuân, nhưng mùa đông cũng rất lạnh, là cái loại ướt lạnh tuy rằng rất ít khi trời có tuyết rơi. Ánh trăng trên bầu trời đêm càng ngày càng tròn. Tử Ngôn rất thích nhìn trăng tròn tháng, bởi trăng tròn tượng trưng cho sự đoàn viên. Hắn không có người thân, chỉ có một mình sư phụ thân thiết nhất cũng bỏ hắn mà đi, chẳng qua hắn vẫn cứ yêu thích trăng tròn như trước. Thân nhân được đoàn tụ với nhau, đôi khi có cả cuộc đoàn tụ của những kẻ thù với nhau. Lý do để những kẻ này đoàn tụ, không phải để chém giết nhau nữa mà đoàn tụ ở cùng một nơi khác. Địa ngục, nên đoàn tụ à? Tiểu đạo sĩ bên giếng nước ngửa đầu nhìn bầu trời sáng ngời ánh sao, vẻ mặt chất phác vui vẻ. Bên cạnh hắn, Mai Tam Nương đang cẩn thận cầm một túi cỏ khô đã nghiền nát thành bột phấn đổ xuống giếng. Là nên đoàn tụ. Mai Tam Nương nên trở về đoàn tụ với thân nhân sau 5 năm xa cách. Còn toàn bộ đám sơn phỉ trên núi này, nên đoàn tụ lại với nữ hài Triệu gia đã bị bọn hắn trà đạp qua dưới địa ngục. Trung thu rồi, thật muốn về nhà a. Mai Tam Nương phủi toàn bộ bột phấn cây cỏ dính trên mu bàn tay xuống giếng, quay đầu nhìn Tiểu đạo sĩ, nhẹ giọng dặn dò, cẩn thận một chút, tuyệt đối không được để lộ chân tướng. Ta biết rồi, Tam tỷ. Tử Ngôn đáp trả đối phương bằng một gương mặt tươi cười. Hai người chỉ gặp nhau ngắn ngủi như vậy rồi lại tách riêng ra, mỗi người lại trở về chỗ của mình. Hừng đông đến, Nguyên Sơn trại náo nhiệt hơn ngày thường rất nhiều. Mấy ngày lễ này không chỉ thuộc về vương hầu công tướng, càng không chỉ thuộc về dân chúng bình dân, mà còn thuộc về đám liều mạng bọn chúng nữa. Trước đó vài ngày, Nguyên Sơn phỉ đã kéo đến cướp giết một thôn trang nhỏ gần đó. Phần lớn thôn dân trong trang chạy trốn được hết, chẳng qua không kịp đem theo đám súc vật như heo dê đi cùng. Sau khi chém giết hơn 10 mấy dân chúng chậm chân đi sau thì đám Nguyên Sơn phỉ cũng lùa hết đám heo dê này về trại. Có thịt thì phải xẻ ăn, đó chính là thói quen của đám Sơn phỉ. Hơn nữa hôm nay còn là Trung thu, cho nên sau bữa trưa nay thì khu nhà bếp đã nhóm lên thêm 2 đống lửa lớn, 10 con cừu non được làm sạch sẽ, ướp thêm gia vị mắm muối, ớt rồi được nướng trên đống lửa này. Không lâu sau, mùi thịt nướng đã lan khắp cả sơn trại. Chương 40, Trung thu nướng thịt dê. Tiểu tử kia nhanh chân lên, chậm chạp vậy bộ muốn ăn đòn hả? Thêm ớt vào cho lão tử. Thịt dê nướng quan trọng nhất ở vị này, không cay coi như không ra gì rồi. Để lại cả cái đầu dê cho ta, mình ta dư sức gặm được một cái. Nguyên Sơn trại náo nhiệt, khu nhà bếp càng thêm náo nhiệt. Một đám sơn phỉ ngửi thấy mùi thơm bèn xúm xít đến khu nhà bếp phía sau, vừa đứng nhìn Tiểu đạo sĩ đầu đầy mồ hôi loay hoay giữa 2 đống lửa, đồng thời cũng không quên của trách hoặc sai khiến thêm. Bộ dạng tựa như tất cả bọn chúng là đại gia, còn Tử Ngôn là một tên nô lệ. Đều có phần, đều có phần. Tên đầu bếp béo chống 2 tay trên eo hô lớn, hôm nay Trung thu, đại đương gia có phân phó, để cho các huynh đệ ăn uống thật ngon lành. Đừng nóng vội, mọi người đều có phần. Đầu bếp Ngô, khu nhà bếp của các ngươi xem như nhẹ nhàng thoải mái nhất rồi. Nếu không muốn làm việc nữa, ta cũng sẽ gia nhập nhà bếp các ngươi nấu cơm, được không hả? Một tên sơn phỉ cười hì hì trêu chọc. Ai nói gì thì nói, chứ có tên tiểu đạo sĩ này ở đây,
Ta thấy đám nhà bếp các người có thể ngủ ngon giấc cả ngày được đấy. Có phải đạo sĩ nào cũng thích làm việc hay không? Lần sau để tiểu đạo sĩ này theo ta xuống núi. Gần đây làm thịt người nhiều quá ta mỏi cả tay rồi. Để hắn làm thịt vài tên thay ta vậy. Tiểu đạo sĩ, lão tử ở gian nhà gỗ phía tây. Từ nay trở đi, cái bô kia là dành phần cho ngươi. Có nghe thấy hay không hả? Câu nói sau cùng kia là của một tên tiểu đầu mục mập mạp không thua kém gì một đầu heo. Ánh mắt nhìn ngang qua Tử Ngôn, giọng điệu cực kỳ khiêu khích, lại đầy hung thần ác sát. Nhưng gã giống xong cả buổi, lại phát hiện thấy người ta bận rộn nướng thịt dê như trước bèn nổi sung lên, bèn đi tới đạp một cước khiến Tử Ngôn ngã nhào ra. Lão tử đang nói với ngươi đấy, điếc rồi hả? Lại còn CMN giả ngu với ta, có tin lão tử đem ngươi nướng trên vỉ nướng này luôn không? Nói ta sao? Tử Ngôn ngẩng đầu bỏ dậy, vừa ngờ nghệch cười vừa nói, ta tưởng ngươi gọi tên đạo sĩ khác chứ. Toàn bộ Nguyên Sơn trại có mỗi mình hắn là đạo sĩ. Hắn còn tưởng nơi này là đạo quán à, thật là một tên ngu xuẩn. Tiểu tử này mà không được việc thì đã sớm bị chém chết rồi. Nguyên Sơn trại chúng ta không thu nhận thằng ngốc. Không khác gì heo, hắn ăn gì mà lớn được đến bây giờ vậy? Đám Sơn Phỉ cười toe toét nhìn xem náo nhiệt. Nhìn tên đầu mục béo núc đang một tay cầm đao, một tay túm lấy cổ áo Tử Ngôn, quát to, CM ngươi ăn phân heo mà lớn lên hả? Nói ngươi lần cuối cùng, cái bô phòng lớn phía tây là phần người. Cứ sáng sớm mà lão tử thấy cái bô còn không sạch thì ta làm thịt ngươi. Đẩy tiểu đạo sĩ ra, tên đầu lĩnh béo núc nhanh chóng tách nửa cái đùi dê nướng xuống, gặm một cái, nhưng lại lập tức phun ra. CMN còn chưa chín. Nhanh thêm lửa. Sắp tối rồi mà thịt còn nướng chưa chín, khu bếp núc các ngươi chỉ toàn là một đám ăn hại. Tiểu đầu mục trước mặt ba vị đại đương gia chỉ đáng là hàng cháu chắt, thế nhưng trước mặt đám lâu la khác thì lại chân chính là một vị đại gia. Lúc này tên đầu lĩnh béo ném cái đùi dê vào Tử Ngôn, hung dữ nói, cho thêm nhiều ớt. Ta lấy cái đùi dê này, nướng cháy chút cho ta. Lão tử thích ăn cháy đấy, có bao nhiêu ớt bỏ vào hết cho ta. Được rồi, được rồi. Tử Ngôn cầm đùi dê đi nướng tiếp, tiện tay bỏ thêm một muỗng lớn ớt vào. Đống lửa bùng phát, ngọn lửa tán loạn. Đám Sơn Phỉ đứng xem náo nhiệt không kiên nhẫn chờ thêm nữa, từng đám kề vai sát cánh cùng nhau đánh bạc trước. Có điều bọn chúng không nhìn thấy được, trộn lẫn trong đám ớt kia là một chút mảnh nhỏ như bột phấn của một loại cây cỏ. Độc thảo mà Mai Tam Nương quăng xuống giếng chỉ mới hơn một nửa phần, gần một nửa phần còn lại đều bị Tử Ngôn trộn lẫn trong muối ăn và đám ớt kia. Bữa thịt dê nướng này, kẻ nào ăn mặn nhất thì kẻ đó chắc chắn chết nhanh nhất. Đến khi mặt trời lặn, 3 con dê nướng nguyên vẹn đã được đưa đến viện tử của 3 vị trại chủ. Chịu trách nhiệm đưa cơm lần này là tiểu đạo sĩ. Dê non vàng rực óng ả, lại được rắc một lớp ớt cay đỏ rực bên trên. Chỉ nhìn qua cũng đủ khiến người khác cảm thấy ngon miệng rồi. Đó là vì Tử Ngôn đặc biệt cố ý chuẩn bị một bữa ăn ngon cho 3 tên trùm phỉ này. Độc thảo cũng được cho vào với lượng lớn nhất. Đến đưa thịt dê, đại đương gia Liêu Cửu Minh nhìn dê nướng thì khẽ gật đầu ra vẻ rất hài lòng. Nhị đương gia Hàn Lôi căn bản là cầm lấy gặm ngay. Nhưng khi đưa đến viện tử cho tam đương gia, chỉ có 2 thủ hạ ra nhận lấy bởi vì Lôi Hải không còn ở trong sơn trại. 3 tên trại chủ đều là cao thủ. Tử Ngôn không biết lực lượng của võ giả tiên thiên mạnh mẽ đến như thế nào nên mới cho một lượng lớn độc thảo vào trong thức ăn. Nếu lượng độc có thể độc chết 10 con trâu khỏe mạnh mà không thể độc chết được 3 tên trại chủ kia, thì Tử Ngôn cũng hết cách. Tử Ngôn hiểu rất rõ hiệu quả của độc câu vấn và tinh ngô thảo do chính tay điều chế ra. Vì hắn không chỉ nhìn thấy lão đạo sĩ dùng độc này giết chết đàn sói, mà còn vì lão đạo sĩ thường xuyên chỉ dẫn hắn cách phân biệt các loại độc thảo lúc sinh hoạt tại Thừa Vân Quan, còn dạy cho hắn dược lý của các loại độc thảo này nữa. Có thể Tử Ngôn chỉ hiểu sơ bên ngoài về y thuật chi đạo, nhưng con đường độc dược này bị hắn biến thành độc đạo của riêng mình cũng không có gì là quá đáng. Mặc dù cái bổn sự học được này hiện tại hắn vẫn không cảm thấy rõ có tác dụng gì, chỉ mơ hồ nhận thấy sư phụ có ý tốt mới dạy cho hắn. Ít nhất thì nếu có thể phân biệt được độc thảo độc dược, thì khi hành tẩu bên ngoài, hắn cũng không vì độc dược mà té ngã được. Trong vườn rau sau khu nhà bếp, nghe tiếng la lối om sòm từ trong sơn trại truyền ra, Tử Ngôn càng thêm vui vẻ. Bận rộn một ngày trời hắn cũng cảm thấy đói bụng, mà đồ ăn hôm nay lại không thể nuốt được. Cũng may đống lửa vẫn còn nóng cháy,
Từ Ngôn bèn vào phòng mình lôi con gà hôm qua bắt được trong rừng ra, bọc lấy một lớp lá rồi thêm một lớp bùn, vùi trong đống lửa. Không lâu sau thì có thể ăn được món gà ăn mày này rồi. Độc dược câu vẫn phát tác rất chậm, ít nhất phải tốn hơn nửa ngày. Khi độc phát ra, người trúng độc sẽ cảm thấy bụng quặn đau khó mà chịu đựng nổi. Bởi vì đau nhức kịch liệt cho nên người phải còng xuống, đến khi chết còn mang theo hình dáng ôm chặt lấy hai chân, tựa như một quả bóng da tròn. Cảnh tượng vô cùng thê thảm không lâu nữa sẽ xảy ra. Tiệc lớn bắt đầu lúc chạng vạng tối, tới nửa đêm, nguyên sơn trại sẽ chính thức biến thành địa ngục. Sơn trại hơn 1000 người, nếu trong một lần bị tàn sát hết toàn bộ, thì căn bản nơi này sẽ biến thành thảm kịch của nhân gian. Nhưng bởi vì tất cả sơn phỉ trong trại phỉ này đều không từ việc ác nào, cho nên giết chết toàn bộ bọn hắn không khiến lòng Từ Ngôn có nửa điểm áy náy. Tiểu đạo sĩ nướng gà rừng, rồi ngồi cạnh đống lửa, cúi đầu trầm ngâm. Từ Ngôn đang nghĩ tới tam trại chủ Lô Hải. Sáng sớm nay, Lô Hải đã một mình rời khỏi Nguyên Sơn trại, không biết gã làm gì nhưng đến giờ vẫn còn chưa trở về. Nếu trước lúc nửa đêm gã còn chưa về thì mọi chuyện phiền toái rồi. Lần trước tại chuồng heo, vì tiểu hắc trư mà Lô Hải đã nảy sinh sát ý với Từ Ngôn. Lúc sau tuy đã bị Mai Tam Nương ngăn cản, mấy ngày nay Lô Hải cũng không tìm Từ Ngôn gây chuyện thêm nữa. Thế nhưng Từ Ngôn vẫn ghi nhớ ánh mắt đầy âm lãnh trước khi rời đi của đối phương. Vị tam trại chủ kia tuyệt đối sẽ không từ bỏ ý đồ. Hai tay Từ Ngôn không tự chủ mà nắm chặt lại. Người tính không bằng trời tính, ai nghĩ tới ngay lúc trung thu mà Lô Hải còn có thể rời khỏi sơn trại. Nếu như để thoát con ác hổ này, cả Mai Tam Nương và Từ Ngôn hắn đều rơi vào tình cảnh nguy hiểm. Võ giả tiên thiên nhất mạch. Tiểu đạo sĩ ngồi cạnh đống lửa thấp giọng lẩm bẩm, sẽ mạnh mẽ như thế nào đây? Chân khí của gã lại không bằng được Phi Hoàng. Chẳng lẽ ta đánh viên đá ra có thể chống được với kiếm khí của tiên thiên? Từ Ngôn nghi hoặc là đến từ tầng chân khí ảm đạm trên đao kiếm mà võ giả tiên thiên cầm trên tay. Từ nhỏ đến lớn, ngoại trừ lúc thấy ánh sáng từ viên đá hắn toàn lực đánh ra thì Từ Ngôn chưa nhìn thấy vầng sáng quái dị như vậy ở đâu nữa. Nên trước kia, hắn luôn nghĩ rằng viên đá có vầng sáng xung quanh là do tốc độ viên đá quá nhanh tạo ra ma sát với gió. Từ khi nhìn thấy chân khí trên trường đao của Lô Hải ở Nguyên Sơn trại thì hắn mới giật mình. Bản thân hắn toàn lực đánh ra Phi Hoàng lại hình như cũng mang theo tiên thiên chân khí. Ta là võ giả tiên thiên. Từ Ngôn cười cười tự giễu. Căn bản không có khả năng đó. Bản thân mình đến nửa chiêu thức đao kiếm còn không biết, làm sao có thể bước vào nhóm võ giả tiên thiên. Đạo sĩ nho nhỏ lại không hiểu được về võ đạo chi thuyết. Đao kiếm ở đây chẳng qua cũng chỉ là một loại võ đạo mà thôi. Còn có nhiều kỹ nghệ khác vẫn được quy về một đường võ đạo. Còn chân khí hình thành và lớn mạnh không chỉ tập luyện đao thuật kiếm pháp để vận chuyển, mà thật ra còn có mối liên hệ rất lớn tới việc kinh mạch vận chuyển nữa.